ghê rợn tỏi tập 7. Lời nguyền của Tutankamun. Câu chuyện tình yêu ám ảnh và cơn ác mộng khảo cổ học. Lời mở đầu. Trong vòng tay vàng của hoàng hôn, thung lũng các vị vua nằm ở mình trong sự tĩnh lặng yên tĩnh, một kho lưu trữ vượt thời gian về những điều kỳ diệu và bí ẩn của thời cổ đại Egypt. Bãi cát nhấp nhô của nó bao bọc những tàn tích của một thời đại đã qua, thì thầm những câu chuyện về sự hùng vĩ và bí ẩn cho những ai dám lắng nghe. Trong số những người canh gác thầm lặng rải rác khắp cảnh quan, không nơi nào có nhiều âm mưu hay lôi cuốn hơn lăng mộ Tutankhamun, một tượng đài cho vinh quang và huy hoàng trong ép quá khứ. Vào buổi tối đặc biệt này, thung lũng dường như nín thở chờ đợi, như thể nhận thức được những sự kiện quan trọng sắp diễn ra. Tiến sĩ Jonathan River, một nhà khảo cổ học dày dạn kinh nghiệm nổi tiếng với chuyên môn khám phá những bí mật của thế giới cổ đại, đứng đỉnh đạt trước ngưỡng mộ Tutankhamun. Bên cạnh anh, nhóm thám hiểm dũng cảm của anh chuẩn bị bắt tay vào cuộc hành trình xuyên thời gian, được trang bị đuốc, công cụ và quyết tâm kiên định để mở khóa những bí ẩn ẩn giấu bên trong. Khi mặt trời lặn dưới đường chân trời, tạo thành một dòng thác màu vàng trên bầu trời, River dẫn nhóm của mình vào trung tâm lăng mộ, tiếng bước chân của họ vang vọng nhẹ nhàng trên những bức tường đá cổ kính. Không khí đặc quán mùi bụi bặm và cổ xưa, mang theo cảm giác mong đợi và tôn kính rõ rệt. Ánh sáng bập bùng của những ngọn đuốc chiếu sáng các lối đi, để lộ những chữ tượng hình phức tạp được khắc trên tường, một minh chứng cho kỹ năng và sự khéo léo của người Ai Cập cổ đại. Mỗi biểu tượng dường như kể một câu chuyện, một mảnh câu chuyện đã bị thất lạc theo các bụi thời gian, chờ đợi được ghép lại bởi những người dám dấn thân vào sâu trong lăng mộ. Khi họ đi sâu hơn vào bóng tối, nhiệt độ dường như giảm xuống, khiến River rùng mình. Tuy nhiên, anh vẫn tiếp tục, sự tò mò và quyết tâm đã thúc đẩy anh tiến về phía trước, vì ông biết rằng bên trong ngôi mộ của Tutankhamun có chìa khóa để mở ra những bí mật đã bị che giấu hàng thiên niên kỷ. Cuối cùng, họ đến được căn phòng bên trong, nơi quan tài của Tutankhamun nằm yên lặng, tắm trong ánh sáng dịu nhẹ của ngọn đuốc. Bề mặt vàng của nó lấp lánh trong bóng tối, một minh chứng cho sự giàu có và quyền lực của các pharaoh cổ đại. Trong một khoảnh khắc, River kinh ngạc trước cảnh tượng trước mắt, ngạc nhiên trước vẻ đẹp và sự phức tạp của tay nghề thủ công đã được tạo ra. Tuy nhiên, ngay cả khi chiêm ngưỡng vẻ đẹp lộng lẫy của quan tài, anh vẫn không thể rũ bỏ được cảm giác bất an đang gặm nhấm rìa ý thức của mình, vì ông biết rằng bên trong ngôi mộ mạ vàng đó không chỉ có hài cốt của một vị vua đã qua đời. Tutankhamun đã được an nghỉ cùng với những kho báu ngoài sức tưởng tượng, những đồ tạo tác và di vật nắm giữ chìa khóa để giải mã những bí ẩn về ép quá khứ của ông. Nhưng có một thứ khác, một thứ gì đó đen tối hơn và đáng ngại hơn đang ẩn nấp trong bóng tối. Một lời nguyền đã được đặt lên ngôi mộ để bảo vệ những bí mật của nó khỏi những con mắt tò mò. River có thể cảm nhận được sự hiện diện của nó, một thế lực độc ác dường như đang cuộn quanh anh, đe dọa sẽ tóm lấy anh. Tuy nhiên, bất chấp bầu không khí u ám bao quanh mình, River vẫn cảm thấy một niềm phấn khích dâng trào đang chảy trong huyết quản, vì anh biết rằng mình đang đứng trên bờ vực của một khám phá có thể thay đổi tiến trình lịch sử, một cơ hội để làm sáng tỏ những bí ẩn trong quá khứ và làm sáng tỏ những bí mật đã bị che giấu hàng nghìn năm. Và vì vậy, khi những tia nắng cuối cùng tắt dần trên bầu trời, khiến thung lũng chìm trong bóng tối, River đã thầm thề sẽ mở khóa những bí mật về lăng mộ của Tutankhamun bằng bất cứ giá nào. Vì số phận của Egypt, và có lẽ cả thế giới, đang ở thế cân bằng, và chỉ có anh mới nắm giữ chìa khóa để khám phá sự thật. Chương 1, Tình yêu cổ xưa và lời nguyền. Phần 1, Chuyện tình Tutankhamun. Trong ánh sáng mờ ảo của mặt trời Ai Cập, thành phố nhộn thét Memphis ồn ào với cuộc sống, những con đường đầy ắp thương nhân, nghệ nhân và linh mục đang thực hiện công việc hàng ngày của họ. Giữa sự ồn ào của thành phố, bên trong những bức tường của cung điện hoàng gia, một câu chuyện tình yêu đã mở ra, một câu chuyện sẽ được thì thầm trong đại sảnh vĩnh hằng trong nhiều thiên niên kỷ tới. Tutankhamun, vị pharaoh trẻ tuổi lên nắm quyền ở độ tuổi non nớt, đứng trên ban công trong phòng mình, nhìn ra đô thị rộng lớn bên dưới. Mặc dù mang trên trán sức nặng của chiếc vương miện, nhưng suy nghĩ của ông không hề liên quan đến vấn đề nhà nước và quản lý. Thay vào đó, họ nán lại bên người nắm giữ trái tim anh trong đôi bàn tay thanh tú của cô, Ankhesen, công chúa và hoàng hậu yêu dấu của anh. Ngay từ lúc ánh mắt họ chạm nhau qua các đại sảnh đông đúc của cung điện, Tutankhamun đã biết rằng Ankhesen đã được định sẵn trở thành nữ hoàng của mình. Cô ấy là hiện thân của vẻ đẹp thanh tao, mái tóc đen như sóng bồng bềnh quanh đôi vai mảnh khảnh, đôi mắt lấp lánh sự thông minh và hóm hỉnh. Cuộc tán tỉnh của họ là một cơn lốc của những cái nhìn trộm và những lời thì thầm,
những cuộc gặp gỡ bí mật ẩn giấu khỏi con mắt tò mò của các cận thần. Và khi Tutankhamun cuối cùng cũng tuyên bố tình yêu của mình với cô dưới bầu trời đầy sao, Ankhesen đã đáp lại bằng sự nhiệt thành khiến trái tim anh bừng cháy. Cùng nhau, họ đã tạo nên một mối liên kết vượt qua ranh giới thời gian và không gian, một tình yêu vĩnh cửu như chính những vì sao. Trong những khoảnh khắc yên tĩnh mà họ chia sẻ giữa sự sang trọng của cung điện, Tutankhamun và Ankhesen vui đùa cùng nhau, tiếng cười của họ hòa quyện với những dòng nhạc vang vọng khắp hội trường. Nhưng tình yêu của họ không phải là không có những thử thách và đau khổ, vì triều đại của Tutankhamun luôn đầy rẫy những thử thách và nguy hiểm. Cái bóng về di sản của cha ông bao trùm lên ông, tạo ra một khoảng không chắc chắn về sự cai trị của ông, và ẩn nấp trong bóng tối, vô hình và không thể nghe thấy, là những kẻ tìm cách làm suy yếu quyền lực của ông và giành lấy ngai vàng cho mình. Tuy nhiên, vượt qua tất cả, Tutankhamun và Ankhesen vẫn đoàn kết, tình yêu của họ là ngọn hải đăng hy vọng trong một thế giới chìm trong bóng tối. Cùng nhau, họ đối mặt với kẻ thù và vượt qua những cơn bão đe dọa chia cắt họ, mối liên kết của họ ngày càng bền chặt hơn mỗi ngày. Nhưng ngay cả khi tình yêu của họ chớm nở, một bóng đen bao trùm hạnh phúc của họ, một lời nguyền đã giáng xuống họ bởi những thế lực ngoài tầm hiểu biết của họ, vì Tutankhamun, với trí tuệ và tầm nhìn xa của mình, đã thực hiện các bước để bảo vệ công chúa yêu quý của mình và đứa con tương lai của họ khỏi bị tổn hại. Và vì vậy, vào đêm trước sự kết hợp của họ, khi họ đứng dưới những vì sao và trao nhau lời thề trung thành vĩnh cửu, Tutankhamun đã cầu khẩn sức mạnh của các vị thần để bảo vệ họ khỏi bị tổn hại. Anh ta đặt một lời nguyền lên lăng mộ của họ, một câu thần chú mạnh mẽ đảm bảo linh hồn của họ sẽ gắn kết với nhau mãi mãi, vượt quá tầm tay của bàn tay phàm trần. Họ không biết mức độ thực sự của lời nguyền mà họ đã gây ra cũng như nỗi kinh hoàng sẽ xảy ra sau đó. Vì trong nỗ lực bảo vệ tình yêu của mình, Tutankhamun và Ankhesen đã vô tình tạo ra một chuỗi sự kiện sẽ vang vọng trong biên niên sử của lịch sử, định hình số phận của Ai Cập và tất cả những người sống trong biên giới của nó. Nhưng hiện tại, khi họ đứng cùng nhau dưới bầu trời đêm rộng lớn, trái tim họ quấn lấy nhau trong một tình yêu không có giới hạn. Tutankhamun và Ankhesen không biết gì về bóng tối đang chờ đợi phía trước. Tất cả những gì quan trọng là ở đây và bây giờ, tình yêu của họ, sự tận tâm của họ và lời hứa về một tương lai tràn ngập những khả năng vô tận. Chương 1, Tình yêu cổ xưa và lời nguyền. Phần 2, Nguồn gốc của lời nguyền. Khi mặt trời lặn xuống dưới đường chân trời, khiến bầu trời rực sáng với sắc cam và đỏ thẫm, Tutankhamun và Ankhesen đứng cùng nhau trong căn phòng thiêng liêng của cung điện. Trái tim họ trĩu nặng vì sức nặng của số phận sắp xảy ra. Xung quanh họ, những ngọn đuốc bập bùng đổ bóng nhảy múa lên các bức tường, mang lại bầu không khí trang trọng cho buổi lễ. Với ý thức quyết tâm nảy sinh từ tình yêu và nghĩa vụ, Tutankhamun quay sang nhìn công chúa yêu dấu của mình, đôi mắt bừng sáng ngọn lửa nội tâm. Ankhesen, anh nói, giọng vang lên như uy quyền của một vị vua, chúng ta đang đứng trên bờ vực của sự vĩ đại, nhưng con đường của chúng ta đầy rẫy nguy hiểm. Các vị thần đã ban phước cho chúng ta một tình yêu vượt qua thời gian và không gian, nhưng thậm chí cả họ không thể bảo vệ chúng ta khỏi âm mưu của kẻ thù. Ankhesen nhìn người mình yêu với sự tận tâm không lay chuyển, trái tim cô dâng trào niềm tự hào khi nhìn thấy người đàn ông một ngày nào đó sẽ cai trị bên cạnh cô với tư cách là Pharaoh. Thưa chúa tể, cô trả lời, giọng nhẹ nhàng nhưng kiên quyết, cùng nhau, chúng ta mạnh mẽ hơn bất kỳ kẻ thù nào dám thách thức chúng ta. Có ngài bên cạnh, em không sợ bóng tối, vì tình yêu của chúng ta sẽ là ngọn hải đăng dẫn đường chúng ta vượt qua cơn bão. Và vì vậy, với trái tim gắn chặt với nhau trong một mối liên kết không bao giờ có thể bị phá vỡ, Tutankhamun và Ankhesen bắt đầu dệt nên những sợi chỉ định mệnh sẽ ràng buộc họ với nhau mãi mãi. Với sự hướng dẫn của những cố vấn đáng tin cậy nhất, họ bắt đầu cuộc hành trình vào sâu trong ma thuật cổ xưa, tìm kiếm phương tiện để bảo vệ tình yêu của mình khỏi những thế lực đang tìm cách chia cắt họ. Trong ánh sáng lờ mờ của ngôi đền Isis, nữ thần tình yêu và khả năng sinh sản, Tutankhamun và Ankhesen quỳ trước bàn thờ linh thiêng, chắp tay cầu xin. Xung quanh họ, không khí tràn ngập sức mạnh của thần thánh, một sự hiện diện hữu hình dường như bao bọc họ trong vòng tay ấm áp của nó. Isis vĩ đại, Tutankhamun ngâm nga, giọng ông vang vọng khắp các sảnh thiêng liêng của ngôi đền. Chúng tôi cầu xin ngài ban phước lành cho chúng tôi, để tình yêu của chúng tôi có thể trường tồn mãi mãi. Hãy bảo vệ chúng tôi khỏi những cái ác ẩn nấp trong bóng tối, và bảo vệ tâm hồn chúng ta khỏi bị tổn hại, bây giờ và mãi mãi. Ankhesen hòa giọng vào giọng của anh, lời nói của cô là lời cầu nguyện thì thầm vang vọng trong sự tĩnh lặng của ngôi đền. Hãy phù hộ cho chúng tôi,
Hỡi Isis, cô cầu xin, giọng run run vì xúc động, và ban cho chúng tôi sức mạnh để đối mặt với bất kỳ thử thách nào có thể xảy đến với chúng tôi. Cùng nhau, chúng ta sẽ vượt qua mọi trở ngại, vì tình yêu của chúng ta là vĩnh cửu và không thể phá vỡ. Cảm động trước sự chân thành trong lời cầu xin của họ, nữ thần Isis nhìn xuống cặp vợ chồng trẻ với sự ưu ái. Trái tim cô cảm động trước sự tận tâm sâu sắc của họ. Chỉ bằng một cái vẫy tay, cô đã triệu tập sức mạnh của các vị thần cổ đại, tạo nên một hàng rào bảo vệ xung quanh Tutankhamun và Ankhesen để bảo vệ họ khỏi bị tổn hại mãi mãi. Và vì vậy, khi họ bước ra khỏi ngôi đền, tắm trong ánh sáng vàng của mặt trời lặn, Tutankhamun và Ankhesen biết rằng tình yêu của họ mãi mãi bị phong ấn bởi mối ràng buộc của ma thuật và định mệnh. Nhưng họ không nhận ra được mức độ thực sự của sức mạnh mà họ đã giải phóng cũng như những hậu quả sẽ xảy ra sau đó. Vì trong nỗ lực bảo vệ tình yêu của mình, Tutankhamun và Ankhesen đã vô tình tạo ra một chuỗi sự kiện sẽ vang vọng trong biên niên sử của lịch sử, định hình số phận của Ai Cập và tất cả những người sống trong biên giới của nó. Và khi họ đứng cùng nhau dưới bầu trời đêm rộng lớn, trái tim họ tràn đầy hy vọng và quyết tâm, họ không hề biết đến bóng tối đang chờ đợi phía trước, chờ đợi nhấn chìm họ trong vòng tay băng giá của nó. Chương 2, Khai cuộc hiện đại, phần 1, Khám phá lăng mộ. Mặt trời sa mạc chiếu xuống thung lũng các vị vua một cách không thương tiếc, những tia nắng chói chang phản chiếu trên bãi cát vàng trải dài ngút tầm mắt. Bất chấp cái nóng ngột ngạt, cảm giác phấn khích và mong đợi vẫn tràn ngập trong không khí, hiện rõ trong nhóm các nhà khảo cổ tập trung tại địa điểm. Trong nhiều năm, họ đã làm việc cực nhọc dưới ánh mặt trời không ngừng nghỉ, với hy vọng khám phá được một trong những kho báu khó nắm bắt nhất trong lịch sử, ngôi mộ của vị vua trẻ Tutankhamun. Dẫn đầu đoàn thám hiểm là tiến sĩ Jonathan River, một nhà khảo cổ học dày dạn kinh nghiệm, người nổi tiếng với việc khám phá những bí mật cổ xưa chỉ có thể so sánh được với quyết tâm kiên cường của ông. Với đôi mắt xanh sắc sảo được che bởi chiếc mũ rộng vành và khuôn mặt gồ ghề mang dấu ấn của vô số cuộc thám hiểm, River khảo sát địa điểm với cảm giác vừa tự hào vừa lo lắng. Đây là công trình để đời của ông, là đỉnh cao của nhiều năm nghiên cứu, đổ mồ hôi và kiên trì. Khi cả nhóm sắp xếp thiết bị và chuẩn bị cho công việc trong ngày, River không khỏi cảm thấy chút hoài niệm. Lần đầu tiên anh đến thung lũng các vị vua khi còn là một sinh viên trẻ mới tốt nghiệp, đầy tham vọng và ước mơ khám phá những bí ẩn của Ai Cập cổ đại. Giờ đây, nhiều thập kỷ sau, ông đang trên đà đạt được khám phá có thể coi là quan trọng nhất trong sự nghiệp của mình. Địa điểm này rất nhộn nhịp khi các công nhân cẩn thận dọn sạch các mảnh vụn và cát, tiến gần hơn đến nơi mà họ hy vọng sẽ là lối vào lăng mộ Tutankhamun. River di chuyển giữa họ, đưa ra những lời động viên và đảm bảo rằng mọi biện pháp phòng ngừa đều được thực hiện để bảo vệ tính toàn vẹn của địa điểm. Sa mạc có cách bảo tồn những bí mật của nó, nhưng nó cũng có thể không tha thứ cho những ai đối xử với nó không bằng sự tôn trọng tối đa. Đến giữa trưa, nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra một loạt bậc thang dẫn xuống lòng đất, niềm phấn khích của họ ngày càng tăng theo mỗi phát hiện mới. Những bậc thang đã mòn và bị bao phủ bởi cát và mảnh vụn hàng thế kỷ, nhưng không thể nhầm lẫn tầm quan trọng của chúng. Đây không phải là nơi chôn cất bình thường, đây là một điều gì đó vĩ đại hơn nhiều. Tiến sĩ River, ông cần xem cái này, một trong những trợ lý của ông gọi, một phụ nữ trẻ tên là Sarah Mitchell, người đã nhanh chóng chứng tỏ mình là một trong những thành viên triển vọng nhất của nhóm. River vội vã đến chỗ Sarah đang đứng, nhìn xuống khe hở hẹp đã lộ ra. Tim anh lỡ nhịp khi nhìn thấy thứ nằm trước mắt họ, một cánh cửa bị bịt kín, bề mặt của nó được trang trí bằng những hình chạm khắc và chữ tượng hình phức tạp ám chỉ danh tính của người cư ngụ trong lăng mộ. Chính là nó, River thì thầm, một cảm giác sợ hãi và hoài nghi tràn ngập trong anh. Chúng tôi đã tìm thấy nó. Những người còn lại trong đội tập trung xung quanh, khuôn mặt họ bừng sáng vì phấn khích và mong đợi. Đây là khoảnh khắc mà tất cả họ đã chờ đợi, đỉnh cao của nhiều năm làm việc chăm chỉ và cống hiến. Với đôi bàn tay run rẩy, River đưa tay phủi đi những hạt cát còn sót lại trên ô cửa, để lộ ra vỏ đạn của chính Tutankhamun. Đồ hình có hình bầu dục chứa các chữ tượng hình đánh vần tên của nhà vua, không thể nhầm lẫn. Bây giờ không còn nghi ngờ gì nữa, họ đã tìm thấy lăng mộ của vị vua trẻ. Trong lúc nhất thời, cả đội đứng im lặng đến sửng sốt, mỗi thành viên chìm trong suy nghĩ và cảm xúc của riêng mình. Đây là một khám phá sẽ thay đổi tiến trình lịch sử, một khám phá sẽ được các thế hệ mai sau ghi nhớ. Nhưng ngay cả khi họ đang say sưa trong chiến thắng của mình, một cảm giác trang trọng và tôn kính vẫn bao trùm lấy họ. Họ không chỉ khám phá ra một ngôi mộ cổ, họ đang bước vào quá khứ, vào nơi an nghỉ cuối cùng của một vị vua từng được tôn kính và tôn thờ trong thời đại của ông.
Được rồi, mọi người, River nói, giọng ổn định và đầy uy quyền bất chấp sự phấn khích đang chảy trong người anh. Chúng ta cần phải tiến hành với sự cẩn trọng tối đa. Đây là một phát hiện vô cùng tế nhị và quan trọng, và chúng ta phải tôn trọng sự thiêng liêng của ngôi mộ cũng như người cư ngụ trong đó. Với độ chính xác tỉ mỉ, nhóm bắt đầu ghi lại địa điểm và chuẩn bị đột nhập vào ô cửa. Máy ảnh được thiết lập để ghi lại từng bước của quá trình và các nhà khảo cổ đã lập danh mục cẩn thận từng hiện vật và mảnh vụn được phát hiện. River giám sát từng chi tiết, tâm trí anh đang chạy đua với ý nghĩa của khám phá của họ. Khi nhiều giờ trôi qua và mặt trời bắt đầu lặn dần trên bầu trời, khoảnh khắc cuối cùng cũng đã đến. Cánh cửa bịt kín đã được dọn sạch cẩn thận và cả đội đã sẵn sàng bước vào lăng mộ. River hít một hơi thật sâu, cảm thấy sức nặng của lịch sử đang đè nặng lên mình. Đây chính là đỉnh cao của nhiều năm làm việc, thời điểm quyết định sự nghiệp của anh ấy. Với một bàn tay vững vàng, River cầm một cái đục và búa lên, gõ nhẹ vào các cạnh của ô cửa. Con dấu cổ xưa, không bị đụng tới trong nhiều thiên niên kỷ, bắt đầu bị phá vỡ, và với một đòn quyết định cuối cùng, cánh cửa đã bị phá vỡ. Một luồng không khí cũ kỹ thoát ra khỏi ngôi mộ, mang theo mùi cổ xưa và những lời thì thầm của quá khứ. Cả nhóm nín thở khi River từ từ đẩy cánh cửa ra, để lộ bóng tối bên ngoài. Anh bật đèn tinh lên, tia sáng xuyên qua bóng tối và chiếu sáng bên trong lăng mộ. Những gì họ nhìn thấy đã khiến họ nghẹt thở. Phòng chờ chứa đầy những kho báu ngoài sức tưởng tượng, những bức tượng vàng, đồ nội thất được chạm khắc tinh xảo và vô số hiện vật nói lên sự hùng vĩ và sang trọng của triều đại Tutankhamun. Mọi thứ đều được bảo quản hoàn hảo, không hề bị ảnh hưởng bởi thời gian. Cảnh tượng vừa đáng kinh ngạc vừa khiêm nhường, là minh chứng cho kỹ năng và tính nghệ thuật của người Ai Cập cổ đại. Nhưng ngay cả khi họ đang ngạc nhiên trước kho báu trước mắt, một cảm giác bất an vẫn lơ lửng trong không khí. River không thể rũ bỏ được cảm giác rằng họ đang xâm phạm vào một điều gì đó thiêng liêng, rằng ngôi mộ không có ý định bị quấy rầy. Những câu chuyện về lời nguyền đặt trên lăng mộ của Tutankhamun vang vọng trong tâm trí anh, và anh tự hỏi hành động của họ có thể mang lại hậu quả gì. Bất chấp sự nghi ngờ của mình, River vẫn tiếp tục dẫn đội của mình tiến sâu hơn vào lăng mộ. Họ di chuyển hết sức cẩn thận, ghi lại từng bước và đảm bảo rằng không có gì bị xáo trộn hoặc hư hỏng. Khi họ khám phá căn phòng chờ và những thứ bên trong nó, River không thể không bị ấn tượng bởi tầm quan trọng tuyệt đối của khám phá của họ. Đây là phát hiện chỉ có một trong đời, một phát hiện sẽ thay đổi mãi mãi sự hiểu biết của họ về Ai Cập cổ đại. Khi họ đến gần khu vực bên trong của ngôi mộ, cảm giác tôn kính và kính sợ càng tăng lên. Các bức tường được trang trí bằng những bức tranh tường tinh xảo mô tả những cảnh trong cuộc đời và hành trình sang thế giới bên kia của Tutankhamun, màu sắc rực rỡ và tươi tắn như ngày mới được vẽ. Những chữ tượng hình xếp dọc các bức tường, kể câu chuyện về vị vua trẻ và triều đại của ông, một câu chuyện đã bị thất lạc theo thời gian cho đến tận bây giờ. Tim River đập thình thịch trong lồng ngực khi họ đến căn phòng cuối cùng, nơi chôn cất chính Tutankhamun. Lối vào được bịt kín bằng một cánh cửa đá nặng nề, và River biết rằng đằng sau nó là quan tài của vị vua trẻ, đỉnh cao của cuộc hành trình của họ. Với cảm giác tôn kính và lo lắng, River và nhóm của ông cẩn thận mở cánh cửa ra, để lộ căn phòng chôn cất bên trong. Cảnh tượng chào đón họ thật ngoạn mục. Quan tài của Tutankhamun nằm ở giữa căn phòng, bề mặt vàng của nó lấp lánh trong ánh sáng mờ. Xung quanh nó là nhiều kho báu và hiện vật hơn. Những lễ vật dâng lên các vị thần vẫn không bị xáo trộn trong hàng ngàn năm. River đến gần quan tài với cảm giác vừa sợ hãi vừa tôn kính. Tâm trí anh đang chạy đua với những ẩn ý về việc phát hiện ra chúng. Đây là nơi an nghỉ cuối cùng của Tutankhamun, một vị vua được tôn kính và tôn thờ trong thời đại của ông. Không khí trong căn phòng dày đặc sức nặng của lịch sử, và River cảm thấy có trách nhiệm sâu sắc trong việc tôn vinh ký ức về vị vua trẻ và những người đã xây dựng lăng mộ tráng lệ này. Khi họ ghi lại những gì bên trong căn phòng chôn cất, River không thể thoát khỏi cảm giác rằng họ đang bị theo dõi, rằng những linh hồn trong quá khứ đang theo dõi mọi hành động của họ. Những câu chuyện về lời nguyền đặt trên lăng mộ của Tutankhamun vang vọng trong tâm trí anh, và anh tự hỏi hành động của họ có thể mang lại hậu quả gì. Bất chấp sự nghi ngờ của mình, River biết rằng họ có nhiệm vụ khám phá những bí mật trong quá khứ và chia sẻ chúng với thế giới. Đây là cơ hội chỉ có một trong đời, cơ hội để giải mã những bí ẩn của Ai Cập cổ đại và làm sáng tỏ cuộc đời cũng như di sản của Tutankhamun. Khi nhiều giờ trôi qua và mặt trời bắt đầu mọc, tỏa ánh sáng vàng xuống thung lũng, River và nhóm của ông tiếp tục công việc, được thúc đẩy bởi sự phấn khích và ý nghĩa của khám phá của họ. Họ biết rằng thế giới sẽ theo dõi, chờ đợi để tìm hiểu những bí mật đã được giấu kín trong lăng mộ hàng thiên niên kỷ.
Và vì vậy, với ý thức có mục đích và quyết tâm, họ tiếp tục tiến bước, biết rằng họ sắp khám phá được một trong những kho báu vĩ đại nhất của lịch sử. Nhưng ngay cả khi họ đang say sưa với chiến thắng của mình, một cảm giác bất an vẫn vương vấn trong không khí, một lời nhắc nhở rằng quá khứ không bao giờ thực sự biến mất, và những bí mật về lăng mộ Tutankhamun sẽ gây ra những hậu quả sâu rộng cho tất cả những ai dám khám phá chúng. Chương 2, Cuộc khai cuộc hiện đại, phần 2, sự xáo trộn và nỗi ám ảnh bắt đầu. Khi ánh sáng vàng của mặt trời mọc tràn qua thung lũng các vị vua, niềm hưng phấn từ khám phá ngày hôm trước vẫn còn đọng lại trong không khí. Tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông đã gây chú ý khắp thế giới với phát hiện đột phá của họ. Ngôi mộ của Tutankhamun chưa được chạm tới trong hàng thiên niên kỷ và chứa đầy kho báu kể về câu chuyện về cuộc đời và triều đại của vị vua trẻ. Tuy nhiên, khi họ chuẩn bị tiếp tục công việc, cảm giác bất an bắt đầu len lỏi vào, phủ bóng đen lên thành tích hoành tráng của họ. Sự phấn khích khi phát hiện ra căn phòng chôn cất và những thứ vô giá bên trong đã khiến cả nhóm phải làm việc suốt đêm, nhưng giờ đây, dưới ánh sáng ban ngày, sức nặng của hành động bắt đầu đè nặng lên họ. Những câu chuyện cổ xưa về những lời nguyền và sự ám ảnh liên quan đến lăng mộ Tutankhamun vang vọng trong tâm trí họ, không còn bị coi là mê tín dị đoan nữa. Tiến sĩ River, vốn là một nhà khoa học lý trí, không thể không cảm thấy ngày càng sợ hãi. Khi phòng chôn cất hiện đã mở, nhóm nghiên cứu phải đối mặt với nhiệm vụ khó khăn là ghi chép cẩn thận và di dời các hiện vật để nghiên cứu thêm. Mỗi bước đi đều được lên kế hoạch tỉ mỉ, mọi biện pháp phòng ngừa đều được thực hiện để đảm bảo việc bảo tồn những kho báu mà họ đã phát hiện được. Tuy nhiên, khi họ bắt đầu công việc, những sự việc kỳ lạ bắt đầu xảy ra, lần sau lại đáng lo ngại hơn lần trước. Nó bắt đầu với ánh đèn nhấp nháy. Những ngọn đèn pha mạnh mẽ được lắp đặt để chiếu sáng bên trong ngôi mộ bắt đầu nhấp nháy và mờ đi, tạo ra những cái bóng kỳ quái nhảy múa khắp các bức tường. Các thiết bị điện, tất cả đều hiện đại và được kiểm tra kỹ lưỡng, dường như gặp trục trặc không thể giải thích được. River cho rằng đó là một trục trặc kỹ thuật, nhưng sự bất an của anh ngày càng tăng khi tình trạng xáo trộn ngày càng thường xuyên hơn. Sarah, kiểm tra máy phát điện, River hướng dẫn, giọng anh lộ rõ vẻ thất vọng. Sarah Mitchell, một trong những thành viên đáng tin cậy nhất trong nhóm của anh, gật đầu và đi đến khu lắp đặt thiết bị bên ngoài ngôi mộ. Một lúc sau cô quay lại, vẻ mặt khó hiểu. Máy phát điện vẫn ổn, bác sĩ River, cô báo cáo, mọi thứ đều hoạt động hoàn hảo, không có lý do gì mà đèn lại hoạt động như thế này. River cau mày, xoa xoa thái dương khi cố gắng hiểu tình hình. Được rồi, hãy để ý đến nó, có thể là do nhiệt độ hoặc yếu tố môi trường nào khác ảnh hưởng đến thiết bị, nhưng càng ngày, sự xáo trộn càng trở nên rõ rệt hơn. Các công cụ bị mất, chỉ xuất hiện trở lại ở những nơi chưa từng bị bỏ lại. Nhiệt độ bên trong lăng mộ dường như dao động dữ dội, bất chấp nhiệt độ sa mạc luôn ổn định bên ngoài. Những lời thì thầm, khó nghe nhưng không thể nhầm lẫn, vang vọng khắp các căn phòng, khiến những ai nghe thấy đều ớn lạnh sống lưng. Từng người một, các thành viên trong nhóm bắt đầu kể lại những giấc mơ kỳ lạ và những hình ảnh đáng lo ngại. Sarah tâm sự với River rằng cô đã mơ thấy một người phụ nữ trẻ mặc trang phục Ai Cập cổ đại, đôi mắt đầy đau khổ và tuyệt vọng. Người phụ nữ đã đưa tay về phía cô, thì thầm những lời bằng thứ ngôn ngữ mà Sarah không hiểu, nhưng cảm giác cấp bách và tuyệt vọng vẫn rất rõ ràng. Tôi không thể giải thích được, bác sĩ River, Sarah nói, giọng run run. Cảm giác rất chân thực, giống như cô ấy đang ở ngay đó với tôi. Tôi thức dậy với cảm giác như mình đã được chạm vào thứ gì đó, ai đó, từ quá khứ. River chăm chú lắng nghe, giấc ngủ của anh bị quấy rầy bởi những giấc mơ tương tự. Trong những cơn ác mộng, anh nhìn thấy khuôn mặt của những người đã chết từ lâu, đôi mắt họ đầy sự buộc tội và đầy đau khổ. Anh nhìn thấy Tutankhamun, một vị vua trẻ đang gánh trên vai gánh nặng của triều đại, và nữ hoàng yêu dấu của anh, Ankhesen, khuôn mặt đầy đau buồn. Những hình ảnh sống động, đầy ám ảnh và để lại cho River cảm giác tội lỗi tràn ngập. Bất chấp sự khó chịu ngày càng gia tăng, công việc vẫn tiếp tục. Nhóm nghiên cứu đã lập danh mục các kho báu, đóng gói cẩn thận để vận chuyển đến bảo tàng nơi chúng sẽ được nghiên cứu và bảo quản. Tuy nhiên, khi họ tiến sâu hơn vào ngôi mộ, sự xáo trộn ngày càng dữ dội hơn và không khí dường như đặt lại với cảm giác sợ hãi rõ ràng. Chính trong quá trình di dời quan tài, mức độ thực sự của nỗi ám ảnh đã trở nên rõ ràng. Khi chiếc nắp nặng nề được nâng lên, để lộ chiếc quan tài mạ vàng bên trong, một cơn ớn lạnh tràn khắp căn phòng, ánh đèn nhấp nháy dữ dội trước khi khiến căn phòng chìm vào bóng tối. Sự hoảng loạn bùng lên trong cả đội khi họ cố gắng khôi phục lại ánh sáng. Đèn pin của họ chiếu những tia sáng thất thường chỉ làm tăng thêm cảm giác hỗn loạn. Giữa lúc hỗn loạn,
River nghe thấy một giọng nói, một tiếng than khóc trầm thấp, thê lương dường như phát ra từ chính những bức tường của ngôi mộ. Đó là âm thanh nói lên nỗi buồn xa xưa, một tiếng kêu đã bị chôn vùi hàng ngàn năm. Không khí ngày càng lạnh hơn, và River cảm thấy có một sự hiện diện, một sức mạnh hữu hình đè lên anh, khiến anh tràn ngập cảm giác tuyệt vọng. Mọi người, bình tĩnh lại, anh hét lên, cố gắng lấy lại quyền kiểm soát. Bật đèn dự phòng ngay. Sarah và một thành viên khác trong nhóm, David, đã cố gắng khôi phục lại hệ thống ánh sáng dự phòng, tạo ra ánh sáng mờ nhưng ổn định trên ngôi mộ. Sự nhấp nháy đã dừng lại, nhưng cảm giác khó chịu vẫn còn. River biết rằng có điều gì đó không ổn khủng khiếp, rằng họ đã làm xáo trộn những thế lực vượt quá tầm hiểu biết của họ. Khi họ tiếp tục công việc của mình, sự xáo trộn trở nên nghiêm trọng hơn. Những cái bóng di chuyển đến nơi lẽ ra không có bóng, và những lời thì thầm ngày càng to hơn, dai dẳng hơn. Các thành viên trong nhóm bắt đầu gặp các triệu chứng thể chất, đau đầu, chóng mặt và sức nặng đè lên ngực khiến họ khó thở. Bản thân River cũng không tránh khỏi. Anh cảm thấy ngày càng khó tập trung, tâm trí anh bị quấy rầy bởi những hình ảnh về quá khứ. Anh nhìn thấy Tutankhamun đứng trên thi thể những đứa con của mình, nước mắt chảy dài trên khuôn mặt khi anh thốt ra lời nguyền đối với bất kỳ ai dám quấy rầy sự yên nghỉ của họ. Anh nhìn thấy Ankhesen, tinh thần bồn chồn và dày vò, đang tìm đến anh trong đau khổ. Jonathan, một giọng nói vang lên, làm anh giật mình thoát khỏi trạng thái mơ màng. Anh quay lại nhìn tiến sĩ Emily Carter, chuyên gia về ngôn ngữ cổ của nhóm và là đồng nghiệp thân thiết. Sắc mặt cô tái nhợt, đôi mắt mở to đầy sợ hãi. Gì vậy, Emily? Anh hỏi, cố gắng giữ giọng bình tĩnh. Tôi đang dịch những dòng chữ chúng tôi tìm thấy trên quan tài, cô nói, giọng run run. Họ kể về một lời nguyền do chính Tutankhamun đặt ra. Đó không chỉ là một lời cảnh báo, mà là một lời cầu xin hòa bình. Ông ấy nguyền rủa bất cứ ai dám quấy rầy ngôi mộ, nhưng còn hơn thế nữa, ông ấy tuyệt vọng muốn bảo vệ gia đình mình, giữ gìn hạnh phúc của họ. Tinh thần đã được nghỉ ngơi, tôi nghĩ chúng ta cần phải dừng lại. River cảm thấy một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Anh luôn bác bỏ những câu chuyện về những lời nguyền, chỉ coi đó là mê tín dị đoan, nhưng giờ đây, đối mặt với những bằng chứng trước mắt, anh không thể bỏ qua khả năng họ đã giải phóng thứ gì đó vượt xa tầm kiểm soát của họ. Có phải ngài đang đề nghị chúng ta từ bỏ việc khai quật? Anh hỏi, giọng gần như thì thầm. Emily gật đầu, vẻ mặt nghiêm túc. Tôi nghĩ chúng ta cần phải cân nhắc điều đó, Jonathan. Dù chuyện gì đang xảy ra ở đây, nó đều không phải tự nhiên. Chúng ta cần tôn trọng mong muốn của người chết và rời khỏi nơi này mà không bị xáo trộn. River hít một hơi thật sâu, vật lộn với quyết định to lớn trước mắt. Từ bỏ cuộc khai quật có nghĩa là để lại một kho tàng lịch sử, nhưng tiếp tục có thể đồng nghĩa với việc gây nguy hiểm cho đội của anh ta và làm phiền những người chết cổ xưa còn lại. Khi anh đang cân nhắc các lựa chọn, một giọng nói khác vang vọng khắp căn phòng, một giọng nói dường như đến từ mọi nơi và không nơi nào cùng một lúc. Đó là một giọng nói đầy đau buồn và giận dữ, một giọng nói lên nỗi đau và sự mất mát. Rời khỏi nơi này, nó thì thầm, những lời đó vang vọng khắp căn phòng. Hãy để chúng tôi nghỉ ngơi, nếu không sẽ phải gánh chịu hậu quả. Cả đội đứng im, khuôn mặt đầy sợ hãi. River cảm thấy quyết tâm của mình bị lung lay, sức nặng của lịch sử đè nặng lên anh. Anh biết rằng họ phải đưa ra lựa chọn một cách nhanh chóng. Mọi người, hãy thu dọn đồ đạc của mình đi, anh nói, giọng đều đều bất chấp sự hỗn loạn bên trong. Đã rời đi, đoàn người di chuyển nhanh chóng, thu dọn trang thiết bị và chuẩn bị rời khỏi lăng mộ. Khi họ ngoi lên mặt nước, dường như có những xáo trộn kéo theo họ, không khí ngày càng lạnh hơn và những lời thì thầm ngày càng dai dẳng hơn. Khi ra ngoài, sức nặng đè nặng được dỡ bỏ và cả nhóm cùng thở phào nhẹ nhõm. River nhìn lại lối vào lăng mộ, tâm trí anh đang suy nghĩ về những gì họ đã trải qua. Jonathan, làm sao bây giờ? Sarah hỏi, giọng cô run run. River trả lời, chúng tôi báo cáo những phát hiện của mình và tham khảo ý kiến của chính quyền. Chúng ta cần đảm bảo rằng ngôi mộ được bảo vệ và chúng ta tôn trọng mong muốn của người đã khuất. Chuyện này vẫn chưa kết thúc nhưng chúng ta cần phải tiến hành một cách thận trọng. Khi họ quay trở lại trại, River không thể thoát khỏi cảm giác rằng họ chỉ mới khám phá được bề mặt của những bí ẩn nằm trong lăng mộ của Tutankhamun. Sự ám ảnh là lời nhắc nhở về sức mạnh của quá khứ, một thế lực đòi hỏi sự tôn trọng và tôn kính. Và khi mặt trời lặn trên thung lũng các vị vua, đổ bóng dài lên khung cảnh cổ xưa, River biết rằng cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc. Sự ám ảnh chỉ mới bắt đầu và mức độ thực sự của lời nguyền vẫn chưa được tiết lộ. Chương 3, giải mã lời nguyền, phần 1, nỗi ám ảnh gia tăng. Cái nóng ngột ngạt của sa mạc đã nhường chỗ cho màn đêm yên tĩnh, mát mẻ,
nhưng đối với tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông, bầu không khí vẫn dày đặc căng thẳng và bất an. Nhóm đã rút lui về căn cứ của họ, một nơi tập hợp lều trại và thiết bị tạm bợ ở ngoại ô thung lũng các vị vua. Bất chấp sự tạm thời rời khỏi ngôi mộ, cảm giác sợ hãi vẫn kéo dài, như thể những linh hồn cổ xưa mà họ đã quấy rầy không chịu bị bỏ lại phía sau. Khi màn đêm buông xuống, các nhà khảo cổ học tập trung tại căn lều trung tâm, cánh lều mở ra đón các vì sao phía trên. Ánh sáng mờ ảo của những chiếc đèn lồng tạo ra những cái bóng dài, ngọn lửa bập bùng tạo nên bầu không khí gần như thanh tao. Tiến sĩ Emily Carter, chuyên gia về ngôn ngữ cổ, đã nghiền ngẫm những ghi chú của mình, cố gắng giải mã toàn bộ mức độ của lời nguyền đã được đặt lên lăng mộ của Tutankhamun. Chúng ta cần thảo luận về những gì đã xảy ra hôm nay, Jonathan bắt đầu, giọng anh đều đều nhưng mang theo sức nặng của sự lo lắng chung của họ, những xáo trộn trong lăng mộ, những giọng nói. Emily, em đã tìm thấy gì? Emily nhìn lên từ những ghi chú của mình, khuôn mặt cô ấy ủ rũ và mệt mỏi, những dòng chữ trên quan tài rất rõ ràng. Tutankhamun đã đặt một lời nguyền mạnh mẽ lên lăng mộ của ông, một lời nguyền nhằm bảo vệ gia đình ông và đảm bảo cho họ được yên nghỉ ở thế giới bên kia. Lời nguyền không chỉ là một lời cảnh báo, đó là một lời cầu xin, một nỗ lực tuyệt vọng để ngăn cản những kẻ xâm nhập. Sarah Mitchell, chuyên gia hậu cần của họ, nghiêng người về phía trước, mặt tái nhợt. Ý cậu là chúng ta đã giải phóng thứ gì đó bằng cách mở lăng mộ. Emily chậm rãi gật đầu. Đúng, tôi tin là chúng tôi đã làm vậy. Lời nguyền là hành động bảo vệ cuối cùng, một cách để bảo vệ những linh hồn bên trong. Bằng cách quấy rầy sự yên nghỉ của họ, chúng tôi đã đánh thức một thứ gì đó cổ xưa và mạnh mẽ. Jonathan thở dài, xoa xoa thái dương. Chúng ta cần hiểu toàn bộ mức độ của lời nguyền này và tìm ra cách giảm thiểu tác động của nó. Ưu tiên của chúng tôi là sự an toàn của đội này và việc bảo tồn những hiện vật lịch sử này. Cả nhóm gật đầu đồng ý, nhưng vẫn thấy rõ sự bất an. Những chiếc đèn lồng lung linh tạo ra những cái bóng kỳ lạ trên những bức tường bạc, và một cơn ớn lạnh bất thường dường như tràn ngập không khí. Khi họ tiếp tục thảo luận, những dấu hiệu đầu tiên của những nỗi ám ảnh ngày càng gia tăng bắt đầu lộ rõ. Nó bắt đầu bằng một tiếng than khóc trầm thấp, thê lương dường như vang vọng từ sa mạc xung quanh. Lúc đầu âm thanh còn yếu ớt, khó nhận thấy qua tiếng gió xào xạc, nhưng dần dần nó to hơn, dai dẳng hơn. Cả đội im lặng, đôi mắt họ mở to sợ hãi khi tiếng than khóc biến thành một điệp khúc gồm những tiếng kêu đau khổ, khiến màn đêm tràn ngập âm thanh tuyệt vọng. Đó là gì? David Foster, chuyên gia thiết bị của họ, thì thầm, giọng run run. Mặt Emily tái mét. Là họ. Các linh hồn, họ đang tức giận. Tiếng rên rỉ ngày càng lớn, không khí ngày càng lạnh hơn, nhiệt độ giảm nhanh bất chấp cái nóng của sa mạc. Ngọn lửa đèn lồng nhấp nháy dữ dội, tạo ra những cái bóng kỳ lạ, chuyển động trên tường. Đột nhiên, vạt lều rung lên, như có một sức mạnh vô hình nào đó quét qua, tiếng kêu như phát ra từ chính trong lều. Mọi người, hãy bình tĩnh, Jonathan ra lệnh, giọng kiên quyết bất chấp nỗi sợ hãi của chính mình. Chúng ta cần tìm hiểu chuyện gì đang xảy ra. Khi cả nhóm rút vào nhau, tiếng kêu bắt đầu trở nên rõ ràng hơn. Những lời nói được nói bằng ngôn ngữ cổ xưa vang vọng khắp căn lều. Ý nghĩa của chúng mất dần theo thời gian nhưng mục đích của chúng thì rõ ràng, tức giận, đau buồn và yêu cầu được tôn trọng. Emily nhắm mắt lại, cố gắng tập trung vào lời nói. Đó là tiếng Ai Cập cổ, cô thì thầm. Họ đang nói bằng ngôn ngữ của các pharaoh. Sarah rùng mình, vòng tay ôm lấy mình. Họ đang nói gì? Lông mày Emily nhíu lại khi cô tập trung. Họ yêu cầu chúng ta rời đi. Họ muốn chúng ta trả lại những gì chúng ta đã lấy và để họ yên. Nhiệt độ tiếp tục giảm xuống. Một cơn gió lạnh quét qua lều, dập tắt những chiếc đèn lồng và nhấn chìm chúng trong bóng tối. Cả đội mò mẫm tìm đèn pin, tia sáng của chúng xuyên qua bóng tối, nhưng cảm giác bị theo dõi, bị bao vây bởi những con mắt vô hình vẫn còn đó. Jonathan hít một hơi thật sâu, cố gắng ổn định tinh thần. Chúng ta cần ghi lại điều này. Nếu các linh hồn đang cố gắng giao tiếp, chúng ta cần hiểu đầy đủ thông điệp của họ. Emily, bạn có thể dịch nhiều nhất có thể được không? Emily gật đầu, tay cô run rẩy khi cô với lấy cuốn sổ và cây bút. Cô bắt đầu chép lại các từ, tâm trí cô chạy đua để theo kịp ngôn ngữ cổ. Những tiếng kêu la và thì thầm vẫn tiếp tục, lấp đầy màn đêm bằng sự hiện diện đầy ám ảnh của chúng. Khi Emily làm việc, những người còn lại trong nhóm túm tụm lại với nhau, mắt họ đảo quanh căn lều như thể mong được nhìn thấy những linh hồn hiện hình trước mặt họ. Cái lạnh ngày càng dữ dội, cảm giác bị theo dõi gần như không thể chịu nổi. Đột nhiên, tiếng rên rỉ dừng lại, thay vào đó là sự im lặng đáng sợ thậm chí còn đáng lo ngại hơn.
cả đội nín thở chờ đợi biểu hiện tiếp theo. Một lúc sau, một giọng nói nhẹ nhàng, buồn bã vang lên, giọng điệu đầy đau khổ. Trả lại những gì ngươi đã lấy, hoặc hứng chịu cơn thịnh nộ của chúng ta. Những lời nói rõ ràng, được nói bằng tiếng Anh có trọng âm, và chúng khiến mọi người trong lều ớn lạnh sống lưng. Giọng nói dường như vang vọng từ khắp nơi xung quanh họ, như thể chính những bức tường đang lên tiếng. Tâm trí của Jonathan quay cuồng. Họ phải tìm cách giao tiếp với các linh hồn, hiểu nhu cầu của họ và tìm cách xoa dịu họ. Nhưng bằng cách nào? Emily, em có thể thử nói chuyện với họ được không? Anh hỏi, giọng căng thẳng. Emily gật đầu, cổ họng khô khốc. Cô hắn giọng và nói bằng tiếng Ai Cập cổ, giọng run run. Chúng tôi nghe thấy bạn, chúng tôi muốn hiểu thông điệp của bạn. Xin vui lòng cho chúng tôi biết bạn muốn gì. Trong một khoảnh khắc, chỉ có sự im lặng. Sau đó, giọng nói thê lương đáp lại, giọng điệu kiên quyết hơn. Hãy trả những đứa trẻ cho cha chúng. Chỉ khi đó, hòa bình mới lập lại được. Emily dịch tin nhắn cho cả nhóm, giọng cô ấy run run. Họ muốn chúng tôi trả xác ướp trẻ em về lăng mộ của cha chúng. Đó là cách duy nhất để lập lại hòa bình. Jonathan gật đầu, tâm trí anh đang quay cuồng. Chúng ta cần phải hành động nhanh chóng. David, Sarah, bắt đầu chuẩn bị thiết bị. Emily, ghi lại mọi thứ. Chúng ta cần đảm bảo rằng chúng ta làm theo hướng dẫn của họ một cách chính xác. Cả nhóm bắt đầu hành động. Nỗi sợ hãi của họ được xoa dịu bởi tính cấp bách của nhiệm vụ. Họ thu thập trang bị và quay trở lại ngôi mộ. Cảm giác sợ hãi ngột ngạt theo họ trên mỗi bước đường. Khi họ đến lối vào, nhiệt độ lại càng giảm xuống, và những tiếng rên rỉ lại tiếp tục, khiến màn đêm tràn ngập những tiếng kêu đau buồn của họ. Cả nhóm đi xuống ngôi mộ, ánh đèn pin của họ chiếu những cái bóng kỳ quái lên tường. Không khí đặc quán một cảm giác về sức mạnh cổ xưa, một sức mạnh dường như đè nặng lên họ, thúc giục họ phải nhanh lên. Họ đến phòng chôn cất, nơi đặt quan tài của những đứa trẻ. Căn phòng tràn ngập cảm giác đau buồn, như thể chính những viên đá đang khóc cho những linh hồn lạc lối bên trong. Jonathan và đội của anh cẩn thận nhấc chiếc quan tài lên, chuyển động của họ chậm rãi và thận trọng, như thể bất kỳ hành động đột ngột nào cũng có thể kích động các linh hồn hơn nữa. Khi họ khiêng quan tài trở lại phòng chính, tiếng than khóc ngày càng to hơn, dai dẳng hơn, không khí lạnh lẽo và cảm giác bị theo dõi gần như không thể chịu nổi. Họ đặt quan tài bên cạnh quan tài của Tutankhamun, ánh sáng vàng của các hiện vật tỏa ánh sáng ấm áp lên khung cảnh. Emily bước tới, giọng cô run run khi nói bằng tiếng Ai Cập cổ, chúng tôi đã trả lại những đứa trẻ cho cha chúng, xin hãy để hòa bình được đến. Trong một khoảnh khắc, chỉ có sự im lặng, sau đó, nhiệt độ bắt đầu tăng lên và sức nặng ngột ngạt trong không khí được dỡ bỏ, tiếng rên rỉ ngừng lại, thay vào đó là một làn gió nhẹ nhàng, gần như dễ chịu quét qua căn phòng. Cả đội đứng im lặng sửng sốt, đôi mắt mở to đầy hoài nghi. Các linh hồn dường như đã chấp nhận lời đề nghị của họ, và cảm giác sợ hãi đã đeo bám họ trong nhiều ngày bắt đầu tan biến. Jonathan hít một hơi thật sâu, tim đập thình thịch trong lồng ngực. Chúng ta hãy quay lại trại thôi. Chúng ta cần ghi lại mọi thứ và báo cáo những phát hiện của mình. Khi quay trở lại mặt nước, cả đội cảm thấy nhẹ nhõm. Những ám ảnh đã lắng xuống và các linh hồn dường như được bình yên. Nhưng Jonathan biết rằng thử thách của họ còn lâu mới kết thúc. Lời nguyền trong lăng mộ Tutankhamun đã được làm sáng tỏ một phần nhưng vẫn còn nhiều câu hỏi chưa được giải đáp. Trở về trại, họ lại tụ tập ở căn lều trung tâm, không khí nhẹ nhàng hơn nhưng vẫn nhuốm đầy bất an. Emily tiếp tục ghi lại những thông điệp từ các linh hồn, tâm trí cô chạy đua để hiểu toàn bộ mức độ của lời nguyền. Còn nhiều điều hơn thế nữa, cô nói, giọng trầm tư. Các linh hồn đã rõ ràng về việc trả lại những đứa trẻ, nhưng vẫn còn những yếu tố khác của lời nguyền mà chúng ta cần hiểu. Chúng ta cần nghiên cứu sâu hơn để khám phá toàn bộ câu chuyện về gia đình Tutankhamun và lý do đằng sau lời nguyền. Jonathan gật đầu, tâm trí anh đang chạy đua với các khả năng. Đồng ý, chúng ta cần tiếp cận vấn đề này một cách thận trọng và tôn trọng. Các linh hồn đã đưa ra lời cảnh báo cho chúng ta và chúng ta cần phải chú ý đến điều đó. Nhóm đã dành cả đêm để ghi lại những trải nghiệm của họ. Nỗi sợ hãi của họ được xoa dịu bằng ý thức mới về mục đích. Họ biết rằng họ đang phải đối phó với những thế lực ngoài tầm hiểu biết của họ, nhưng họ quyết tâm khám phá sự thật và tìm cách bảo vệ cả người sống và người chết. Khi ánh bình minh đầu tiên ló dạng trên sa mạc, tỏa ánh sáng vàng rực lên thung lũng các vị vua, Jonathan và nhóm của anh đã chuẩn bị cho chặng tiếp theo của cuộc hành trình. Những nỗi ám ảnh ngày càng gia tăng, tiết lộ sức mạnh và nỗi thống khổ của những linh hồn cổ xưa mà họ đã quấy rầy. Nhưng họ cũng là một lời nhắc nhở về tầm quan trọng của công việc của họ, về sự cần thiết phải tôn trọng và tôn vinh quá khứ.
Và khi họ đứng trước lối vào lăng mộ Tutankhamun, cảm giác sợ hãi dâng cao khi mặt trời mọc, họ biết rằng cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc. Lời nguyền đã được làm sáng tỏ một phần, nhưng vẫn còn nhiều điều bí ẩn chưa được khám phá, nhiều bí mật bị chôn vùi trong các bụi thời gian. Với quyết tâm mới, họ bước về phía trước, sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách phía trước. Những linh hồn của quá khứ đã lên tiếng, và nhiệm vụ của họ là lắng nghe, học hỏi và tôn vinh di sản của những người đi trước. Sự ám ảnh chỉ mới bắt đầu và mức độ thực sự của lời nguyền vẫn chưa được tiết lộ, nhưng với mỗi bước đi, họ tiến gần hơn đến sự hiểu biết, làm sáng tỏ những bí ẩn giấu bên trong ngôi mộ cổ. Và khi họ tìm hiểu sâu hơn về quá khứ, họ biết rằng họ không đơn độc, rằng linh hồn của Tutankhamun và gia đình ông đang theo dõi, hướng dẫn họ trong cuộc hành trình. Chương 3, Giải mã lời nguyền, phần 2, nghiên cứu lịch sử. Cái nóng ngột ngạt của sa mạc đã nhường chỗ cho màn đêm yên tĩnh, mát mẻ, nhưng đối với tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông, bầu không khí vẫn dày đặc căng thẳng và bất an. Nhóm đã rút lui về căn cứ của họ, một nơi tập hợp lều trại và thiết bị tạm bợ ở ngoại ô thung lũng các vị vua. Bất chấp sự tạm thời rời khỏi ngôi mộ, cảm giác sợ hãi vẫn kéo dài, như thể những linh hồn cổ xưa mà họ đã quấy rầy không chịu bị bỏ lại phía sau. Khi màn đêm buông xuống, các nhà khảo cổ học tập trung tại căn lều trung tâm, cánh lều mở ra đón các vì sao phía trên. Ánh sáng mờ ảo của những chiếc đèn lồng tạo ra những cái bóng dài, ngọn lửa bập bùng tạo nên bầu không khí gần như thanh tao. Tiến sĩ Emily Carter, chuyên gia về ngôn ngữ cổ, đã nghiền ngẫm những ghi chú của mình, cố gắng giải mã toàn bộ mức độ của lời nguyền đã được đặt lên lăng mộ của Tutankhamun. Chúng ta cần thảo luận về những gì đã xảy ra hôm nay, Jonathan bắt đầu, giọng anh đều đều nhưng mang theo sức nặng của sự lo lắng chung của họ, những xáo trộn trong lăng mộ, những giọng nói. Emily, em đã tìm thấy gì? Emily nhìn lên từ những ghi chú của mình, khuôn mặt cô ấy ủ rũ và mệt mỏi, những dòng chữ trên quan tài rất rõ ràng. Tutankhamun đã đặt một lời nguyền mạnh mẽ lên lăng mộ của ông, một lời nguyền nhằm bảo vệ gia đình ông và đảm bảo cho họ được yên nghỉ ở thế giới bên kia. Lời nguyền không chỉ là một lời cảnh báo, đó là một lời cầu xin, một nỗ lực tuyệt vọng để ngăn cản những kẻ xâm nhập. Sarah Mitchell, chuyên gia hậu cần của họ, nghiêng người về phía trước, mặt tái nhợt. Ý cậu là chúng ta đã giải phóng thứ gì đó bằng cách mở lăng mộ. Emily chậm rãi gật đầu. Đúng, tôi tin là chúng tôi đã làm vậy. Lời nguyền là hành động bảo vệ cuối cùng, một cách để bảo vệ những linh hồn bên trong. Bằng cách quấy rầy sự yên nghỉ của họ, chúng tôi đã đánh thức một thứ gì đó cổ xưa và mạnh mẽ. Jonathan thở dài, xoa xoa thái dương. Chúng ta cần hiểu toàn bộ mức độ của lời nguyền này và tìm ra cách giảm thiểu tác động của nó. Ưu tiên của chúng tôi là sự an toàn của đội này và việc bảo tồn những hiện vật lịch sử này. Cả nhóm gật đầu đồng ý, nhưng vẫn thấy rõ sự bất an. Những chiếc đèn lồng lung linh tạo ra những cái bóng kỳ lạ trên những bức tường bạc, và một cơn ớn lạnh bất thường dường như tràn ngập không khí. Khi họ tiếp tục thảo luận, những dấu hiệu đầu tiên của những nỗi ám ảnh ngày càng gia tăng bắt đầu lộ rõ. Nó bắt đầu bằng một tiếng than khóc trầm thấp, thê lương dường như vang vọng từ sa mạc xung quanh. Lúc đầu âm thanh còn yếu ớt, khó nhận thấy qua tiếng gió xào xạc, nhưng dần dần nó to hơn, dai dẳng hơn. Cả đội im lặng, đôi mắt họ mở to sợ hãi khi tiếng than khóc biến thành một điệp khúc gồm những tiếng kêu đau khổ, khiến màn đêm tràn ngập âm thanh tuyệt vọng. Đó là gì? David Foster, chuyên gia thiết bị của họ, thì thầm, giọng run run. Mặt Emily tái mét. Là họ. Các linh hồn, họ đang tức giận. Tiếng rên rỉ ngày càng lớn, không khí ngày càng lạnh hơn, nhiệt độ giảm nhanh bất chấp cái nóng của sa mạc. Ngọn lửa đèn lồng nhấp nháy dữ dội, tạo ra những cái bóng kỳ lạ, chuyển động trên tường. Đột nhiên, vạt lều rung lên, như có một sức mạnh vô hình nào đó quét qua, tiếng kêu như phát ra từ chính trong lều. Mọi người, hãy bình tĩnh, Jonathan ra lệnh, giọng kiên quyết bất chấp nỗi sợ hãi của chính mình. Chúng ta cần tìm hiểu chuyện gì đang xảy ra. Khi cả nhóm rút vào nhau, tiếng kêu bắt đầu trở nên rõ ràng hơn. Những lời nói được nói bằng ngôn ngữ cổ xưa vang vọng khắp căn lều. Ý nghĩa của chúng mất dần theo thời gian nhưng mục đích của chúng thì rõ ràng, tức giận, đau buồn và yêu cầu được tôn trọng. Emily nhắm mắt lại, cố gắng tập trung vào lời nói. Đó là tiếng Ai Cập cổ, cô thì thầm. Họ đang nói bằng ngôn ngữ của các pharaoh. Sarah rùng mình, vòng tay ôm lấy mình. Họ đang nói gì? Lông mày Emily nhíu lại khi cô tập trung. Họ yêu cầu chúng ta rời đi. Họ muốn chúng ta trả lại những gì chúng ta đã lấy và để họ yên. Nhiệt độ tiếp tục giảm xuống. Một cơn gió lạnh quét qua lều,
dập tắt những chiếc đèn lồng và nhấn chìm chúng trong bóng tối. Cả nhóm mò mẫm tìm đèn pin, tia sáng của chúng xuyên qua bóng tối, nhưng cảm giác bị theo dõi, bị bao vây bởi những con mắt vô hình vẫn còn đó. Jonathan hít một hơi thật sâu, cố gắng ổn định tinh thần. Chúng ta cần ghi lại điều này. Nếu các linh hồn đang cố gắng giao tiếp, chúng ta cần hiểu đầy đủ thông điệp của họ. Emily, bạn có thể dịch nhiều nhất có thể được không? Emily gật đầu, tay cô run rẩy khi cô với lấy cuốn sổ và cây bút. Cô bắt đầu chép lại các từ, tâm trí cô chạy đua để theo kịp ngôn ngữ cổ. Những tiếng kêu la và thì thầm vẫn tiếp tục, lấp đầy màn đêm bằng sự hiện diện đầy ám ảnh của chúng. Khi Emily làm việc, những người còn lại trong nhóm túm tụm lại với nhau, mắt họ đảo quanh căn lều như thể mong được nhìn thấy những linh hồn hiện hình trước mặt họ. Cái lạnh ngày càng dữ dội, cảm giác bị theo dõi gần như không thể chịu nổi. Đột nhiên, tiếng rên rỉ dừng lại, thay vào đó là sự im lặng đáng sợ, thậm chí còn đáng lo ngại hơn. Cả đội nín thở chờ đợi biểu hiện tiếp theo. Một lúc sau, một giọng nói nhẹ nhàng, buồn bã vang lên, giọng điệu đầy đau khổ. Trả lại những gì ngươi đã lấy, hoặc hứng chịu cơn thịnh nộ của chúng ta. Những lời nói rõ ràng, được nói bằng tiếng Anh có trọng âm, và chúng khiến mọi người trong lều ớn lạnh sống lưng. Giọng nói dường như vang vọng từ khắp nơi xung quanh họ, như thể chính những bức tường đang lên tiếng. Tâm trí của Jonathan quay cuồng. Họ phải tìm cách giao tiếp với các linh hồn, hiểu nhu cầu của họ và tìm cách xoa dịu họ. Nhưng bằng cách nào? Emily, em có thể thử nói chuyện với họ được không? Anh hỏi, giọng căng thẳng. Emily gật đầu, cổ họng khô khốc. Cô hắn giọng và nói bằng tiếng Ai Cập cổ, giọng run run. Chúng tôi nghe thấy bạn, chúng tôi muốn hiểu thông điệp của bạn. Xin vui lòng cho chúng tôi biết bạn muốn gì. Trong một khoảnh khắc, chỉ có sự im lặng. Sau đó, giọng nói thê lương đáp lại, giọng điệu kiên quyết hơn. Hãy trả những đứa trẻ cho cha chúng. Chỉ khi đó, hòa bình mới lập lại được. Emily dịch tin nhắn cho cả nhóm, giọng cô ấy run run. Họ muốn chúng tôi trả xác ướp trẻ em về lăng mộ của cha chúng. Đó là cách duy nhất để lập lại hòa bình. Jonathan gật đầu, tâm trí anh đang quay cuồng. Chúng ta cần phải hành động nhanh chóng. David, Sarah, bắt đầu chuẩn bị thiết bị. Emily, ghi lại mọi thứ. Chúng ta cần đảm bảo rằng chúng ta làm theo hướng dẫn của họ một cách chính xác. Cả nhóm bắt đầu hành động, nỗi sợ hãi của họ được xoa dịu bởi tính cấp bách của nhiệm vụ. Họ thu thập trang bị và quay trở lại ngôi mộ, cảm giác sợ hãi ngột ngạt theo họ trên mỗi bước đường. Khi họ đến lối vào, nhiệt độ lại càng giảm xuống, và những tiếng rên rỉ lại tiếp tục, khiến màn đêm tràn ngập những tiếng kêu đau buồn của họ. Cả nhóm đi xuống ngôi mộ, ánh đèn pin của họ chiếu những cái bóng kỳ quái lên tường. Không khí đặc quán một cảm giác về sức mạnh cổ xưa, một sức mạnh dường như đè nặng lên họ, thúc giục họ phải nhanh lên. Họ đến phòng chôn cất, nơi đặt quan tài của những đứa trẻ. Căn phòng tràn ngập cảm giác đau buồn, như thể chính những viên đá đang khóc cho những linh hồn lạc lối bên trong. Jonathan và đội của anh cẩn thận nhấc chiếc quan tài lên, chuyển động của họ chậm rãi và thận trọng, như thể bất kỳ hành động đột ngột nào cũng có thể kích động các linh hồn hơn nữa. Khi họ khiêng quan tài trở lại phòng chính, tiếng than khóc ngày càng to hơn, dai dẳng hơn, không khí lạnh lẽo và cảm giác bị theo dõi gần như không thể chịu nổi. Họ đặt quan tài bên cạnh quan tài của Tutankhamun, ánh sáng vàng của các hiện vật tỏa ánh sáng ấm áp lên khung cảnh. Emily bước tới, giọng cô run run khi nói bằng tiếng Ai Cập cổ. Chúng tôi đã trả lại những đứa trẻ cho cha chúng. Xin hãy để hòa bình được đến. Trong một khoảnh khắc, chỉ có sự im lặng. Sau đó, nhiệt độ bắt đầu tăng lên và sức nặng ngột ngạt trong không khí được dỡ bỏ. Tiếng rên rỉ ngừng lại, thay vào đó là một làn gió nhẹ nhàng, gần như dễ chịu quét qua căn phòng. Cả đội đứng im lặng sửng sốt, đôi mắt mở to đầy hoài nghi. Các linh hồn dường như đã chấp nhận lời đề nghị của họ, và cảm giác sợ hãi đã đeo bám họ trong nhiều ngày bắt đầu tan biến. Jonathan hít một hơi thật sâu, tim đập thình thịch trong lồng ngực. Chúng ta hãy quay lại trại thôi. Chúng ta cần ghi lại mọi thứ và báo cáo những phát hiện của mình. Khi quay trở lại mặt nước, cả đội cảm thấy nhẹ nhõm. Những ám ảnh đã lắng xuống và các linh hồn dường như được bình yên. Nhưng Jonathan biết rằng thử thách của họ còn lâu mới kết thúc. Lời nguyền trong lăng mộ Tutankhamun đã được làm sáng tỏ một phần, nhưng vẫn còn nhiều câu hỏi chưa được giải đáp. Trở về trại, họ lại tụ tập ở căn lều trung tâm, không khí nhẹ nhàng hơn nhưng vẫn nhuốm đầy bất an. Emily tiếp tục ghi lại những thông điệp từ các linh hồn, tâm trí cô chạy đua để hiểu toàn bộ mức độ của lời nguyền. Còn nhiều điều hơn thế nữa, cô nói, giọng trầm tư. Các linh hồn đã rõ ràng về việc trả lại những đứa trẻ, nhưng vẫn còn những yếu tố khác của lời nguyền mà chúng ta cần hiểu.
Chúng ta cần nghiên cứu sâu hơn để khám phá toàn bộ câu chuyện về gia đình Tutankhamun và lý do đằng sau lời nguyền. Jonathan gật đầu, tâm trí anh đang chạy đua với các khả năng. Đồng ý, chúng ta cần tiếp cận vấn đề này một cách thận trọng và tôn trọng. Các linh hồn đã đưa ra lời cảnh báo cho chúng ta và chúng ta cần phải chú ý đến điều đó. Nhóm đã dành cả đêm để ghi lại những trải nghiệm của họ. Nỗi sợ hãi của họ được xoa dịu bằng ý thức mới về mục đích. Họ biết rằng họ đang phải đối phó với những thế lực ngoài tầm hiểu biết của họ, nhưng họ quyết tâm khám phá sự thật và tìm cách bảo vệ cả người sống và người chết. Khi ánh bình minh đầu tiên ló dạng trên sa mạc, tỏa ánh sáng vàng rực lên thung lũng các vị vua, Jonathan và nhóm của anh đã chuẩn bị cho chặng tiếp theo của cuộc hành trình. Những nỗi ám ảnh ngày càng gia tăng, bộc lộ sức mạnh và nỗi thống khổ của những linh hồn cổ xưa mà họ đã quấy rầy. Nhưng họ cũng là một lời nhắc nhở về tầm quan trọng của công việc của họ, về sự cần thiết phải tôn trọng và tôn vinh quá khứ. Và khi họ đứng trước lối vào lăng mộ Tutankhamun, cảm giác sợ hãi dâng cao khi mặt trời mọc, họ biết rằng cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc. Lời nguyền đã được làm sáng tỏ một phần, nhưng vẫn còn nhiều điều bí ẩn chưa được khám phá, nhiều bí mật bị chôn vùi trong các bụi thời gian. Với quyết tâm mới, họ bước về phía trước, sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách phía trước. Những linh hồn của quá khứ đã lên tiếng, và nhiệm vụ của họ là lắng nghe, học hỏi và tôn vinh di sản của những người đi trước. Sự ám ảnh chỉ mới bắt đầu và mức độ thực sự của lời nguyền vẫn chưa được tiết lộ, nhưng với mỗi bước đi, họ tiến gần hơn đến sự hiểu biết, làm sáng tỏ những bí ẩn giấu bên trong ngôi mộ cổ. Và khi họ tìm hiểu sâu hơn về quá khứ, họ biết rằng họ không đơn độc, rằng linh hồn của Tutankhamun và gia đình ông đang theo dõi, hướng dẫn họ trong cuộc hành trình. Nhóm nghiên cứu đã dành vài ngày tiếp theo để đắm mình vào nghiên cứu của họ, tìm hiểu các văn bản cổ và các ghi chép lịch sử. Họ liên hệ với các chuyên gia trên khắp thế giới, tìm kiếm những hiểu biết sâu sắc và thông tin có thể giúp họ hiểu được lời nguyền. Emily làm việc không mệt mỏi, dịch các chữ khắc và tài liệu, kiến thức về ngôn ngữ cổ của cô tỏ ra vô giá. Họ phát hiện ra rằng lời nguyền không chỉ là một lời cảnh báo đơn giản, đó là một mạng lưới phức tạp gồm các nghi lễ và lời cầu nguyện, được thiết kế để bảo vệ linh hồn của người đã khuất và đảm bảo họ được an toàn sang thế giới bên kia. Những dòng chữ khắc nói về những phép thuật và nghi lễ quyền năng, về các vị thần và linh hồn được triệu hồi để bảo vệ ngôi mộ và những người cư ngụ trong đó. Một tài liệu đặc biệt đã thu hút sự chú ý của họ, một mảnh của một cuộn giấy cổ, được giấu sâu trong kho lưu trữ của bảo tàng Cairo. Cuộn giấy trình bày chi tiết về cuộc đời và cái chết của những đứa con của Tutankhamun, mô tả nỗi đau buồn đã dày vò vị pharaoh trẻ tuổi và hoàng hậu của ông. Nó nói về nỗ lực tuyệt vọng để bảo vệ gia đình họ, về một lời nguyền được đặt ra không phải vì ác ý mà vì tình yêu. Khi đào sâu hơn, họ bắt đầu hiểu bản chất thực sự của lời nguyền. Đó là một câu thần chú ràng buộc, được thiết kế để giữ các linh hồn của gia đình Tutankhamun lại với nhau, ngăn họ bị chia cắt ở thế giới bên kia. Linh hồn của những đứa trẻ sẽ ở lại với cha chúng, tìm thấy sự bình yên khi có sự hiện diện của ông. Nhưng có gì đó không ổn, sự xáo trộn của ngôi mộ đã phá vỡ sự cân bằng mong manh, giải phóng các linh hồn và gây ra những ám ảnh đã đeo bám cả đội. Các linh hồn đã mất đi, sự bình yên của họ tan vỡ và họ đang vật lộn trong nỗi thống khổ. Jonathan và nhóm của anh nhận ra rằng họ cần khôi phục lại sự cân bằng, đoàn tụ các linh hồn và đảm bảo họ có thể sang thế giới bên kia an toàn. Họ cần phải thực hiện một nghi lễ có thể xoa dịu các linh hồn và khôi phục lại sự bình yên cho ngôi mộ. Việc chuẩn bị cho nghi lễ rất tỉ mỉ. Họ tham khảo ý kiến của các chuyên gia về tôn giáo và ma thuật Ai Cập cổ đại, tìm kiếm sự hướng dẫn về các thủ tục và lời cầu nguyện thích hợp. Họ thu thập những vật liệu cần thiết, đồ ăn thức uống, dầu và hương thiêng, và những đồ vật có ý nghĩa tượng trưng. Nhóm đã làm việc không mệt mỏi, quyết tâm của họ được thúc đẩy bởi mong muốn chấm dứt những nỗi ám ảnh và tôn vinh di sản của Tutankhamun và gia đình ông. Họ luyện tập nghi thức, đảm bảo rằng mọi bước đi đều chính xác, từng lời nói đều chính xác. Khi ngày diễn ra nghi lễ đến gần, sự căng thẳng càng tăng lên. Nỗi ám ảnh đã lắng xuống nhưng cảm giác bất an vẫn còn đó. Các linh hồn đang theo dõi, chờ đợi, sự hiện diện của họ là lời nhắc nhở liên tục về những gì liên quan. Vào đêm diễn ra nghi lễ, cả đội tập trung tại phòng chôn cất, không khí tràn ngập sự mong chờ. Ánh đuốc bập bùng tạo ra những cái bóng kỳ quái trên tường, mùi hương trầm tràn ngập không khí. Jonathan đứng đầu nhóm, tim anh đập thình thịch khi bắt đầu đọc thần chú. Những lời của nghi lễ tuôn ra từ môi anh, một sự pha trộn giữa tiếng Ai Cập cổ và những lời cầu khẩn thiêng liêng. Cả đội làm theo sự dẫn dắt của anh ấy, giọng của họ hòa vào nhau thành một bản thánh ca hài hòa.
Họ dâng lễ vật, đặt chúng một cách tôn kính trước quan tài và sức dầu thiên cho các xác ướp. Khi nghi lễ tiến hành, nhiệt độ trong buồng bắt đầu tăng lên và một làn gió ấm áp, dễ chịu quét qua phòng. Cảm giác sợ hãi biến mất, thay vào đó là cảm giác bình yên và thanh thản. Các linh hồn dường như đáp lại, sự hiện diện của họ bớt ngột ngạt hơn, dễ chấp nhận hơn. Giọng của Jonathan ngày càng mạnh mẽ hơn, sự tự tin của anh được củng cố bởi phản ứng của các linh hồn. Ông kêu gọi các vị thần, cầu xin sự bảo vệ và hướng dẫn của họ, cầu xin sự phù hộ của họ trong việc đoàn tụ các linh hồn trong gia đình Tutankhamun. Khi những lời cuối cùng của nghi lễ được nói ra, một sự im lặng sâu sắc bao trùm căn phòng, không khí tĩnh lặng, bầu không khí tràn đầy cảm giác trọn vẹn. Cả đội nín thở chờ đợi dấu hiệu cho thấy nỗ lực của họ đã thành công. Và rồi, từ từ, một ánh sáng vàng dịu nhẹ bắt đầu phát ra từ quan tài. Nó sáng hơn, lấp đầy căn phòng bằng ánh sáng ấm áp và rạng rỡ. Cảm giác bình yên đến rõ ràng và cả nhóm cảm thấy một làn sóng nhẹ nhõm tràn qua họ. Các linh hồn đã chấp nhận lời đề nghị của họ. Linh hồn của gia đình Tutankhamun đã được đoàn tụ, hòa bình được lập lại, lời nguyền đã được dỡ bỏ và những nỗi ám ảnh đã chấm dứt. Jonathan và nhóm của anh ấy đứng trong sự kính sợ, trái tim họ tràn ngập lòng biết ơn và tôn kính. Họ đã đối mặt với những điều chưa biết, đã đối đầu với những linh hồn cổ xưa và đã thành công trong nhiệm vụ của mình. Họ đã tôn vinh di sản của Tutankhamun và gia đình ông, và khi làm như vậy, họ đã hiểu sâu hơn về sức mạnh và bí ẩn của quá khứ. Khi rời ngôi mộ, ánh bình minh đầu tiên ló dạng ở phía chân trời, họ biết rằng cuộc hành trình đã thay đổi họ mãi mãi. Họ đã chứng kiến sức mạnh của ma thuật cổ xưa, cảm nhận được sự hiện diện của các linh hồn từ lâu và đã trở nên mạnh mẽ hơn, khôn ngoan hơn và tôn trọng hơn sự cân bằng mong manh giữa người sống và người chết. Công việc của họ vẫn chưa kết thúc, vẫn còn nhiều điều bí ẩn cần khám phá, nhiều bí mật bị chôn vùi trong các bụi thời gian. Nhưng họ đã sẵn sàng, được trang bị những kiến thức và kinh nghiệm đã thu được. Họ sẽ tiếp tục hành trình tìm kiếm, tôn vinh quá khứ và bảo tồn di sản của nó cho thế hệ tương lai. Và khi họ nhìn lại lối vào lăng mộ Tutankhamun, giờ đây đã tắm trong ánh sáng vàng của mặt trời mọc, họ cảm thấy một cảm giác thành tựu và thỏa mãn. Họ đã giải mã được lời nguyền, khôi phục hòa bình cho các linh hồn cổ xưa và có tác động lâu dài đến thế giới khảo cổ học. Thung lũng các vị vua còn ẩn chứa nhiều bí mật hơn. Jonathan và nhóm của anh quyết tâm khám phá chúng, đưa quá khứ ra ánh sáng và tôn vinh di sản của những người đi trước. Chương 4, Nỗi ám ảnh của công chúa. Phần 1, Linh hồn của công chúa. Cái nóng ngột ngạt của sa mạc Ai Cập đã nhường chỗ cho cái ôm mát mẻ của màn đêm. Bãi cát và đá rộng lớn tắm bình trong ánh sáng bạc của trăng tròn, tạo nên những bóng đen kỳ lạ nhảy múa cùng những lời thì thầm của quá khứ. Tiến sĩ Jonathan River và nhóm các nhà khảo cổ học của ông ngồi trong trại tạm bợ của họ ở ngoại ô thung lũng các vị vua, không khí nặng nề vì căng thẳng về những khám phá gần đây của họ. Họ đã giải mã thành công một phần lời nguyền cổ xưa đã đeo bám họ kể từ khi lăng mộ Tutankhamun được mở ra. Những xác ướp trẻ em đã được đưa về nơi an nghỉ của cha, những nỗi ám ảnh đã lắng xuống nhưng cảm giác bất an vẫn còn đọng lại. Jonathan biết rằng cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc, còn một linh hồn nữa cần được họ chú ý, linh hồn của Ankhesen, nữ hoàng yêu quý của Tutankhamun. Jonathan ngồi bên chiếc bàn gỗ, xung quanh là những văn bản và bản đồ cổ. Tâm trí anh quay cuồng với những suy nghĩ khi anh cố gắng ghép những mảnh còn lại của lời nguyền lại với nhau. Ánh sáng nhấp nháy của những chiếc đèn lồng đổ bóng dài lên những bức tường bạc của lều, tạo nên một bầu không khí gần như thanh tao. Màn đêm tĩnh lặng, thỉnh thoảng có tiếng gió sa mạc xào xạc. Jonathan, cậu có nghĩ tinh thần của nữ hoàng vẫn còn bất ổn không? Emily Carter, chuyên gia về ngôn ngữ cổ của họ, hỏi khi cô ngồi cùng bàn với anh. Đôi mắt cô đầy lo lắng, phản ánh mức độ nghiêm trọng của hoàn cảnh của họ. Jonathan nhìn lên từ những ghi chú của mình, lông mày nhíu lại suy nghĩ. Tôi tin là vậy, Emily. Chúng ta đã giải quyết xong bọn trẻ, nhưng linh hồn của Ankhesen vẫn bị ràng buộc với thế giới này. Lời nguyền nhằm bảo vệ cả gia đình, và nỗi đau khổ của cô ấy có thể gắn liền với việc cô ấy phải chia tay Tutankhamun. David Foster, chuyên gia thiết bị, bước vào lều mang theo một chồng ảnh mới chụp từ những chuyến khám phá gần đây của họ. Có thể bạn sẽ muốn xem những thứ này, anh nói, trải những bức ảnh ra khắp bàn. Những hình ảnh cho thấy nội thất bên trong lăng mộ Tutankhamun, tập trung vào những bức tường được trang trí phức tạp và nhiều hiện vật khác nhau mà họ đã phát hiện được. Đôi mắt của Jonathan bị thu hút bởi một bức ảnh cụ thể, một bức ảnh cận cảnh của bức tranh treo tường miêu tả Ankhesen. Đôi mắt cô như dõi theo anh, tràn ngập nỗi buồn vượt thời gian. Cô ấy đang cố liên lạc với chúng ta, Jonathan thì thầm,
ánh mắt dán chặt vào bức ảnh. Chúng ta cần hiểu thông điệp của cô ấy. Emily gật đầu, vẻ mặt kiên quyết. Chúng ta nên bắt đầu bằng việc kiểm tra những dòng chữ và hiện vật liên quan đến cô ấy. Chắc chắn có điều gì đó mà chúng ta đã bỏ qua. Nhóm đã dành vài giờ tiếp theo để xem xét tỉ mỉ các ghi chú và đồ tạo tác của họ. Họ so sánh những dòng chữ trên tường của ngôi mộ với những văn bản cổ mà họ mang theo. Emily đã dịch các chữ tượng hình, khả năng thông thạo tiếng Ai Cập cổ của cô chứng tỏ là vô giá. Khi màn đêm buông xuống, cảm giác cấp bách bao trùm cả đội. Những chiếc đèn lồng tỏa ánh sáng ấm áp lên các văn bản và hiện vật, nhưng nhiệt độ dường như giảm xuống, một cơn ớn lạnh bao trùm khắp trại. Không khí trở nên nặng nề, và một sự im lặng bất thường bao trùm, chỉ bị phá vỡ bởi tiếng giấy xào xạc và thỉnh thoảng có tiếng gió thì thầm. Đột nhiên, vạt lều rung lên dữ dội, như thể bị một cơn gió bất chợt thổi vào. Những ngọn lửa đèn lồng bập bùng, tạo ra những cái bóng kỳ quái dường như đang chuyển động có sinh mệnh riêng. Jonathan và Emily trao nhau những ánh mắt lo lắng, tim họ cùng đập thình thịch. Bạn có cảm thấy điều đó không? Emily thì thầm, giọng cô run rẩy. Jonathan gật đầu, mắt anh quét khắp căn phòng. Đúng, là cô ấy, linh hồn của Ankhesen ở đây. Nhiệt độ tiếp tục giảm, và một tiếng than khóc yếu ớt, thê lương vang vọng khắp trại. Âm thanh đó đầy ám ảnh, chứa đầy nỗi buồn khó tả khiến họ ớn lạnh sống lưng. Cả nhóm rút vào nhau, nỗi sợ hãi hiện rõ khi họ cố gắng hiểu hiện tượng này. Ankhesen, Jonathan gọi, giọng anh đều đều bất chấp nỗi sợ hãi đang siết chặt trái tim anh. Chúng tôi nghe thấy bạn, chúng tôi muốn giúp bạn, xin vui lòng cho chúng tôi biết bạn cần gì. Tiếng than khóc ngày càng to hơn, dai dẳng hơn, và những cái bóng trên tường lều dường như dịch chuyển và xoáy tròn, mang những hình dạng khó có thể giải thích được. Cả nhóm nín thở chờ đợi phản hồi, và rồi, cô ấy xuất hiện. Hình bóng một người phụ nữ hiện ra ở giữa lều, hình dáng của cô ấy trong mờ và lung linh với ánh sáng mờ nhạt như của thế giới khác. Cô ấy mặc trang phục truyền thống của một nữ hoàng Ai Cập cổ đại, mái tóc dài được trang trí bằng những bím tóc phức tạp và đồ trang sức bằng đá quý. Đôi mắt cô chứa đầy nỗi buồn sâu thẳm, dán chặt vào mắt Jonathan. Ankhesen, Jonathan thở ra, giọng anh gần như thì thầm. Linh hồn của nữ hoàng bay lượn trước mặt họ, sự hiện diện của bà vừa đáng kinh ngạc vừa đáng sợ. Cô giơ tay lên, chỉ về phía bức ảnh trên bàn, hình ảnh bức tranh tường vẽ chân dung cô. Trả tôi lại cho anh ấy, cô nói, giọng cô vang vọng đầy ám ảnh. Chỉ khi đó tôi mới tìm thấy sự bình yên. Emily bước tới, nỗi sợ hãi nhường chỗ cho quyết tâm. Chúng tôi sẽ làm vậy, Ankhesen. Chúng tôi sẽ làm mọi thứ trong khả năng của mình để đoàn tụ bạn với Tutankhamun. Ánh mắt của linh hồn dịu lại, và trong khoảnh khắc, nỗi buồn trong mắt cô dường như tan biến. Cô gật đầu, hình dáng cô lung linh trước khi từ từ biến mất trong bóng tối. Cả đội đứng im lặng sửng sốt, sự thật về cuộc gặp gỡ của họ dần chìm sâu vào trong. Jonathan cảm thấy lòng quyết tâm dâng trào. Giờ đây họ đã có một chỉ thị rõ ràng, tái hợp tinh thần của Ankhesen với Tutankhamun. Nhưng bằng cách nào? Chúng ta cần tìm hiểu thêm về việc chôn cất bà và mối liên hệ giữa nó với Tutankhamun, Jonathan nói, tâm trí anh đang quay cuồng. Chắc chắn phải có manh mối trong ghi chép lịch sử và bản thân ngôi mộ. Emily gật đầu và với tay lấy ghi chú của mình. Tôi sẽ bắt đầu bằng việc kiểm tra những dòng chữ liên quan đến việc chôn cất cô ấy. Chắc chắn chúng ta đã bỏ sót điều gì đó. David, vẫn còn run trước cuộc chạm trán, đã thu dọn thiết bị của mình. Tôi sẽ xem lại các bức ảnh, xem có gì nổi bật không. Nhóm làm việc suốt đêm, được thúc đẩy bởi ý thức mới về mục đích. Sự hiện diện của linh hồn Ankhesen đã mang lại cho họ một mục tiêu rõ ràng, nhưng con đường đạt được nó lại đầy rẫy những điều không chắc chắn. Khi ánh bình minh đầu tiên bắt đầu ló dạng, tỏa ánh vàng rực rỡ lên sa mạc, Emily đã tạo ra một bước đột phá. Cô đang nghiên cứu một loạt chữ tượng hình trên một mảnh của một tấm bia cổ, mắt cô đỏ hoe vì thiếu ngủ. Jonathan, nhìn này, cô nói, giọng đầy phấn khích. Những dòng chữ này mô tả chi tiết một nghi lễ nhằm đoàn tụ linh hồn của một cặp vợ chồng hoàng gia ở thế giới bên kia. Nó cực kỳ phức tạp, nhưng tôi nghĩ đó có thể là thứ chúng ta cần. Jonathan nghiêng người về phía tấm bảng, mắt anh quét qua văn bản cổ. Nghi thức được mô tả thực sự rất phức tạp, bao gồm một loạt lời cầu khẩn, lễ vật và hành động mang tính biểu tượng nhằm hướng dẫn các linh hồn đến nơi an nghỉ vĩnh hằng. Chính là thế, Jonathan nói, giọng anh đầy quyết tâm, chúng ta cần thực hiện nghi lễ này. Đây là cơ hội tốt nhất để chúng ta giúp Ankhesen tìm lại hòa bình. Nhóm đã dành vài ngày tiếp theo để chuẩn bị cho nghi lễ. Họ thu thập những vật liệu cần thiết, dầu thiên, hương trầm và đồ ăn thức uống. Họ luyện tập những lời cầu nguyện, đảm bảo rằng mọi lời nói đều được nói chính xác, mọi cử chỉ đều chính xác. Vào đêm diễn ra nghi lễ,
Cả nhóm tập trung tại phòng chôn cất lăng mộ Tutankhamun. Không khí tràn ngập sự chờ đợi, bầu không khí tràn ngập ý thức về mục đích, ánh đuốc bập bùng đổ bóng dài lên tường, mùi hương trầm tràn ngập không khí. Jonathan đứng đầu nhóm, tay cầm tấm bia cổ có hướng dẫn nghi lễ. Emily và David đứng cạnh anh, vẻ mặt kiên quyết. Những người còn lại trong đội đứng thành vòng tròn quanh quan tài, mắt họ dán chặt vào Jonathan. Anh ta bắt đầu nghi lễ bằng một loạt lời cầu nguyện, giọng nói đều đều và rõ ràng. Những lời cổ xưa tuôn ra từ môi anh, một lời cầu xin sự hướng dẫn và bảo vệ từ các vị thần. Cả nhóm cùng tham gia, giọng của họ hòa vào nhau thành một bản thánh ca đầy ám ảnh vang vọng khắp căn phòng. Họ dâng lễ vật, đặt chúng một cách cung kính trước quan tài. Không khí trở nên ấm áp hơn, một cơn gió nhẹ thổi qua căn phòng, mang theo cảm giác bình yên. Cả đội có thể cảm nhận được sự hiện diện của các linh hồn, đang quan sát, chờ đợi. Khi nghi lễ diễn ra, Jonathan kêu gọi các vị thần đoàn tụ linh hồn của Tutankhamun và Ankhesen. Ông nói về tình yêu của họ, mối ràng buộc lâu dài và ước muốn có được hòa bình vĩnh cửu của họ. Căn phòng dường như tỏa ra thứ ánh sáng vàng dịu nhẹ, bầu không khí tràn đầy năng lượng của thế giới khác. Những lời cuối cùng của nghi lễ được nói ra, cả đội nín thở chờ đợi một dấu hiệu. Không khí tĩnh lặng, căn phòng im lặng, âm thanh duy nhất là nhịp đập của trái tim họ. Và rồi, dần dần, hình bóng của Tutankhamun và Ankhesen xuất hiện trước mặt họ, hình dáng của họ lấp lánh ánh sáng rực rỡ. Họ đứng tay, trong mắt họ tràn ngập sự bình yên và biết ơn sâu sắc. Cảm ơn, Ankhesen nói, giọng cô như một lời thì thầm nhẹ nhàng vang vọng khắp căn phòng. Bạn đã đoàn tụ chúng tôi, bây giờ chúng tôi có thể yên nghỉ. Các linh hồn bắt đầu mờ dần, hình dạng của họ tan biến vào ánh sáng vàng. Căn phòng trở nên ấm áp hơn, cảm giác bình yên tràn ngập. Cả đội đứng kinh ngạc, trong lòng tràn ngập cảm giác thành tựu và tôn kính sâu sắc. Khi các linh hồn biến mất, ánh sáng vàng vẫn còn, tỏa ánh sáng ấm áp lên ngôi mộ. Nhóm nghiên cứu biết rằng họ đã thành công, họ đã giúp Ankhesen và Tutankhamun tìm được nơi an nghỉ vĩnh hằng. Jonathan cảm thấy dâng trào niềm tự hào và lòng biết ơn. Họ đã đối mặt với những điều chưa biết, đã đối đầu với những linh hồn cổ xưa và đã giành được chiến thắng. Họ đã tôn vinh di sản của Tutankhamun và gia đình ông, và khi làm như vậy, họ đã hiểu sâu hơn về sức mạnh và bí ẩn của quá khứ. Nỗi ám ảnh của công chúa đã chấm dứt nhưng hành trình khám phá vẫn còn lâu mới kết thúc. Thung lũng các vị vua vẫn còn ẩn chứa nhiều bí mật. Jonathan và nhóm của anh quyết tâm khám phá chúng, đưa quá khứ ra ánh sáng và tôn vinh di sản của những người đi trước. Khi rời ngôi mộ, ánh bình minh đầu tiên ló dạng ở phía chân trời. Họ biết rằng cuộc hành trình đã thay đổi họ mãi mãi. Họ đã chứng kiến sức mạnh của ma thuật cổ xưa, cảm nhận được sự hiện diện của các linh hồn từ lâu và đã trở nên mạnh mẽ hơn, khôn ngoan hơn và tôn trọng hơn sự cân bằng mong manh giữa người sống và người chết. Công việc của họ vẫn chưa kết thúc, vẫn còn nhiều điều bí ẩn cần khám phá, nhiều bí mật bị chôn vùi trong các bụi thời gian, nhưng họ đã sẵn sàng, được trang bị những kiến thức và kinh nghiệm đã thu được. Họ sẽ tiếp tục hành trình tìm kiếm, tôn vinh quá khứ và bảo tồn di sản của nó cho thế hệ tương lai. Và khi họ nhìn lại lối vào lăng mộ Tutankhamun, giờ đây đã tắm trong ánh sáng vàng của mặt trời mọc, họ cảm thấy một cảm giác thành tựu và thỏa mãn. Họ đã đoàn tụ các linh hồn, khôi phục hòa bình cho các linh hồn cổ xưa và có tác động lâu dài đến thế giới khảo cổ học. Thung lũng các vị vua còn ẩn chứa nhiều bí mật hơn nữa. Jonathan và nhóm của anh quyết tâm khám phá chúng, đưa quá khứ ra ánh sáng và tôn vinh di sản của những người đi trước. Chương 4, Nỗi ám ảnh của công chúa. Phần 2, nỗ lực xoa dịu các tinh linh. Những ngày sau lần tiếp xúc đầu tiên với linh hồn của Ankhesen là một loạt hoạt động và căng thẳng. Tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông biết rằng họ đã thực hiện được một bước quan trọng khi thừa nhận sự hiện diện của nữ hoàng, nhưng nhiệm vụ của họ vẫn chưa hoàn thành. Việc đoàn tụ Ankhesen với Tutankhamun yêu quý của cô chỉ là bước khởi đầu. Họ cần tìm cách xoa dịu tinh thần của cô và đảm bảo những nỗi ám ảnh sẽ chấm dứt vĩnh viễn. Jonathan ngồi ở bàn làm việc trong trại căn cứ của họ, xung quanh là những văn bản cổ, những cuốn sổ tay hiện đại và bộ sưu tập hiện vật ngày càng tăng. Trại diễn ra sôi nổi, mỗi thành viên trong đội đều tập trung vào nhiệm vụ cụ thể của mình. Emily Carter, nhà ngôn ngữ học, đang nghiên cứu sâu hơn về việc dịch nhiều chữ tượng hình hơn. David Foster, chuyên gia thiết bị của họ, đang xem xét các bức ảnh và bản quét các bức tường của ngôi mộ để tìm bất kỳ chi tiết nào bị bỏ sót. Những thành viên còn lại trong nhóm đang bận rộn lập danh mục và phân tích các phát hiện. Khi Jonathan đang nghiền ngẫm những ghi chép lịch sử, một tiếng gõ vào khung gỗ của chiếc lều đã đưa anh trở lại hiện tại. Đó là tiến sĩ Sarah Williams,
một chuyên gia về các nghi lễ của người Ai Cập cổ đại và là người mới được bổ sung vào nhóm của họ. Cái nhìn sâu sắc của cô đã được chứng minh là vô giá. Jonathan, tôi nghĩ tôi đã tìm thấy thứ gì đó có thể giúp ích, Sarah nói, cầm một cuộn giấy trông cũ hơn bất cứ thứ gì họ đã phát hiện trước đó. Đôi mắt Jonathan sáng lên đầy thích thú. Anh có gì thế? Cuộn giấy này trình bày chi tiết một loạt các nghi lễ và lễ vật đặc biệt nhằm xoa dịu những linh hồn bồn chồn. Nó toàn diện hơn bất cứ thứ gì chúng tôi từng thấy cho đến nay, cô giải thích, cẩn thận mở cuộn giấy da mỏng manh ra. Nó thậm chí còn đề cập đến một lời cầu khẩn cụ thể dành cho các linh hồn hoàng gia, đó có thể chính xác là những gì chúng ta cần cho Ankhesen. Jonathan nghiêng người tới gần, xem xét chữ viết cổ, đây có thể là chìa khóa, chúng tôi cần đảm bảo rằng chúng tôi có được mọi chi tiết chính xác, nếu chúng ta bỏ lỡ dù chỉ một bước, chúng ta có thể khiến mọi việc trở nên tồi tệ hơn. Sarah gật đầu, vẻ mặt nghiêm túc, tôi đã bắt đầu dịch rồi nhưng nó phức tạp lắm. Chúng tôi cần chuyên môn của Emily để đảm bảo tính chính xác. Jonathan gọi Emily lại, và ngay sau đó cả ba người họ đều mải mê với nhiệm vụ phức tạp là dịch và giải thích cuộn giấy. Không khí trong lều nồng nặc mùi giấy da cũ và âm thanh viết nguệch ngoạc khi họ làm theo những hướng dẫn cổ xưa. Hàng giờ trôi qua hàng ngày khi đội chuẩn bị cho nghi lễ. Quá trình này rất tỉ mỉ, đòi hỏi những vật liệu cụ thể, nhiều vật liệu khó tìm. Họ cần những loại dầu quý hiếm, hương trầm và những lễ vật phù hợp với những mô tả trong cuộn giấy. Mỗi mặt hàng phải là hàng thật, vì những sản phẩm thay thế hiện đại sẽ không đủ. David và một số thành viên khác trong nhóm mạo hiểm đến các thị trấn và khu chợ gần đó để tìm kiếm những món đồ cần thiết. Họ đã tìm được hầu hết những thứ họ cần, mặc dù một số mặt hàng phải được các nghệ nhân địa phương chế tạo theo yêu cầu. Những người vẫn thực hành các phương pháp truyền thống. Những người thợ thủ công địa phương bị hấp dẫn bởi sứ mệnh của đội, sự quan tâm của họ bị khơi dậy bởi những câu chuyện về những lời nguyền cổ xưa và những linh hồn hoàng gia. Khi những sự chuẩn bị cuối cùng được thực hiện, cảm giác mong chờ tràn ngập trại. Nghi lễ sẽ được thực hiện vào lúc nửa đêm, dưới ánh trăng tròn, thời điểm được coi là mạnh mẽ trong niềm tin của người Ai Cập cổ đại về năng lượng tâm linh của nó. Địa điểm được chọn là một khu vực hẻo lánh gần thung lũng các vị vua, tránh xa những con mắt tò mò và những phiền nhiễu hiện đại. Đêm diễn ra nghi lễ đã đến, cả đội tập trung tại địa điểm, hơi thở của họ hiện rõ trong không khí sa mạc mát mẻ. Họ đã dựng một bàn thờ tạm, trang trí bằng các lễ vật và thắp sáng bằng những ngọn đuốc bập bùng. Trăng treo cao trên bầu trời, tỏa ánh sáng bạc lên khung cảnh sa mạc. Jonathan đứng đầu, tay cầm cuộn giấy đã dịch. Anh cảm thấy sức nặng của trách nhiệm đang đè nặng lên mình. Nghi lễ này là hy vọng cuối cùng của họ để xoa dịu linh hồn của Ankhesen và mang lại hòa bình cho nữ hoàng cổ đại. Chúng ta đã sẵn sàng chưa? Anh hỏi, giọng đều đều nhưng đầy căng thẳng. Các thành viên trong nhóm gật đầu, khuôn mặt của họ thể hiện sự quyết tâm và lo lắng. Emily và Sarah đứng hai bên Jonathan, sẵn sàng hỗ trợ khi thực hiện các lời kêu gọi và đảm bảo mọi bước đều được thực hiện chính xác. Jonathan hít một hơi thật sâu và bắt đầu nghi lễ. Ông bắt đầu với một loạt lời cầu nguyện, kêu gọi các vị thần và nữ thần của Ai Cập cổ đại phù hộ cho nỗ lực của họ. Giọng anh vang vọng trong đêm tĩnh mịch, từng chữ được phát âm cẩn thận, từng cử chỉ đều có chủ ý, cả nhóm cùng tham gia. Giọng của họ tạo thành một bản thánh ca hài hòa vang vọng sự tĩnh lặng của sa mạc, không khí như tràn đầy năng lượng. Những ngọn đuốc bập bùng như đáp lại lời cầu xin của họ. Khi họ thực hiện nghi lễ, Jonathan trình bày từng lễ vật một. Họ đặt dầu thiên, hương và thức ăn lên bàn thờ. Mỗi món đều được chuẩn bị và lựa chọn tỉ mỉ theo ý nghĩa biểu tượng của nó. Mùi hương đốt tràn ngập trong không khí, hòa lẫn với làn gió đêm mát lạnh. Emily bước tới để đọc một lời cầu nguyện cổ xưa. Giọng cô ấy không hề dao động bất chấp nhiệm vụ nặng nề của họ. Cô kêu gọi linh hồn của Ankhesen, cầu xin cô chấp nhận lễ vật của họ và tìm thấy hòa bình. Những lời nói trôi chảy với nhịp điệu gần như âm nhạc, len lỏi qua màn đêm như một câu thần chú. Nhiệt độ xung quanh dường như càng giảm xuống, một luồng ánh sáng mờ nhạt bắt đầu tỏa ra từ tế đàn. Cả đội trao nhau những cái nhìn cảnh giác nhưng vẫn tiếp tục nghi lễ, quyết tâm của họ không hề lay chuyển. Sarah tiếp tục thực hiện một loạt động tác tay phức tạp được mô tả trong cuộn giấy. Những cử chỉ này nhằm hướng dẫn linh hồn hướng tới lễ vật và đảm bảo cô ấy sẽ chấp nhận. Bàn tay cô di chuyển với sự chính xác điêu luyện, mỗi chuyển động đều có chủ ý và duyên dáng. Jonathan cảm thấy một cảm giác ngứa ran trong không khí, như thể chính kết cấu của thực tế đang dịch chuyển xung quanh họ. Anh tiếp tục những lời cầu nguyện, giọng anh ngày càng mạnh mẽ hơn theo từng từ. Họ đang tiến gần đến cao trào của nghi lễ, thời điểm mà họ biết liệu nỗ lực của mình có thành công hay không. Ankhesen, nữ hoàng yêu quý của Tutankhamun,
Hãy nghe lời cầu xin của chúng tôi, Jonathan gọi lớn, giọng vang lên với cảm giác khẩn cấp. Chúng tôi tặng các bạn những món quà này, biểu tượng cho sự tôn trọng và mong muốn hòa bình của chúng tôi. Hãy chấp nhận chúng và để tinh thần của bạn được nghỉ ngơi. Ánh sáng xung quanh bàn thờ ngày càng tăng lên và cả nhóm cảm thấy một làn sóng năng lượng tràn qua họ. Không khí vang lên một sự hiện diện hữu hình, và họ có thể cảm nhận được linh hồn của Ankhesen đang đến gần. Một tiếng than khóc nhẹ nhàng, thê lương vang vọng khắp sa mạc, âm thanh giống như âm thanh mà họ đã nghe thấy trong lần chạm trán đầu tiên. Những ngọn đuốc bập bùng dữ dội, tạo ra những cái bóng nhảy múa dường như có sự sống riêng. Sau đó, cô ấy xuất hiện, linh hồn của Ankhesen hiện hình trước mắt họ, hình dạng của cô ấy rõ ràng và sáng ngời hơn trước. Cô lơ lửng phía trên bàn thờ, mắt dán chặt vào lễ vật, cả đội nín thở, tim đập đồng loạt. Ankhesen, Jonathan nói, giọng rung lên vì sợ hãi, chúng tôi đã làm như bạn yêu cầu, xin hãy nhận lấy sự cúng dường của chúng tôi và tìm thấy sự bình yên. Linh hồn của hoàng hậu nhìn chằm chằm vào lễ vật, vẻ mặt khó hiểu, cô đưa tay ra, bàn tay trong mờ lướt qua từng món đồ, như thể đang kiểm tra tính xác thực của chúng. Cả đội im lặng theo dõi, số phận của họ đang ở thế cân bằng. Sau khoảng thời gian tưởng chừng như vô tận, vẻ mặt của Ankhesen dịu lại, cô nhìn Jonathan, ánh mắt tràn đầy sự biết ơn và một chút buồn bã. Cảm ơn anh, cô thì thầm, giọng cô như làn gió nhẹ vuốt ve tai họ. Những nỗ lực của bạn đã chạm đến trái tim tôi sẽ chấp nhận lời đề nghị của bạn. Linh hồn bắt đầu tỏa sáng hơn, hình dáng của cô ấy trở nên thanh tao hơn. Các lễ vật trên bàn thờ dường như lung linh, tinh chất của chúng hòa quyện với linh hồn của hoàng hậu. Không khí trở nên ấm áp hơn và một cảm giác bình yên sâu sắc bao trùm cả đội. Cầu mong bạn tìm thấy sự bình yên mà bạn tìm kiếm, Ankhesen, Jonathan nói, giọng đầy tôn kính. Linh hồn của nữ hoàng gật đầu, hình dáng của bà từ từ tan biến vào màn đêm, ánh sáng mờ dần, và những ngọn đuốc trở lại trạng thái nhấp nháy đều đặn. Sa mạc lại im lặng một lần nữa, nhưng cảm giác bình yên vẫn còn đó. Cả nhóm đứng im lặng suy ngẫm, sức nặng của thành tích đè nặng lên họ. Họ đã xoa dịu tinh thần của Ankhesen, tôn vinh ký ức của cô và mang lại cho cô sự bình yên mà cô hằng tìm kiếm từ lâu. Khi họ quay trở lại trại, Jonathan cảm thấy một cảm giác thỏa mãn sâu sắc. Họ đã đối mặt với những điều chưa biết và giành chiến thắng. Những nỗ lực của họ được hướng dẫn bởi sự tôn trọng và kính trọng đối với quá khứ. Nỗi ám ảnh của công chúa đã kết thúc nhưng hành trình khám phá của họ vẫn tiếp tục. Sáng hôm sau, cả nhóm tập trung lại để thảo luận về sự việc xảy ra tối hôm trước. Bầu không khí nhẹ nhàng hơn, sự căng thẳng đã đeo bám họ trong nhiều tuần giờ được thay thế bằng cảm giác thân thiết và thành tựu. Chúng tôi đã làm được, Emily nói, một nụ cười nở rộng trên khuôn mặt cô. Chúng tôi thực sự đã làm được điều đó. Sarah gật đầu, đôi mắt cô sáng lên đầy tự hào. Linh hồn của Ankhesen đã tìm được sự bình yên, nhờ tất cả các bạn. Đây là khoảnh khắc chúng tôi sẽ không bao giờ quên. David vẫn còn ngạc nhiên trước những bức ảnh anh chụp trong nghi lễ, nói thêm, những hình ảnh này sẽ là vô giá đối với hồ sơ của chúng tôi. Chúng nắm bắt được năng lượng và sự hiện diện mà tất cả chúng tôi đều cảm nhận được. Jonathan nhìn quanh đội của mình, trái tim anh dâng trào vì biết ơn. Đây là nỗ lực của cả nhóm. Chúng tôi tôn vinh Ankhesen và Tutankhamun, đồng thời chúng tôi đã học được rất nhiều về sức mạnh của các nghi lễ cổ xưa cũng như sự tôn trọng mà chúng tôi phải thể hiện với những linh hồn cổ xưa này. Nhóm đã dành vài ngày tiếp theo để ghi lại những phát hiện của họ, đảm bảo rằng kinh nghiệm và kiến thức họ thu được sẽ được lưu giữ cho các thế hệ tương lai. Họ biết rằng công việc của họ sẽ có tác động lâu dài đến lĩnh vực khảo cổ học, làm sáng tỏ những bí ẩn trong quá khứ và mối liên hệ mạnh mẽ giữa người sống và người chết. Khi họ thu dọn trại và chuẩn bị rời thung lũng các vị vua, Jonathan nhìn lại lăng mộ Tutankhamun lần cuối. Anh cảm nhận được mối liên hệ sâu sắc với vị pharaoh cổ đại và gia đình ông, một mối liên kết được hình thành qua cuộc hành trình chung của họ. Nỗi ám ảnh đã qua, nhưng những bài học họ học được sẽ ở lại với họ mãi mãi. Họ đã chứng kiến sức mạnh của tình yêu, sức mạnh của những lời nguyền cổ xưa và tầm quan trọng của việc tôn vinh quá khứ. Cuộc hành trình đã thay đổi họ và họ sẵn sàng tiếp tục hành trình tìm kiếm, trang bị những kiến thức mới và sự tôn trọng đối với thế giới cổ đại. Khi họ rời thung lũng các vị vua, ánh bình minh đầu tiên ló dạng ở phía chân trời, họ biết rằng cuộc hành trình của họ chỉ mới bắt đầu. Vẫn còn nhiều bí mật cần khám phá, nhiều bí ẩn cần giải đáp, nhưng họ đã sẵn sàng, thống nhất trong mục đích của mình và được thúc đẩy bởi niềm đam mê khám phá chung. Và khi họ nhìn lại lối vào lăng mộ Tutankhamun, giờ đây đã tắm trong ánh sáng vàng của mặt trời mọc, họ cảm thấy một cảm giác thành tựu và thỏa mãn. Họ đã xoa dịu tinh thần, tôn vinh quá khứ và tạo ra tác động lâu dài đến thế giới khảo cổ học.
Thung lũng các vị vua còn ẩn chứa nhiều bí mật hơn, và Jonathan và nhóm của anh quyết tâm khám phá chúng, đưa quá khứ ra ánh sáng và tôn vinh di sản của những người đi trước. Cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc, nhưng họ sẵn sàng đối mặt với bất kỳ thử thách nào ở phía trước, được hướng dẫn bởi trí tuệ và kinh nghiệm họ có được. Chương 5, Bảo tàng những điều kinh hoàng. Phần 1, Sức mạnh bóng tối của các xác ướp. Các hiện vật từ lăng mộ của Tutankhamun đã được chuyển đến Bảo tàng Đại Ai Cập ở Cairo với sự phô trương rầm rộ. Bảo tàng, một công trình kiến trúc hiện đại tuyệt vời được thiết kế để lưu giữ và bảo tồn các kho báu cổ xưa của Ai Cập, đã dành toàn bộ một phần cho vị pharaoh trẻ tuổi và gia đình ông. Đoạn đường này dự kiến sẽ thu hút hàng triệu du khách, háo hức được chiêm ngưỡng cận cảnh các di tích huyền thoại. Tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông cảm thấy vừa nhẹ nhõm vừa tự hào khi những hiện vật cuối cùng được đặt cẩn thận trong ngôi nhà mới của họ. Họ đã phải chịu đựng rất nhiều để đưa những mảnh lịch sử này ra ánh sáng, và giờ đây, cuối cùng họ cũng có thể yên nghỉ khi biết rằng những khám phá của họ sẽ được bảo tồn và đánh giá cao. Tuy nhiên, cảm giác chiến thắng chỉ tồn tại trong thời gian ngắn. Từ thời điểm các xác ướp được chuyển vào bảo tàng, những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu diễn ra. Ban đầu, những sự cố chỉ là nhỏ, ánh đèn nhấp nháy, những cơn gió lạnh đột ngột và cảm giác bất an khi bị theo dõi. Các nhân viên cho rằng những sự kiện này là do hệ thống điện tử mở rộng của tòa nhà hoặc sự ổn định tự nhiên của cấu trúc mới. Nhưng càng ngày, hiện tượng này càng dữ dội và nguy hiểm hơn. Nó bắt đầu với những đứa trẻ. Các nhóm học sinh là những vị khách đầu tiên đến với cuộc triển lãm mới, và nhiều học sinh trẻ bị thu hút bởi xác ướp của các con gái Tutankhamun. Những xác ướp nhỏ bé và mỏng manh này được đặt trong tủ kính cùng với cha của chúng. Những đứa trẻ bị mê hoặc bởi những câu chuyện về Ai Cập cổ đại, áp sát vào tấm kính, khuôn mặt chúng sáng lên sự tò mò và ngạc nhiên. Một ngày nọ, một giáo viên để ý thấy một cậu bé, Ahmed, đang đứng sững sờ trước chiếc hộp đựng xác ướp của công chúa trẻ. Sắc mặt hắn tái nhợt, đôi mắt mở to đầy sợ hãi. Thầy gọi tên cậu nhưng cậu không trả lời. Khi cô chạm vào vai anh ngã xuống sàn, bất tỉnh. Ahmed được đưa đến bệnh viện, nơi các bác sĩ không thể tìm thấy điều gì bất thường về thể chất của anh ấy. Nhiều giờ sau, anh tỉnh dậy, cơ thể yếu ớt và da lạnh. Anh không thể nhớ chuyện gì đã xảy ra, chỉ nhớ rằng anh cảm thấy một sự hiện diện áp đảo, một bóng tối dường như thấm vào chính con người anh. Khi tin tức về vụ việc lan rộng, nhiều trẻ em bắt đầu kể lại những trải nghiệm kỳ lạ. Họ có cảm giác như thể ánh mắt của các xác ướp đang dõi theo họ, nghe thấy những lời thì thầm bằng ngôn ngữ cổ xưa và nhìn thấy những bóng đen thoáng qua khóe mắt họ. Thêm một số trẻ em ngất xỉu hoặc đổ bệnh sau khi tham quan triển lãm. Mỗi trường hợp đều gây bối rối và đáng báo động như lần trước. Jonathan, người vẫn tham gia bảo tàng để đảm bảo việc chăm sóc thích hợp các hiện vật, đã vô cùng lo lắng trước những báo cáo này. Ông biết rằng những xác ướp không chỉ là di tích lịch sử, họ mang theo mình sức nặng của những lời nguyền cổ xưa và những linh hồn mạnh mẽ. Không ngừng nghỉ, ông triệu tập một cuộc họp khẩn cấp với giám đốc bảo tàng, tiến sĩ Nadia Hassan, và những người còn lại trong nhóm của ông. Khi họ tập trung tại phòng họp nhìn ra khu triển lãm, bầu không khí rất căng thẳng. Chúng ta không thể bỏ qua những gì đang xảy ra, Jonathan nói, giọng buồn bã. Những sự cố này quá thường xuyên và quá cụ thể để có thể chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Các xác ướp đang gây ra một số ảnh hưởng và điều đó ảnh hưởng đến trẻ em nhiều nhất. Tiến sĩ Hassan, một phụ nữ thực dụng có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực này, chậm rãi gật đầu. Tôi đã xem lại đoạn phim an ninh và nói chuyện với nhân viên. Không có lời giải thích hợp lý cho những gì đang xảy ra, nhưng tôi không thể bác bỏ những bằng chứng trước mặt chúng ta. Chúng ta cần phải hành động. Emily Carter, người đóng vai trò quan trọng trong việc dịch các văn bản cổ, nghiêng người về phía trước. Chúng ta cần xem xét khả năng linh hồn của các công chúa không được yên nghỉ. Họ có thể đang phản ứng với việc bị tách khỏi Ankhesen và Tutankhamun, hoặc họ có thể đang tìm kiếm thứ gì đó mà chúng tôi chưa khám phá ra. David Foster, chuyên gia thiết bị, nói thêm, chúng tôi cần bảo đảm an toàn cho cuộc triển lãm và tiến hành một cuộc điều tra kỹ lưỡng. Nếu có các thế lực siêu nhiên đang hoạt động, chúng ta phải tìm cách hiểu và nếu có thể thì vô hiệu hóa chúng. Nhóm đã đồng ý về một kế hoạch hành động. Họ sẽ tạm thời đóng cửa cuộc triển lãm cho công chúng và thiết lập thiết bị giám sát để nắm bắt mọi điều bất thường. Họ cũng sẽ tham khảo ý kiến của các chuyên gia về những lời nguyền cổ xưa và các hiện tượng siêu nhiên, hy vọng tìm ra giải pháp có thể bảo vệ cả hiện vật và du khách đến bảo tàng. Khi màn đêm buông xuống, bảo tàng vắng bóng du khách, chỉ còn lại đội và một số nhân viên an ninh. Họ làm việc nhanh chóng, lắp đặt camera, cảm biến chuyển động và thiết bị chụp ảnh nhiệt xung quanh triển lãm.
Họ cũng đặt thiết bị âm thanh nhạy cảm để ghi lại mọi âm thanh lạ có thể xảy ra. Jonathan cảm thấy ớn lạnh khi bước qua hành lang thiếu ánh sáng, những tủ kính lấp lánh một cách kỳ quái dưới ánh sáng nhân tạo. Những xác ướp nằm im lặng bên trong, khuôn mặt của họ bị che khuất bởi những lớp vải lanh và hàng thiên niên kỷ trôi qua. Tuy nhiên, anh có thể cảm nhận được một sự hiện diện, một nhận thức đầy cảnh giác dường như phát ra từ những tàn tích cổ xưa. Khi đồng hồ điểm quá nửa đêm, cả nhóm tập trung tại phòng điều khiển, xem truyền hình trực tiếp từ camera. Trong một thời gian, mọi thứ dường như bình thường. Hội trường yên tĩnh, các vụ án không bị xáo trộn. Sau đó, nhiệt độ trong khu trưng bày bắt đầu giảm xuống. Các camera nhiệt ghi lại một cảm giác lạnh đột ngột, bất thường, tập trung xung quanh xác ướp của các công chúa. Thiết bị âm thanh bắt được những tiếng thì thầm yếu ớt, không rõ ràng nhưng không thể phủ nhận là có. Jonathan nghiêng người về phía trước, mắt dán chặt vào màn hình. Hãy nhìn vào các chỉ số nhiệt, giống như sức nóng đang bị hút ra khỏi khu vực đó vậy. Emily gật đầu, mặt cô tái nhợt, và hãy lắng nghe những lời thì thầm đó. Đó không chỉ là tiếng ồn xung quanh, có điều gì đó, hoặc ai đó, đang cố gắng giao tiếp. David điều chỉnh mức âm thanh, cố gắng tách biệt các giọng nói. Khi anh làm vậy, một tiếng than khóc lớn, thê lương vang vọng qua loa, khiến mọi người trong phòng giật mình. Cái quái gì thế? Bác sĩ Hassan kêu lên, mắt mở to sợ hãi. Trước khi mọi người kịp trả lời, cảm biến chuyển động đã kích hoạt báo động. Máy quay cho thấy một bóng người đang di chuyển qua hành lang, đi ngang qua những chiếc tủ. Hình dáng đó dường như được tạo nên từ chính bóng tối, dịch chuyển và bay đi như làn khói. Jonathan cảm thấy trên trán toát mồ hôi lạnh. Đó không phải là con người, anh thì thầm. Đó là một trong những linh hồn. Hình bóng đó chuyển sang trường hợp của công chúa trẻ hơn. Hình dáng của nó ngày càng rõ ràng hơn. Nó vươn tay ra, xuyên qua tấm kính như thể nó không hề tồn tại. Xác ướp bên trong bắt đầu phát sáng mờ nhạt, ánh sáng rung động mạnh dần theo từng giây trôi qua. Chúng ta cần phải làm gì đó, David khẩn trương nói. Chúng ta không thể chỉ ngồi đây và xem. Jonathan gật đầu, tâm trí anh đang quay cuồng. Chúng ta cần thực hiện một nghi lễ quản thúc, thứ gì đó có thể kiềm chế tinh thần cho đến khi chúng ta có thể tìm ra cách giải phóng nó đúng cách. Emily nhanh chóng lấy lại một cuốn sách về những câu thần chú và bùa chú cổ xưa mà họ đã mang theo. Cô lật từng trang, ngón tay run rẩy. Đây, cô nói và chỉ vào một lối đi. Cái này sẽ có tác dụng. Đó là một câu thần chú trói buộc, dùng để giam giữ các linh hồn trong một khu vực được chỉ định. Nhóm vội vã đến nơi triển lãm, hơi thở của họ hiện rõ trong không khí lạnh giá. Jonathan lấy cuốn sách từ tay Emily và bắt đầu niệm những từ cổ xưa, giọng anh đều đều bất chấp nỗi sợ hãi đang gặm nhấm bên trong. Emily và David cũng tham gia, giọng của họ hòa vào nhau thành một câu thần chú hài hòa. Khi họ niệm chú, cái bóng đó quay về phía họ, đôi mắt nó phát ra ánh sáng kỳ quái. Nó phát ra một tiếng rên rỉ, âm thanh tuyệt vọng và giận dữ vang vọng khắp hội trường. Jonathan vượt qua nỗi sợ hãi, tập trung vào lời nói. Không khí xung quanh họ dường như đặc lại, bóng tối càng sâu hơn. Bóng người tiến lên, nhưng cả đội vẫn tiếp tục niệm chú. Giọng của họ ngày càng to hơn và mạnh mẽ hơn. Một rào cản ánh sáng bắt đầu hình thành xung quanh hộp đựng xác ướp, lung linh và tràn đầy năng lượng. Hình bóng đó lùi lại, hình dạng của nó nhấp nháy khi chạm vào rào chắn. Tiếp tục đi, Jonathan hét lên, chúng ta gần đến rồi. Hình bóng đó phát ra một tiếng hét đau khổ cuối cùng trước khi tan biến vào không khí, chỉ để lại một cơn ớn lạnh kéo dài. Rào chắn cứng lại, bao bọc các xác ướp trong ánh sáng bảo vệ. Cả đội hạ tay xuống, hơi thở trở nên hỗn hển. Họ đã thành công trong việc kiềm chế linh hồn, nhưng họ biết đây chỉ là giải pháp tạm thời. Chúng ta cần tìm hiểu xem nó muốn gì, Emily nói, giọng run run. Chúng ta không thể giữ nó mãi được. Jonathan gật đầu, đã đồng ý. Chúng ta cần nghiên cứu sâu hơn về lịch sử của những xác ướp này, hiểu mối liên hệ của chúng với lời nguyền và tìm cách xoa dịu chúng vĩnh viễn. Nhóm đã dành cả đêm để xem lại đoạn phim và phân tích dữ liệu họ thu thập được. Họ liên hệ với các chuyên gia về những lời nguyền cổ xưa và các hiện tượng siêu nhiên, với hy vọng thu thập thêm thông tin và hiểu biết sâu sắc. Khi bình minh ló dạng, cuối cùng họ cũng nghỉ ngơi, kiệt sức nhưng vẫn quyết tâm. Họ biết mình đang phải đối mặt với những thế lực ngoài tầm hiểu biết của mình, nhưng họ quyết tâm tìm ra giải pháp. Sự an toàn của du khách đến bảo tàng và sự tôn nghiêm của các hiện vật cổ phụ thuộc vào điều đó. Ngày hôm sau, bảo tàng vẫn đóng cửa đối với công chúng. Tiến sĩ Hassan đã đưa ra tuyên bố công khai, giải thích rằng họ đang tiến hành nghiên cứu quan trọng và cần đảm bảo an toàn cho các cuộc triển lãm. Cô đảm bảo với công chúng rằng họ sẽ sớm mở cửa trở lại, nhưng riêng tư, cô biết họ đang phải chạy đua với thời gian. Jonathan và nhóm của ông tiếp tục nghiên cứu, đi sâu vào các ghi chép lịch sử,
tham khảo ý kiến của các chuyên gia và phân tích dữ liệu từ đêm hôm trước. Họ khám phá thêm chi tiết về các nghi lễ và tập tục của Ai Cập cổ đại, tìm kiếm bất kỳ manh mối nào có thể giúp họ hiểu được thế lực đen tối đang hoạt động. Khi đào sâu hơn, họ bắt đầu ghép lại một lý thuyết. Tinh thần của các cô con gái của Tutankhamun không chỉ bồn chồn, họ bị ràng buộc bởi một lời nguyền mạnh mẽ, một lời nguyền được đặt ra để bảo vệ họ ở thế giới bên kia, cái này. Tuy nhiên, lời nguyền đã bị xáo trộn bởi việc khai quật và phân tách các xác ướp sau đó. Những thế lực đen tối mà họ đang chứng kiến là biểu hiện của bản chất bảo vệ của lời nguyền, phản ứng lại mối đe dọa từ môi trường mới của họ. Các linh hồn không có bản chất ác độc, nhưng họ bị điều khiển bởi một thế lực cổ xưa và kiên cường để tự vệ. Để phá bỏ lời nguyền và giải phóng các linh hồn, nhóm nghiên cứu nhận ra rằng họ cần phải thực hiện một nghi lễ phức tạp. Một nghi lễ không chỉ đòi hỏi kiến thức và chuyên môn mà còn cả sự tôn trọng sâu sắc đối với những truyền thống cổ xưa mà họ đang phải đối mặt. Khi chuẩn bị cho nghi lễ, họ biết rằng họ đang phải đối mặt với thử thách lớn nhất. Sức mạnh đen tối của các xác ướp rất đáng gờm, nhưng họ quyết tâm vượt qua điều này. Họ sẽ tôn vinh các pharaoh cổ đại, bảo vệ người sống và hy vọng mang lại hòa bình cho những linh hồn bồn chồn. Đêm diễn ra nghi lễ, bảo tàng trở thành một nơi sôi động. Nhóm đã thiết lập các thiết bị cần thiết, thu thập các vật liệu cần thiết và luyện tập các câu thần chú. Họ biết không có chỗ cho sai sót, nghi lễ phải được thực hiện một cách hoàn hảo. Khi nửa đêm đến gần, họ tập trung tại phòng triển lãm, lòng nặng trĩu gánh nặng của những gì họ sắp làm. Họ vào vị trí, ánh mắt chạm nhau trong sự quyết tâm thầm lặng. Jonathan bắt đầu niệm chú, giọng anh đều đều và ra lệnh. Emily và David cũng tham gia, giọng của họ hòa vào nhau thành một bản thánh ca mạnh mẽ. Không khí trở nên dày đặc năng lượng, nhiệt độ giảm xuống khi nghi lễ diễn ra. Các xác ướp bắt đầu phát sáng trở lại, hàng rào bảo vệ lung linh xung quanh họ. Cả nhóm tập trung toàn bộ sức lực vào nghi lễ, giọng nói của họ cao dần. Sức mạnh đen tối bên trong các xác ướp dâng trào, các linh hồn hiện hình dưới dạng bóng tối. Nhưng lần này, thay vì tiến tới, họ dường như lắng nghe, bị cuốn hút vào những lời cổ xưa được nói ra. Khi nghi lễ lên đến đỉnh điểm, Jonathan giơ một con dao găm nghi lễ lên, lưỡi của nó có khắc những biểu tượng cổ xưa. Với một câu thần chú mạnh mẽ cuối cùng, anh ta đâm con dao găm xuống đất, tượng trưng cho việc phá bỏ lời nguyền. Không khí bùng nổ với ánh sáng và năng lượng, bóng tối tan biến trong một tia sáng rực rỡ. Ánh sáng của các xác ướp nhạt dần, chỉ còn lại sự tĩnh lặng yên bình của đại sảnh. Cả đội đứng im lặng, hơi thở của họ trở nên hỗn hển. Họ đã làm được điều đó, lời nguyền đã bị phá bỏ, các linh hồn được xoa dịu. Bác sĩ Hassan bước vào hành lang, khuôn mặt bà vừa nhẹ nhõm vừa sợ hãi. Hết rồi à, cô hỏi, giọng gần như thì thầm. Jonathan gật đầu, xong rồi, giờ đây các linh hồn đã được bình an. Cả nhóm ôm nhau, lòng họ tràn ngập cảm giác thành tựu và nhẹ nhõm. Họ đã đối mặt với bóng tối và giành chiến thắng, tôn vinh những truyền thống cổ xưa và bảo vệ người sống. Khi rời phòng triển lãm, ánh bình minh đầu tiên ló dạng ở phía chân trời. Họ biết mình đã đạt được một điều gì đó đáng chú ý. Họ đã thu hẹp khoảng cách giữa quá khứ và hiện tại, mang lại sự bình yên cho những linh hồn cổ xưa và đảm bảo sự an toàn cho du khách tham quan bảo tàng. Cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc, nhưng họ đã sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách phía trước. Thống nhất với mục đích của mình và được hướng dẫn bởi trí tuệ của người xưa, họ sẽ tiếp tục khám phá những bí mật của quá khứ, tôn vinh di sản của những người đi trước. Chương 5, Bảo tàng Kinh Hoàng, phần 2, những cuộc chạm trán chết người. Bảo tàng Grand Ai Cập đã trở thành ngọn hải đăng cho những người đam mê lịch sử và khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Tuy nhiên, sự phấn khích xung quanh triển lãm Tutankhamun mới được công bố đã bị hoen ố bởi những lời đồn thổi về những hiện tượng kỳ lạ và những sự cố không thể giải thích được. Sự bất an ban đầu nhanh chóng được thay thế bằng nỗi sợ hãi hoàn toàn khi sức mạnh bóng tối của các xác ướp bắt đầu bộc lộ mạnh mẽ hơn, dẫn đến những cuộc chạm trán chết người sẽ để lại dấu ấn lâu dài cho tất cả những ai chứng kiến chúng. Cuộc chạm trán chết người đầu tiên xảy ra vào một buổi chiều thứ Ba yên tĩnh. Một nhóm trẻ em từ một trường học địa phương đã đến thăm bảo tàng, tiếng cười và tiếng trò chuyện của chúng tràn ngập hội trường. Trong số đó có Layla, một cô bé 8 tuổi thông minh và tò mò, rất quan tâm đến Ai Cập cổ đại. Cô đặc biệt bị mê hoặc bởi những xác ướp của các cô con gái của Tutankhamun, hình dáng nhỏ nhắn, thanh tú của chúng hoàn toàn trái ngược với sự hùng vĩ của các hiện vật của cha họ. Khi bọn trẻ tụ tập quanh tủ kính, Layla cảm thấy có một lực hút kỳ lạ về phía xác ướp của công chúa trẻ. Phớt lờ sự chỉ dẫn của người hướng dẫn, cô ấn tay vào kính, hơi thở của cô phả sương mù lên bề mặt. Bạn bè của cô cười khúc khích và tham gia cùng cô, khuôn mặt của họ gần với màn hình. Đột nhiên,
Layla cảm thấy một cảm giác lạnh buốt xuyên qua bàn tay và lan lên cánh tay cô. Cô thở hổn hển, cố gắng vùng ra nhưng tay cô dường như bị dán chặt vào tấm kính. Đôi mắt cô mở to kinh hoàng khi nhìn thấy đôi mắt của xác ướp phát ra ánh sáng yếu ớt, tấm vải bọc vải chuyển động như thể nàng công chúa cổ xưa đang thức dậy sau giấc ngủ vĩnh hằng. Tiếng hét của cô xuyên qua không khí, thu hút sự chú ý của người hướng dẫn và những đứa trẻ khác. Họ lao đến bên cô, nhưng khi cố gắng kéo cô ra, họ cũng cảm thấy cái lạnh buốt giá lan khắp tứ chi. Người hướng dẫn đã cố gắng thoát ra và tóm lấy Layla, dùng hết sức lực kéo cô ra khỏi vali. Layla ngã xuống sàn, bất tỉnh, da cô lạnh và nhợt nhạt. Những đứa trẻ khác sợ hãi lùi lại, mắt chúng đảo liên tục giữa Layla và xác ướp giờ vẫn còn. Người hướng dẫn nhanh chóng kêu cứu và Layla được đưa đến bệnh viện, nơi cô hôn mê trong vài ngày. Tin tức về vụ việc lan truyền nhanh chóng, và các nhân viên bảo tàng ngày càng cảnh giác. Tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông biết rằng sức mạnh của các xác ướp đang ngày càng tăng cao, nhưng họ không lường trước được biểu hiện trực tiếp và chết chóc như vậy. Họ tăng cường nghiên cứu, hy vọng tìm ra cách ngăn chặn các thế lực đen tối trước khi nhiều sinh mạng gặp nguy hiểm. Bất chấp những nỗ lực của họ, những vụ ám ảnh vẫn tiếp tục, ngày càng dữ dội và khó lường. Một đêm nọ, nhân viên bảo vệ đang trực, Ahmed, đang đi tuần thì nghe thấy một tiếng vo ve du dương, nhẹ nhàng phát ra từ cuộc triển lãm Tutankhamun. Tò mò, anh lần theo âm thanh dường như phát ra từ hộp đựng xác ướp. Khi anh đến gần, tiếng vo ve ngày càng to hơn, dai dẳng hơn. Ahmed cảm thấy một sự thôi thúc kỳ lạ muốn tiến lại gần hơn, tâm trí anh bị giai điệu thôi miên đó che mờ. Anh đưa tay chạm vào tấm kính, những ngón tay run rẩy. Khoảnh khắc bàn tay anh chạm vào, tiếng vo ve dừng lại, thay vào đó là sự im lặng lạnh thấu xương. Không khí trở nên lạnh lẽo và Ahmed cảm thấy một áp lực dâng lên trong lồng ngực, khiến anh khó thở. Anh cố gắng vùng vẫy nhưng tay anh đã bị giữ chặt, như thể có một sức mạnh vô hình nào đó đang giữ anh lại. Xác ướp của công chúa lớn tuổi bắt đầu phát sáng, lớp vải bọc vải lanh hơi hé ra để lộ một bàn tay khô héo đang vươn về phía anh. Đôi mắt của Ahmed mở to kinh hoàng, nhưng anh không thể cử động, không thể hét lên. Bàn tay của xác ướp xuyên qua tấm kính, những ngón tay xương xẩu của nó nắm lấy cổ tay anh. Một cơn đau nhói xuyên qua cơ thể Ahmed và anh cảm thấy sinh lực của mình đang bị rút cạn. Tầm nhìn của anh mờ đi, và bóng tối tràn ngập rìa tầm nhìn của anh. Anh cố gắng chống cự nhưng cái lạnh quá lớn, làm hao mòn sức lực và ý chí của anh. Khi ca sáng đến, họ thấy Ahmed nằm bất động trên sàn, da nhăn nheo và đôi mắt mở to trong tiếng hét cuối cùng, im lặng. Cảnh tượng này đã gây chấn động khắp các nhân viên bảo tàng và tin đồn về một lời nguyền chết người bắt đầu lan truyền như cháy rừng. Tiến sĩ River biết họ phải hành động nhanh chóng. Các xác ướp không chỉ là đồ tạo tác, chúng là đường dẫn cho một thế lực hùng mạnh và nguy hiểm đang ngày càng lớn mạnh hơn mỗi ngày. Ông kêu gọi một cuộc họp khẩn cấp với tiến sĩ Nadia Hassan và những người còn lại trong nhóm của ông để đưa ra kế hoạch bảo vệ bảo tàng và du khách. Chúng ta không thể giữ kín chuyện này được nữa, tiến sĩ Hassan nói, khuôn mặt đầy lo lắng. Công chúng cần được thông báo và chúng tôi cần đóng cửa triển lãm cho đến khi có thể vô hiệu hóa mối đe dọa. Jonathan gật đầu, đã đồng ý, chúng ta cần phải quản thúc các xác ướp và thực hiện một cuộc điều tra kỹ lưỡng hơn. Điều này vượt xa sự hiểu biết ban đầu của chúng ta về lời nguyền. Nó đang phát triển và chúng tôi cần điều chỉnh cách tiếp cận của mình. Nhóm quyết định niêm phong cuộc triển lãm và tăng cường các biện pháp an ninh. Họ đưa đến những chuyên gia về những lời nguyền cổ xưa và những hiện tượng siêu nhiên, với hy vọng tìm ra giải pháp. Việc đóng cửa bảo tàng đã được thông báo và công chúng được khuyến khích tránh xa cho đến khi có thông báo mới. Bất chấp các biện pháp phòng ngừa được tăng cường, sức mạnh đen tối của các xác ướp vẫn tiếp tục tàn phá. Một buổi tối, một nhóm thanh thiếu niên tò mò lẻn vào bảo tàng với hy vọng ghi lại được những thước phim về những nỗi ám ảnh để đăng lên mạng xã hội của họ. Được trang bị đèn pin và máy ảnh, họ tiến đến khu triển lãm đã được niêm phong, tiếng cười của họ vang vọng khắp hành lang trống trải. Khi họ đến gần tủ xác ướp, nhiệt độ giảm xuống và đèn pin của họ nhấp nháy. Không nản lòng, họ bắt đầu quay phim, hào hứng thì thầm về khả năng nổi tiếng lan truyền. Đột nhiên, không khí trở nên dày đặc với cảm giác sợ hãi rõ ràng. Những tủ kính mờ đi và một ánh sáng ma quái mờ ảo bắt đầu phát ra từ các xác ướp. Các thiếu niên cảm thấy một cảm giác sợ hãi tột độ, nhưng họ không thể rời mắt. Xác ướp của công chúa lớn tuổi bắt đầu cử động, những tấm vải bọc bằng vải lanh xào xạc như thể một cơn gió nhẹ thổi qua chiếc hộp kính. Một trong những thiếu niên, một cậu bé tên Sam, bước lại gần hơn, máy ảnh của cậu ấy tập trung vào cảnh tượng kỳ lạ. Không hề báo trước, đôi mắt của xác ướp mở to, tỏa ra thứ ánh sáng kỳ lạ. Kính vỡ tan và một cơn gió mạnh hất Sam ngã xuống đất. Những thiếu niên khác la hét và bỏ chạy,
nhưng cánh cửa triển lãm đóng sầm lại, nhốt họ bên trong. Sam cố gắng bò đi nhưng bàn tay của xác ướp vươn ra, những ngón tay xương sẩu của nó quấn quanh mắt cá chân của cậu. Anh cảm thấy một cơn lạnh dữ dội đến mức thiêu đốt, và tiếng hét của anh vang vọng khắp hành lang. Những thiếu niên khác kinh hoàng nhìn cơ thể Sam co giật, sinh lực của anh cạn kiệt trước mắt họ. Cuối cùng, khi đội an ninh phá được cửa, họ tìm thấy thi thể vô hồn của Sam và những thiếu niên khác đang co ro trong một góc, bị tổn thương và khóc nức nở. Các nhân viên bảo tàng biết rằng họ đang phải đối mặt với một điều gì đó vượt xa tầm kiểm soát của họ. Tiến sĩ River và nhóm của ông đã nỗ lực gấp đôi, tham khảo ý kiến của mọi chuyên gia sẵn có và khám phá mọi con đường có thể. Họ biết rằng sức mạnh bóng tối của các xác ướp ngày càng mạnh mẽ và thời gian không còn nhiều. Một đêm nọ, khi họ đang nghiên cứu các văn bản cổ và tham khảo ý kiến của các cố vấn tâm linh, họ nhận được một chuyến thăm từ một vị khách bất ngờ. Một người đàn ông lớn tuổi mặc áo choàng truyền thống của Ai Cập, tự giới thiệu mình là Sheikh Abdul Rahman, một người chữa bệnh tâm linh nổi tiếng và là học giả về những lời nguyền cổ xưa. Tôi đã nghe nói về hoàn cảnh của bạn, Sheikh Abdul nói, giọng bình tĩnh và kiên định. Những linh hồn mà bạn đang đối mặt không chỉ bị nguyền rủa, họ bị ràng buộc bởi một phép thuật mạnh mẽ và cổ xưa. Để phá bỏ lời nguyền này, bạn phải hiểu được nguồn gốc của nó và thực hiện một nghi lễ có ý nghĩa to lớn. Tiến sĩ River chăm chú lắng nghe Sheikh Abdul giải thích về lịch sử và bản chất của lời nguyền. Các xác ướp không chỉ là nạn nhân của bùa bảo vệ, họ là những người bảo vệ, được giao nhiệm vụ bảo vệ nơi an nghỉ của họ và trả thù những kẻ đã quấy rầy nơi đó. Sheikh Abdul tiếp tục, để xoa dịu những linh hồn này, bạn phải thể hiện sự tôn trọng và danh dự với họ. Bạn phải đoàn tụ họ với gia đình và thực hiện một nghi lễ để giải thoát linh hồn họ khỏi mối ràng buộc trần thế. Chỉ khi đó các thế lực bóng tối mới bị dập tắt và những ám ảnh sẽ chấm dứt. Với sự hướng dẫn của Sheikh Abdul, cả nhóm đã chuẩn bị cho nghi lễ. Họ thu thập những vật liệu cần thiết và nghiên cứu các câu thần chú, biết rằng đây là hy vọng cuối cùng của họ. Bảo tàng vẫn đóng cửa và công chúng hồi hộp chờ đợi tin tức. Vào đêm diễn ra nghi lễ, cả đội tập trung tại phòng triển lãm, lòng họ trĩu nặng chờ đợi. Sheikh Abdul đã dẫn dắt họ trong quá trình chuẩn bị, sự hiện diện của ông có tác dụng xoa dịu tình hình căng thẳng. Khi nửa đêm đến gần, họ bắt đầu nghi lễ, tụng kinh cổ xưa và cúng dường các linh hồn. Không khí trở nên dày đặc năng lượng, nhiệt độ giảm xuống khi hộp xác ướp bắt đầu phát sáng. Các linh hồn lại xuất hiện một lần nữa, hình dạng của họ mờ mịt và không rõ ràng. Nhưng lần này, thay vì tấn công, họ dường như lắng nghe và bị thu hút bởi sức mạnh của nghi lễ. Cả nhóm tiếp tục niệm chú, giọng nói của họ ngày càng mạnh mẽ và tự tin hơn. Một rào cản ánh sáng hình thành xung quanh các xác ướp, lấp lánh năng lượng. Các linh hồn tiến lại gần hơn, đôi mắt họ chứa đầy sự giận dữ và đau buồn. Jonathan bước tới, cầm một con dao găm nghi lễ có khắc những biểu tượng cổ xưa. Với con dao găm này, chúng tôi sẽ phá vỡ mối ràng buộc đang trói buộc cô, anh nói, giọng đều đều. Chúng tôi tôn vinh bạn và giải phóng bạn khỏi những ràng buộc trần thế. Hãy ra đi thanh thản và cầu mong linh hồn các bạn được yên nghỉ. Với một câu niệm chú mạnh mẽ cuối cùng, anh ta đâm con dao găm xuống đất. Không khí bùng nổ với ánh sáng và năng lượng, bóng tối tan biến trong một tia sáng rực rỡ. Ánh sáng của các xác ướp nhạt dần, chỉ còn lại sự tĩnh lặng yên bình của đại sảnh. Cả đội đứng im lặng, hơi thở của họ trở nên hỗn hển. Họ đã làm được điều đó, lời nguyền đã bị phá bỏ, các linh hồn được xoa dịu. Khi họ rời đi, phòng triển lãm, ánh bình minh đầu tiên ló dạng ở phía chân trời. Họ biết mình đã đạt được một điều gì đó đáng chú ý. Họ đã thu hẹp khoảng cách giữa quá khứ và hiện tại, mang lại sự bình yên cho những linh hồn cổ xưa và đảm bảo sự an toàn cho du khách tham quan bảo tàng. Cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc, nhưng họ đã sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách phía trước. Thống nhất với mục đích của mình và được hướng dẫn bởi trí tuệ của người xưa, họ sẽ tiếp tục khám phá những bí mật của quá khứ, tôn vinh di sản của những người đi trước. Chương 5, Bảo tàng Kinh Hoàng, phần 3, lời nguyền lan rộng. Bảo tàng Đại Ai Cập đã bị đóng cửa hơn một tháng, nhưng lời nguyền trên các xác ướp Tutankhamun vẫn chưa có dấu hiệu giảm bớt. Bất chấp những nỗ lực dũng cảm của tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông, thế lực độc ác dường như ngày càng lớn mạnh, lan rộng ảnh hưởng ra ngoài phạm vi bảo tàng và ra thành phố xung quanh. Đường phố Cairo bắt đầu vang vọng những lời thì thầm về sự báo thù cổ xưa, và đô thị nhộn nhịp một thời bị bao trùm bởi nỗi sợ hãi ngày càng lớn. Nó bắt đầu với những thay đổi tinh tế. Nhiệt độ xung quanh bảo tàng giảm đáng kể, ngay cả trong thời điểm mùa hè Ai Cập thiêu đốt. Người dân cho biết đã nghe thấy những lời thì thầm kỳ lạ vào ban đêm, những giọng nói bằng một ngôn ngữ đã bị lãng quên từ lâu. Thú cưng và động vật đi lạc tránh xa khu vực này,
Bản năng của chúng cảm nhận được mối nguy hiểm mà con người chưa thể hiểu được. Một buổi tối, một nhóm nhỏ các nhà khảo cổ trẻ, mong muốn khám phá bí mật của lời nguyền, đã quyết định dấn thân vào bảo tàng bị phong ấn. Họ tin rằng nếu có thể ghi lại những hiện tượng siêu nhiên, họ có thể tìm ra cách hiểu và cuối cùng hóa giải được lời nguyền. Được trang bị các thiết bị công nghệ cao và được thúc đẩy bởi sự kết hợp giữa tò mò và hoài nghi, họ bước vào bảo tàng thông qua một cánh cửa phục vụ ẩn. Khi họ đi qua những hành lang tối tăm, không khí trở nên nặng nề với cảm giác có điềm gỡ. Ánh đèn pin của họ nhấp nháy, tạo ra những bóng dài nhảy múa trên các hiện vật cổ xưa. Càng tiến sâu, cảm giác bị theo dõi càng mạnh mẽ. Một trong những nhà khảo cổ học, một phụ nữ trẻ tên Sarah, bắt đầu cảm thấy một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng, như thể những ngón tay vô hình đang chạm vào da cô. Trong phòng triển lãm, nơi đặt xác ướp của các con gái Tutankhamun, không khí còn lạnh hơn. Cả nhóm chuẩn bị thiết bị, chuẩn bị nắm bắt mọi dấu hiệu của siêu nhiên. Khi họ làm việc, một ánh sáng ma quái dịu nhẹ bắt đầu phát ra từ hộp đựng xác ướp. Các nhà khảo cổ trao nhau những cái nhìn lo lắng, sự dũng cảm ban đầu của họ mờ dần trước sự căng thẳng rõ ràng. Đột nhiên, những chiếc tủ kính bắt đầu rung chuyển, và một tiếng than khóc trầm thấp đầy tang thương tràn ngập không khí. Các nhà khảo cổ sững người, mắt họ mở to đầy sợ hãi. Lớp vải lanh bọc của các xác ướp bắt đầu bung ra, và hình dáng ma quái của các công chúa trẻ xuất hiện, đôi mắt của họ phát sáng với ánh sáng huyền bí. Các linh hồn bay về phía những kẻ xâm nhập, biểu cảm của họ pha trộn giữa đau buồn và giận dữ. Tiếng hét của Sarah vang vọng khắp hành lang khi các linh hồn vươn tay ra, bàn tay của họ xuyên qua cơ thể cô. Cô cảm thấy một cơn đau đớn tột cùng, như thể chính tâm hồn cô đang bị xé nát. Những người khác cố gắng kéo cô ra nhưng lực hút của các linh hồn quá mạnh. Với tiếng kêu tuyệt vọng cuối cùng, Sarah ngã xuống sàn, vô hồn. Sự hoảng loạn xảy ra sau đó khi các nhà khảo cổ còn lại chạy trốn khỏi bảo tàng. Thiết bị của họ bị bỏ rơi một cách vội vàng. Họ lao ra đường, nín thở và kinh hãi, truyền bá những gì họ đã chứng kiến. Nỗi sợ hãi của thành phố chuyển sang cuồng loạn hoàn toàn khi tin tức về cái chết của Sarah và lời nguyền ngày càng lan rộng như cháy rừng. Những ngày tiếp theo được đánh dấu bằng một loạt các sự kiện ngày càng kỳ lạ và chết chóc. Trong một tòa nhà chung cư gần đó, một người phụ nữ lớn tuổi tên Fatima thức dậy vào lúc nửa đêm vì tiếng bước chân lê bước trong phòng khách, nghĩ rằng đó là một tên trộm. Cô lấy đèn pin và thận trọng đi về phía có tiếng động. Khi bước vào phòng, cô bắt gặp hình ảnh của một bóng ma, đôi mắt của nó phát ra ánh sáng huyền bí giống như những xác ướp. Tiếng hét của Fatima bị cắt ngang khi hình bóng đó lao vào cô, cái chạm lạnh như băng của nó khiến cô đóng băng tại chỗ. Hàng xóm của cô đã tìm thấy cô vào sáng hôm sau, thi thể lạnh cống và vô hồn, khuôn mặt cô như đóng băng trong lớp mặt nạ kinh hoàng. Những sự việc tương tự cũng xảy ra khắp thành phố, lần sau lại đáng sợ hơn lần trước. Người ta cho biết đã nhìn thấy linh hồn của người Ai Cập cổ đại lang thang trên đường phố, tiếng than khóc thê lương của họ tràn ngập không khí ban đêm. Tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông đã kiệt sức. Họ đã thử mọi cách trong khả năng của mình để ngăn chặn lời nguyền, nhưng rõ ràng là họ đang phải đối mặt với những thế lực vượt quá tầm hiểu biết của họ. Sự tuyệt vọng đã thúc đẩy họ tìm kiếm sự giúp đỡ từ một nguồn không ngờ đến, một nhà ngoại cảm nổi tiếng tên là Layla Hassan, được biết đến với khả năng giao tiếp với thế giới linh hồn. Layla đến bảo tàng với bầu không khí tự tin bình tĩnh, sự hiện diện của cô là ngọn hải đăng hy vọng giữa sự hỗn loạn. Cô tiến hành một buổi gọi hồn trong phòng triển lãm với hy vọng có thể liên lạc được với các linh hồn và hiểu được động cơ của họ. Khi cô bước vào trạng thái thôi miên, nhiệt độ trong phòng giảm mạnh và hình dáng ma quái của các xác ướp lại xuất hiện một lần nữa. Thông qua Layla, các linh hồn nói lên nỗi thống khổ và mong muốn hòa bình của họ. Họ tiết lộ rằng tình trạng bất ổn của họ bắt nguồn từ việc xáo trộn nơi an nghỉ và sự xa cách với gia đình. Lời nguyền vốn là một hành động bảo vệ tuyệt vọng, nhưng nó đã có một cuộc sống riêng, được thúc đẩy bởi nỗi buồn và cơn thịnh nộ kéo dài của các công chúa cổ đại. Hiểu được hoàn cảnh khó khăn của họ, Layla truyền đạt ý định của nhóm là đoàn tụ các xác ướp và tôn vinh di sản của họ. Các linh hồn dường như đã bình tĩnh lại, ánh sáng của họ hơi mờ đi. Đó là một chiến thắng nhỏ nhưng nó mang lại cho Jonathan và nhóm của anh ý thức mới về mục đích. Họ bắt tay vào công việc ngay lập tức, chuẩn bị chuyển các xác ướp đến một ngôi mộ thánh hiến mới được xây dựng để tôn vinh Tutankhamun và gia đình ông. Quá trình này đầy rẫy nguy hiểm vì ảnh hưởng của lời nguyền vẫn còn tồn tại, nhưng cả nhóm vẫn kiên trì, được thúc đẩy bởi hiểu rằng đây là cơ hội duy nhất để họ kết thúc cơn ác mộng. Khi các xác ướp được vận chuyển cẩn thận đến nơi an nghỉ mới, thành phố đã nín thở. Đường phố im lặng đến đáng sợ, sự hối hả thường ngày và nhộn nhịp được thay thế bằng sự tĩnh lặng đầy lo lắng. Cuối cùng,
Các xác ướp được an nghỉ trong ngôi mộ mới và một nghi lễ mạnh mẽ được thực hiện để phong ấn lời nguyền và mang lại hòa bình cho những linh hồn bất an. Những ngày sau đó, nhiệt độ trở lại bình thường và những lời thì thầm kỳ lạ dần biến mất. Linh hồn của các cô con gái của Tutankhamun cuối cùng đã được bình yên. Câu chuyện bi thảm của họ là lời nhắc nhở sâu sắc về sức mạnh của tình yêu và hậu quả của việc xáo trộn quá khứ. Bảo tàng Đại Ai Cập mở cửa trở lại với cảm giác tôn kính mới đối với những hiện vật cổ xưa mà nó lưu giữ. Du khách được chào đón bằng một tấm bảng kể câu chuyện về xác ướp và lời nguyền, một minh chứng cho di sản lâu dài của Tutankhamun và gia đình ông. Thành phố Cairo dần trở lại bình thường, nhưng ký ức về những cuộc chạm trán chết chóc và lời nguyền lan rộng sẽ đọng lại trong tâm trí người dân trong nhiều năm tới. Tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông tiếp tục công việc của họ, giờ đây với sự tôn trọng sâu sắc hơn đối với các linh hồn cổ xưa mà họ đã nghiên cứu. Họ biết rằng quá khứ chứa đựng nhiều bí mật và ranh giới giữa lịch sử và siêu nhiên thường mỏng manh hơn họ từng tưởng tượng. Chương 6, cuộc chạy trốn và cuộc đối đầu cuối cùng. Phần 1, những biện pháp tuyệt vọng. Mặt trời lặn xuống dưới đường chân trời, khiến bảo tàng Đại Ai Cập chìm trong bóng tối khi tiến sĩ Jonathan River và nhóm của ông Coro trong trung tâm chỉ huy tạm thời mà họ đã thành lập trong văn phòng người phụ trách. Những tuần vừa qua là một thử thách đau đớn, chứa đầy những nỗi ám ảnh không ngừng, những hiện tượng không thể giải thích được, và mối đe dọa lờ mờ của lời nguyền đã lan rộng những sợi dây đen tối của nó khắp thành phố. Khi màn đêm buông xuống, một sự im lặng ngột ngạt bao trùm căn phòng, chỉ thỉnh thoảng bị phá vỡ bởi tiếng vo ve của thiết bị của họ. Jonathan đưa tay vuốt mái tóc rối bù của mình, khuôn mặt hằn rõ vẻ mệt mỏi và quyết tâm. Chúng ta cần một cách tiếp cận mới, anh nói, giọng khàn khàn vì thiếu ngủ. Mọi thứ chúng tôi đã cố gắng cho đến nay chỉ khiến các linh hồn tức giận hơn. Layla Hassan, người đồng cốt tâm linh, người đóng vai trò quan trọng trong việc giao tiếp với các linh hồn cổ xưa, gật đầu trịnh trọng. Các linh hồn của gia đình Tutankhamun bị ràng buộc bởi phép thuật mạnh mẽ. Để phá bỏ lời nguyền, chúng ta cần hiểu rõ nguồn gốc của nó và tìm cách đảo ngược nó. Giáo sư Mahmoud, nhà Ai Cập học cấp cao của bảo tàng, đang lục lọi một chồng văn bản và cuộn giấy cổ mà họ đã nghiền ngẫm trong nhiều ngày. Chắc chắn chúng ta đang thiếu thứ gì đó, anh lẩm bẩm, một manh mối nào đó, một nghi lễ nào đó có thể xoa dịu các linh hồn và chấm dứt cơn ác mộng này. Khi nhóm nghiên cứu sâu hơn, Layla nhắm mắt lại và bắt đầu thiền định, hy vọng nhận được sự hướng dẫn từ thế giới linh hồn. Không khí trong phòng ngày càng lạnh hơn, và một tiếng thì thầm yếu ớt lấp đầy sự im lặng. Đôi mắt của Layla chợt mở to, cái nhìn của cô ấy mãnh liệt và tập trung. Tôi đã nhìn thấy một ảo ảnh, cô nói, giọng đầy khẩn trương. Lời nguyền chỉ có thể bị phá bỏ bằng cách đoàn tụ các xác ướp của gia đình Tutankhamun và thực hiện một nghi lễ thiêng liêng đã bị thất lạc theo thời gian. Nhưng để làm được điều đó, chúng ta phải lấy lại một cổ vật được gọi là anh của Ma-a, thứ nắm giữ chìa khóa của đảo ngược lời nguyền. Lông mày Jonathan nhíu lại tập trung. Anh của Ma-a, tôi đã đọc về nó. Người ta nói rằng nó là một lá bùa mạnh mẽ thể hiện sự cân bằng và công lý, nhưng nó đã bị thất lạc trong nhiều thế kỷ. Giáo sư Mahmoud nghiêng người về phía trước, đôi mắt ông sáng lên đầy phấn khích. Có những đề cập đến anh trong kho lưu trữ cũ. Theo truyền thuyết, nó được giấu trong một căn phòng bí mật trong thung lũng các vị vua, một nơi mà chỉ những linh mục đáng tin cậy nhất thời đó mới biết. Quyết tâm chấm dứt lời nguyền một lần và mãi mãi, cả nhóm nhanh chóng lên kế hoạch. Họ sẽ du hành đến thung lũng các vị vua và tìm kiếm căn phòng bí mật, được hướng dẫn bởi các văn bản cổ và khả năng ngoại cảm của Layla. Cuộc hành trình sẽ rất nguy hiểm nhưng đó là hy vọng duy nhất của họ. Sáng hôm sau, Jonathan, Layla, giáo sư Mahmoud và một nhóm các nhà khảo cổ học và nhân viên an ninh được chọn lên đường đến thung lũng các vị vua. Phong cảnh sa mạc trải dài trước mắt họ, một lời nhắc nhở rõ ràng về thời gian trôi qua và di sản lâu dài của Ai Cập cổ đại. Khi đến gần thung lũng, cả nhóm có thể cảm nhận được sức nặng của lịch sử đang đè nặng lên họ và cảm giác về một điềm gỡ động lại trong lòng họ. Sử dụng các văn bản cổ làm hướng dẫn, nhóm nghiên cứu đã định hướng các lối đi trong mê cung và các căn phòng ẩn giấu của thung lũng. Hàng giờ trôi qua hàng ngày khi họ tỉ mỉ tìm kiếm manh mối, quyết tâm của họ không hề lay chuyển bất chấp những thử thách ngày càng gia tăng. Cái nóng ngột ngạt, địa hình nguy hiểm và cảm giác luôn bị theo dõi đã khiến họ phải gánh chịu hậu quả, nhưng họ vẫn tiếp tục, được thúc đẩy bởi tính cấp bách của nhiệm vụ. Vào ngày thứ 3, giác quan tâm linh của Layla dẫn họ đến một khu vực hẻo lánh của thung lũng, nơi họ phát hiện ra một lối vào ẩn bị che khuất bởi cát và đá hàng thế kỷ. Khi họ bước qua lối vào, một cảm giác mong đợi tràn ngập không khí. Chính là nó, căn phòng bí mật nắm giữ chìa khóa để phá bỏ lời nguyền. Căn phòng tối tăm và mốt meo,
chứa đầy tàn tích của những nghi lễ cổ xưa và tiếng vọng của những lời cầu nguyện đã bị lãng quên từ lâu. Ở giữa căn phòng có một bệ đá, trên đó có anh của Ma-ác, lá bùa lấp lánh ánh sáng của thế giới khác, những hình chạm khắc phức tạp và biểu tượng tỏa ra sức mạnh và trí tuệ cổ xưa. Khi Jonathan cẩn thận nhấc anh ra khỏi vị trí yên nghỉ của nó, một tiếng động trầm vang vọng khắp căn phòng. Các bức tường dường như rung chuyển với năng lượng, và không khí trở nên dày đặc với sự hiện diện của các thế lực vô hình. Nhóm nghiên cứu biết rằng họ có rất ít thời gian rảnh rỗi, họ nhanh chóng quay trở lại mặt đất. Anh của Ma-ác đã thuộc quyền sở hữu của họ một cách an toàn, trở lại bảo tàng Đại Ai Cập, cả đội chuẩn bị cho nghi lễ cuối cùng. Họ tập hợp các xác ướp của gia đình Tutankhamun, đặt chúng vào một vòng tròn thiêng liêng trong phòng triển lãm. Layla, với anh của Ma-ác trong tay, đứng ở trung tâm, sẵn sàng thực hiện nghi lễ chấm dứt lời nguyền. Khi nghi lễ bắt đầu, căn phòng trở nên lạnh lẽo và hình dáng ma quái của các linh hồn cổ xưa lại xuất hiện. Đôi mắt của họ ánh lên sự pha trộn giữa hy vọng và đau buồn, nhìn Layla đọc những câu thần chú cổ xưa và cầu nguyện sức mạnh của anh. Không khí tràn ngập năng lượng và các xác ướp bắt đầu phát sáng với ánh sáng thanh tao. Jonathan và những người khác kinh ngạc nhìn các linh hồn của gia đình Tutankhamun bị kéo về phía anh, hình dạng của họ hòa vào một chùm ánh sáng rạng rỡ duy nhất. Sức nặng đè nặng của lời nguyền được dỡ bỏ, thay vào đó là cảm giác bình yên và tĩnh lặng. Nghi thức đạt đến đỉnh điểm, và với một luồng ánh sáng cuối cùng, các linh hồn đã biến mất. Cuộc hành trình dài của họ cuối cùng cũng kết thúc. Các xác ướp nằm yên nghỉ, linh hồn họ được giải thoát khỏi sự trói buộc của lời nguyền. Anh của Ma-ác, mục đích của nó đã hoàn thành, mờ đi và trở lại trạng thái ban đầu. Cả nhóm thở phào nhẹ nhõm, thử thách của họ cuối cùng cũng kết thúc. Họ đã phải đối mặt với những nỗi kinh hoàng không thể tưởng tượng được và khám phá ra những bí mật cổ xưa, nhưng cuối cùng họ đã chiến thắng. Lời nguyền của Tutankhamun đã bị phá bỏ, linh hồn của gia đình ông được bình yên. Khi họ bước ra khỏi phòng triển lãm, ánh bình minh đầu tiên ló dạng ở phía chân trời, họ biết mình đã đạt được một điều gì đó đáng chú ý. Họ đã thu hẹp khoảng cách giữa quá khứ và hiện tại, mang lại sự bình yên cho những linh hồn cổ xưa và đảm bảo sự an toàn cho du khách tham quan bảo tàng. Cuộc hành trình của họ còn lâu mới kết thúc, nhưng họ đã sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách phía trước. Thống nhất với mục đích của mình và được hướng dẫn bởi trí tuệ của người xưa, họ sẽ tiếp tục khám phá những bí mật của quá khứ, tôn vinh di sản của những người đi trước. Chương 6, cuộc trốn thoát và cuộc đối đầu cuối cùng. Phần 2, đối đầu với các xác ướp. Bảo tàng Grand Ai Cập chưa bao giờ trông đáng sợ hơn thế. Những cái bóng nhảy múa dưới ánh trăng, tạo ra ảo giác về sự chuyển động ở nơi không có gì, và không khí đặc quán với cảm giác sợ hãi gần như có thể sờ thấy được. Tiến sĩ Jonathan River, Layla Hassan, giáo sư Mahmoud và những người còn lại trong nhóm của họ đứng ở lối vào phòng triển lãm, hơi thở nông và thần kinh căng thẳng. Bên trong, các xác ướp của gia đình Tutankhamun được bày biện sang trọng rùng rợn, những lớp bọc cổ xưa vẫn còn lưu giữ hình dạng của người chết. Những xác ướp này là nguồn gốc của lời nguyền, và cả nhóm đã bị đẩy đến bờ vực phát điên bởi những nỗi ám ảnh đã hành hạ họ. Bây giờ, đã đến lúc phải trực tiếp đối đầu với nguồn gốc nỗi kinh hoàng của họ. Chúng ta đã sẵn sàng chưa? Jonathan hỏi, giọng đều đều nhưng trầm. Anh liếc nhìn từng thành viên trong đội, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu do dự nào. Không ai tỏ ra sợ hãi bên ngoài, nhưng sự căng thẳng trong mắt họ là không thể nhầm lẫn. Layla nắm chặt anh của Ma-ác, các đốt ngón tay trắng bệch. Đây là cơ hội duy nhất của chúng ta, cô nói. Các linh hồn bị ràng buộc vào những cơ thể này. Chúng ta phải thực hiện nghi lễ để đoàn tụ linh hồn của họ và chấm dứt lời nguyền. Cả đội đồng lòng tiến về phía trước, tiếng bước chân của họ vang vọng trong hành lang rộng lớn như hang động. Họ xếp thành vòng tròn xung quanh các xác ướp, mỗi người vào vị trí của mình với vẻ trang trọng phù hợp với mức độ nghiêm trọng của tình huống. Layla đứng ở trung tâm, anh của Ma-ác giơ cao, bắt đầu niệm chú. Giáo sư Mahmoud hướng dẫn, giọng ông chỉ hơn một lời thì thầm. Layla nhắm mắt lại và bắt đầu tụng kinh bằng một ngôn ngữ cổ xưa đến nỗi lời nói của nó dường như vang vọng đến chính những viên đá của bảo tàng. Khi cô ấy nói, không khí xung quanh họ ngày càng lạnh hơn, và một tiếng vo ve trầm thấp tràn ngập hội trường, như thể chính kết cấu của thực tế đang bị thay đổi bởi sức mạnh lời nói của cô ấy. Các xác ướp bắt đầu cựa quậy, lúc đầu chỉ là một cử động nhẹ, một cái co giật của một ngón tay, một cử động của một chi, nhưng sau đó, từng người một, họ bắt đầu đứng dậy, đôi mắt họ tỏa ra ánh sáng bất thường. Nhóm nghiên cứu kinh hãi quan sát các xác ướp đứng đó, cơ thể của họ bị hoạt động bởi một thế lực cổ xưa và độc ác. Tiếp tục tụng kinh, Jonathan thúc giục, giọng anh run rẩy vì cố gắng giữ bình tĩnh. Giọng của Layla ngày càng to hơn, kiên quyết hơn khi cô giơ anh ốc Ma-ác lên cao trên đầu.
cổ vật phát ra ánh sáng rực rỡ, tạo ra những cái bóng dài khắp căn phòng. Các xác ướp lùi lại, chuyển động của chúng trở nên thất thường và điên cuồng hơn. Không khí tràn ngập những tiếng than khóc kinh khủng, giọng nói của những linh hồn cổ xưa đang kêu gào trong đau khổ và thịnh nộ. Nhiệt độ tiếp tục giảm và cả đội có thể thấy hơi thở của mình mờ dần trong không khí. Đột nhiên, một trong những xác ướp lao tới Layla, đôi bàn tay thối rữa của nó vươn ra tóm lấy cô. Jonathan lao tới, vung vẩy ngọn đuốc tạm thời mà anh đã chuẩn bị trước đó. Anh ta vung nó vào xác ướp, ngọn lửa khiến nó giật lùi và rút lui. Chúng ta phải giữ chân họ, anh ta đã hét lên. Layla cần thêm thời gian. Cả đội tạo thành một vòng tròn phòng thủ xung quanh Layla, sử dụng bất kỳ công cụ nào họ có để chống lại những xác ướp đang tiến tới. Giáo sư Mammoth sử dụng một cây quyền trượng cổ xưa, những chữ tượng hình của nó phát sáng yếu ớt như thể đang đáp lại lời đe dọa. Các thành viên khác trong nhóm đã sử dụng đuốc, xẻng và thậm chí cả những mảnh vỡ của đồ tạo tác để giữ các xác ướp ở xa. Tiếng tụng kinh của Layla càng lớn hơn, giọng nói của cô ấy như một ngọn hải đăng mạnh mẽ giữa sự hỗn loạn. Anh của Ma tràn đầy năng lượng, ánh sáng của nó ngày càng sáng hơn theo từng khoảnh khắc trôi qua. Các xác ướp rú lên đau đớn, hình dáng của họ nhấp nháy khi sức mạnh của nghi lễ bắt đầu có hiệu lực. Một trong những xác ướp, to lớn và oai vệ hơn những xác ướp khác, đã xuyên thủng hàng phòng thủ. Nó lao tới chỗ Jonathan với tốc độ khó tin vào vẻ ngoài cổ xưa của nó. Jonathan né tránh, vung ngọn đuốc bằng toàn bộ sức lực của mình. Ngọn lửa bén vào lớp vải bọc của xác ướp, nó bốc cháy, quằn quại trong đau đớn trước khi gục xuống thành một đống âm ỉ. Chúng ta gần đến rồi, Layla khóc, giọng cô ấy pha trộn giữa tuyệt vọng và hy vọng. Chỉ một chút nữa thôi. Các xác ướp không ngừng nghỉ, các cuộc tấn công của chúng trở nên điên cuồng hơn khi nghi lễ gần đến đỉnh điểm. Toàn đội đã chiến đấu dũng cảm nhưng sự căng thẳng đã bắt đầu lộ rõ. Những vết cắt và vết bầm tím làm hoen ố da họ, cử động của họ chậm lại vì kiệt sức. Cuối cùng, với tiếng hét chiến thắng cuối cùng, Layla đã hoàn thành câu thần chú. Anh của Ma tỏa ra ánh sáng chói mắt và một làn sóng năng lượng xung kích bùng phát từ nó, quét qua hội trường. Các xác ướp bị ném trở lại, cơ thể họ đổ sụp thành đống vô hồn khi ánh sáng chiếu qua người. Tiếng hú chấm dứt, thay vào đó là sự im lặng sâu sắc. Sức nặng đè nặng của lời nguyền được dỡ bỏ và không khí trở nên ấm áp hơn. Cả đội đứng im lặng sững sờ, hơi thở của họ trở nên hỗn hển. Kết thúc rồi, Layla thì thầm, hạ anh của Ma xuống. Cô ấy loạng choạng trên đôi chân của mình và Jonathan lao tới đỡ cô ấy. Em đã làm được, anh nói, giọng đầy kính sợ và nhẹ nhõm. Ngươi đã phá bỏ lời nguyền. Layla yếu ớt gật đầu, sức lực của cô gần như cạn kiệt. Các linh hồn hiện đã bình yên, cuối cùng họ cũng có thể nghỉ ngơi. Cả nhóm tập trung xung quanh, khuôn mặt họ hiện rõ sự nhẹ nhõm và hoài nghi. Họ đã đối mặt với những điều không thể tưởng tượng được và giành chiến thắng. Các xác ướp nằm yên, mối đe dọa cuối cùng cũng bị dập tắt. Khi ánh bình minh đầu tiên bắt đầu chiếu qua cửa sổ phòng triển lãm, cả nhóm bước ra ngoài, bước chân nặng trĩu vì kiệt sức nhưng lòng họ sáng bừng khi biết rằng họ đã thành công. Lời nguyền của Tutankhamun đã bị phá bỏ, linh hồn của gia đình ông được giải thoát. Jonathan nhìn lại viện bảo tàng, mặt tiền của nó giờ đây đã tắm trong ánh sáng ấm áp của mặt trời mọc. Đó là một ngày mới, một khởi đầu mới và di sản của các pharaoh cổ đại sẽ tiếp tục truyền cảm hứng và kính sợ nhưng không còn ám ảnh nữa. Thử thách đã tạo nên một mối liên kết giữa họ, một mối liên kết của nỗi kinh hoàng và chiến thắng chung. Họ đã đối mặt với bóng tối của quá khứ và bước ra ánh sáng, tinh thần của họ không hề suy sụp. Cùng nhau, họ sẽ tiếp tục khám phá những bí ẩn của lịch sử, với sự tôn trọng mới dành cho sức mạnh và sự nguy hiểm của thế giới cổ đại. Chương 6, cuộc đào thoát và cuộc đối đầu cuối cùng, phần 3, sự hy sinh và chiến thắng. Bảo tàng Grand Ai Cập tuy bây giờ yên tĩnh nhưng dường như đang nín thở chờ đợi những giây phút cuối cùng của cuộc đấu tranh. Cả đội, tàn tạ và mệt mỏi, đứng giữa những xác ướp đã ngã xuống, thể xác và tâm trí của họ bị đẩy đến giới hạn. Trận chiến đã kéo dài và gian khổ, và mặc dù họ đã tạm thời khuất phục được những xác ướp bị nguyền rủa, năng lượng độc ác của lời nguyền vẫn còn tồn tại, đe dọa đánh thức lại nỗi kinh hoàng mà họ vừa phải đối mặt. Tiến sĩ Jonathan River, Layla Hassan, giáo sư Mammoth và những người khác tập trung quanh khu trưng bày trung tâm, nơi đặt các xác ướp của gia đình Tutankhamun. Không khí dày đặc với cảm giác cuối cùng sắp xảy ra. Anh của Ma vẫn phát sáng mờ nhạt trong tay Layla, nhưng sức mạnh của nó đang suy yếu dần và họ đều biết rằng cần phải có một giải pháp lâu dài hơn để đảm bảo lời nguyền thực sự bị phá bỏ. Chúng ta phải phong ấn lời nguyền một lần và mãi mãi, Jonathan nói, giọng kiên quyết bất chấp sự kiệt sức hiện rõ trên nét mặt. Nghi lễ thôi thì không đủ. Chúng ta cần đảm bảo các linh hồn tìm được sự bình yên vĩnh cửu.
Giáo sư Mahmoud gật đầu đồng ý, sắc mặt tái nhợt nhưng kiên quyết. Có một văn bản cổ nói về lễ hiến tế cuối cùng, lễ vật trói buộc các linh hồn với thế giới bên kia và ngăn cản họ quay trở lại. Việc đó nguy hiểm nhưng có thể là hy vọng duy nhất của chúng ta. Layla ngước lên, đôi mắt cô ấy phản chiếu sự quyết tâm và sợ hãi. Nó đòi hỏi điều gì? Cô ấy lặng lẽ hỏi. Mahmoud giải thích, văn bản nói về một cuộc sống sẵn sàng cống hiến để thu hẹp khoảng cách giữa người sống và người chết. Một vật hiến tế truyền năng lượng của người sống để hướng dẫn các linh hồn đến nơi yên nghỉ. Một sự im lặng nặng nề bao trùm cả nhóm khi sức nặng của lời nói của anh chìm xuống. Họ đã đi rất xa, đã chiến đấu hết mình và giờ đây một trong số họ sẽ phải hy sinh đến cùng để đảm bảo chiến thắng của mình. Tôi sẽ làm, Layla nói, giọng cô vẫn vững vàng mặc dù tay cô đang run rẩy. Tôi đã có liên hệ với lời nguyền này ngay từ đầu, thật phù hợp khi tôi có thể nhìn thấu nó đến cùng. Không, Jonathan kiên quyết nói, bước về phía trước, chắc chắn là tôi là đội trưởng của đội này, đây là trách nhiệm của tôi. Jonathan, Layla nhẹ nhàng nói, anh có rất nhiều thứ để sống, anh có một gia đình đang chờ anh ở quê nhà, hãy để tôi làm việc này. Tôi đã dành cả cuộc đời mình để nghiên cứu những văn bản cổ này, tôi biết những rủi ro, và tôi sẵn sàng đối mặt với họ. Cả đội nhìn vào, khuôn mặt họ hiện rõ sự buồn bã và ngưỡng mộ trước sự dũng cảm của Layla. Jonathan đấu tranh với quyết định này, trái tim anh trĩu nặng với ý nghĩ mất đi một đồng nghiệp và một người bạn quý giá. Bạn có chắc không? Cuối cùng anh hỏi, giọng gần như thì thầm. Layla gật đầu, trên môi nở một nụ cười nhẹ buồn. Đúng. Đây là lựa chọn của tôi, đây là cách tôi có thể tạo ra sự khác biệt. Giáo sư Mahmoud bước tới, đôi mắt long lanh những giọt nước mắt không rơi. Cảm ơn Layla, sự hy sinh của bạn sẽ không vô ích. Chúng tôi sẽ đảm bảo rằng lời nguyền được hóa giải và các linh hồn tìm thấy sự bình yên. Hít một hơi thật sâu, Layla đứng ở vị trí trung tâm của triển lãm, anh của Ma'at nắm chặt trong tay. Những người còn lại trong đội đứng thành vòng tròn xung quanh cô, chắp tay thể hiện sự đoàn kết. Giáo sư Mahmoud bắt đầu tụng kinh, giọng ông vang vọng sức mạnh cổ xưa của ngôn từ. Layla nhắm mắt lại và tập trung vào năng lượng của anh, cảm nhận hơi ấm của nó lan tỏa khắp cơ thể cô. Cô ấy cũng bắt đầu tụng kinh, giọng cô ấy hòa quyện với giọng của Mahmoud trong một bản giao hưởng du dương tràn ngập hội trường. Khi nghi lễ diễn ra, một ánh sáng dịu nhẹ, thanh khiết bao bọc Layla, ngày càng sáng hơn theo từng khoảnh khắc trôi qua. Không khí tràn đầy năng lượng, và căn phòng dường như lung linh khi ranh giới giữa sự sống và cái chết bắt đầu mờ đi. Giọng Layla trở nên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn khi cô dồn sinh lực của mình vào anh. Các xác ướp lại bắt đầu cựa quậy, nhưng lần này chuyển động của họ không hề bạo lực, thay vào đó, chúng dường như bị hút về phía ánh sáng, hình dạng của chúng tan biến thành những hạt lung linh xoay quanh Layla. Năng lượng trong phòng tăng lên và cả đội có thể cảm nhận được sức mạnh của lời nguyền đang hút vào anh. Cơ thể của Layla bắt đầu phát sáng với ánh sáng từ thế giới khác, hình dạng của cô trở nên trong mờ khi năng lượng tiêu thụ cô. Với câu niệm chú mạnh mẽ cuối cùng, Layla giải phóng năng lượng của anh, gửi một làn sóng xung kích khắp hội trường. Hình dạng của các xác ướp tan rã hoàn toàn, linh hồn của họ được giải phóng khỏi sự kìm kẹp của lời nguyền. Ánh sáng bao quanh Layla trở nên sáng rực rỡ, và với một vụ nổ rạng rỡ cuối cùng, nó tan biến, để lại một sự im lặng kỳ lạ sau đó. Cả đội đứng sững sờ, lòng nặng trĩu trước sự ra đi của người bạn, người đồng nghiệp. Sức nặng đè nặng của lời nguyền đã được dỡ bỏ, thay vào đó là cảm giác bình yên sâu sắc, không khí ấm áp và tĩnh lặng, bảo tàng trở lại sự yên tĩnh thường ngày. Jonathan bước tới, mắt dán chặt vào chỗ Layla vừa đứng. Cô ấy đã làm được, anh thì thầm, giọng anh pha trộn giữa sợ hãi và đau buồn. Cô ấy đã cứu tất cả chúng ta. Giáo sư Mahmoud đặt tay lên vai Jonathan, vẻ mặt ông buồn bã. Sự hy sinh của cô ấy sẽ được ghi nhớ. Cô ấy đã đảm bảo rằng linh hồn của gia đình Tutankhamun sẽ tìm thấy sự bình yên vĩnh cửu. Cả nhóm chậm rãi bước ra khỏi phòng triển lãm, bước chân nặng trĩu vì kiệt sức và đau buồn. Khi họ ra khỏi bảo tàng, ánh bình minh đầu tiên bắt đầu ló dạng ở phía chân trời, tỏa ánh sáng ấm áp lên những tảng đá cổ kính. Jonathan nhìn lại viện bảo tàng, lòng anh vừa buồn vừa biết ơn. Sự hy sinh của Layla không phải là vô ích, lời nguyền đã bị phá bỏ và các linh hồn được tự do. Họ đã chiến thắng nhưng phải trả một cái giá rất đắt. Cả nhóm tụ tập bên ngoài, mặt trời mọc đổ bóng dài phía sau họ. Họ đã phải đối mặt với những nỗi kinh hoàng không thể tưởng tượng được và giành chiến thắng. Mối quan hệ của họ được rèn giũa trong lò thử thách chung của họ. Họ sẽ mang theo ký ức về sự hy sinh của Layla bên mình, một lời nhắc nhở về sức mạnh của lòng dũng cảm và lòng vị tha. Khi họ đứng dưới ánh bình minh, Jonathan biết rằng công việc của họ còn lâu mới kết thúc, vẫn còn những điều bí ẩn cần khám phá,
những lịch sử cần khám phá và những lời nguyền cổ xưa cần phải tôn trọng. Nhưng hiện tại, họ đã có được một khoảnh khắc bình yên, một khoảnh khắc để tưởng nhớ người bạn đã mất và chiến thắng mà họ đã đạt được. Cùng nhau, họ sẽ tiếp tục tôn vinh di sản của quá khứ, tiếp nối những bài học họ đã học được, và họ sẽ không bao giờ quên sự hy sinh đã giúp họ giành chiến thắng. Chương 7, Nghị quyết và hậu quả. Phần 1, Đoàn tụ và hòa bình. Ánh nắng ban mai chiếu rực rỡ khắp Cairo, nhuộm một sắc vàng lên thành phố nhộn nhịp. Bảo tàng Grand Ai Cập sừng sững như một tượng đài cho lịch sử phong phú của đất nước, nhưng ngày nay, nó cũng là minh chứng cho lòng dũng cảm và sự hy sinh của những người đã đương đầu với lời nguyền cổ xưa đã giáng xuống nó. Không khí tràn ngập cảm giác tĩnh lặng và cuối cùng khi nhóm các nhà khảo cổ học và nhà nghiên cứu tập trung lại cho hành động cuối cùng trong cuộc hành trình của họ. Tiến sĩ Jonathan River, lúc này đang gánh trên vai chiến thắng và thất bại, dẫn đường qua các đại sảnh của bảo tàng. Cuộc triển lãm dành riêng cho Tutankhamun và gia đình ông đã được phục hồi một cách tỉ mỉ, với mỗi hiện vật được đặt cẩn thận để tôn vinh di sản của pharaoh. Xác ướp của Tutankhamun, Ankhesen và hai đứa con của họ nằm trong quan tài tương ứng, cuối cùng đã yên nghỉ. Khi Jonathan đến gần nơi trưng bày, anh dừng lại, dành một chút thời gian để suy ngẫm về hành trình đã đưa họ đến đây. Cuộc chiến chống lại lời nguyền thật cam go, tràn ngập những khoảnh khắc kinh hoàng và tuyệt vọng, nhưng cuối cùng, họ đã thắng thế. Linh hồn của gia tộc cổ xưa giờ đã được bình yên. Giáo sư Mahmoud tham gia cùng Jonathan, vẻ mặt ông thể hiện sự trầm ngâm. Hết rồi, anh nói nhẹ nhàng, lời nguyền được dỡ bỏ và các linh hồn được yên nghỉ. Jonathan gật đầu, ánh mắt anh dán chặt vào khuôn mặt thanh thản của các xác ướp. Cảm ơn Layla, anh trả lời, giọng anh thoáng buồn. Cô ấy đã hy sinh hết mình để đảm bảo hòa bình này. Ký ức về những giây phút cuối cùng của Layla vẫn đè nặng lên cả đội. Sự dũng cảm và lòng vị tha của cô là chìa khóa để phá bỏ lời nguyền, và sự mất mát của cô là một vết thương cần có thời gian để chữa lành. Nhưng khi đứng trước di tích cổ xưa, họ biết rằng sự hy sinh của cô không phải là vô ích. Những người còn lại trong nhóm tham gia cùng họ, tạo thành một vòng tròn xung quanh khu triển lãm. Mỗi thành viên đều mang trong mình những vết sẹo của thử thách, cả về thể xác lẫn tinh thần, nhưng họ đã đoàn kết vì mục đích chung. Cùng nhau, họ đã đối mặt với bóng tối của quá khứ và giành chiến thắng. Giáo sư Mahmoud bắt đầu đọc kinh cầu nguyện, giọng ông đều đều và tôn kính. Đó là lời cầu nguyện cho người đã khuất, lời cầu xin cho linh hồn họ tìm được sự bình yên ở thế giới bên kia. Cả đội cúi đầu, trong lòng tràn ngập sự tiếc thương và biết ơn. Khi lời cầu nguyện kết thúc, một sự im lặng sâu sắc bao trùm căn phòng. Đó là một sự im lặng chứa đầy sự tôn trọng đối với các linh hồn cổ xưa và đối với Layla, người đã hy sinh để biến khoảnh khắc này thành hiện thực. Không khí dường như nhẹ nhàng hơn, như thể chính bầu không khí đã được gột rửa khỏi sự ác độc còn sót lại của lời nguyền. Jonathan bước tới, đặt một bức tượng nhỏ, được chạm khắc tinh xảo của Ma'at, nữ thần của sự thật và sự cân bằng, dưới chân quan tài của Tutankhamun. Đó là biểu tượng cho sự cân bằng mà họ đã khôi phục lại, một sự tôn vinh trí tuệ cổ xưa đã hướng dẫn họ. Cầu mong ngài tìm thấy sự bình yên ở thế giới bên kia, Jonathan nhẹ nhàng nói với pharaoh và gia đình ông. Di sản của bạn sẽ được tôn vinh và câu chuyện của bạn sẽ được ghi nhớ. Cả đội đứng im lặng suy ngẫm, mỗi người đều chìm đắm trong suy nghĩ của mình. Họ đã đối mặt với thế lực siêu nhiên, với sức nặng của lịch sử và sức mạnh của những lời nguyền cổ xưa. Và thông qua tất cả, họ đã khám phá ra sức mạnh quyết tâm của chính mình cũng như mối liên kết không thể phá vỡ trong tình bạn của họ. Khi họ quay người rời khỏi cuộc triển lãm, một cảm giác khép kín bao trùm lấy họ. Bảo tàng, từng là nơi ám ảnh và kinh hoàng, giờ đây là nơi tôn nghiêm lịch sử và tưởng nhớ. Linh hồn của gia đình Tutankhamun đã được đoàn tụ và linh hồn của họ giờ đây đã có thể yên nghỉ. Bên ngoài, thành phố Cairo nhộn nhịp với cuộc sống, những âm thanh hàng ngày của thương mại và trò chuyện hoàn toàn trái ngược với sự im lặng của bảo tàng. Cả đội nổi lên dưới ánh nắng, chớp mắt vì độ sáng. Họ đã trải qua một thử thách mà ít ai có thể tưởng tượng được, tuy nhiên, họ đã bước ra phía bên kia mạnh mẽ và đoàn kết hơn. Giáo sư Mahmoud đặt tay lên vai Jonathan, một cử chỉ thể hiện tình bạn thân thiết và tôn trọng lẫn nhau. Chúng ta đã làm được, anh nói đơn giản. Jonathan gật đầu, một nụ cười nhẹ nở trên môi. Vâng, chúng tôi đã làm vậy, và bây giờ chúng tôi tiếp tục tôn vinh quá khứ và bảo vệ di sản của nó. Khi họ đi qua thành phố, mỗi thành viên trong nhóm đều cảm thấy như được đổi mới. Họ đã đối mặt với bóng tối và bước ra ánh sáng. Tinh thần của họ phấn chấn nhờ chiến thắng và nhận thức được rằng họ đã tạo nên sự khác biệt. Đối với Jonathan, cuộc hành trình này là một cuộc hành trình sâu sắc. Anh ấy đã bắt đầu với tư cách là người lãnh đạo một cuộc thám hiểm khảo cổ,
được thúc đẩy bởi sự tò mò và mong muốn khám phá quá khứ. Nhưng ông đã nổi lên như một người bảo vệ lịch sử, nhận thức được sự cân bằng mong manh giữa khám phá và tôn trọng thế giới cổ đại. Sự hy sinh của Layla sẽ luôn là một phần trong câu chuyện của họ, một lời nhắc nhở về lòng dũng cảm và sự cống hiến cần có để đối mặt với những điều chưa biết. Di sản của cô sẽ tồn tại trong công việc họ tiếp tục, trong những câu chuyện họ kể và trong trái tim của những người nhớ đến cô. Khi cả nhóm giải tán, mỗi người hướng tới điểm đến tiếp theo, Jonathan cảm thấy trong mình ý thức về mục đích. Vẫn còn những bí ẩn cần khám phá, vẫn còn những lịch sử cần khám phá, nhưng giờ đây, anh biết rằng họ có thể đối mặt với bất kỳ thử thách nào ở phía trước, được trang bị kiến thức rằng họ đã vượt qua những nghịch cảnh lớn nhất. Bảo tàng Grand Ai Cập đứng như ngọn hải đăng của lịch sử và di sản, một minh chứng cho di sản lâu dài của Tutankhamun và gia đình ông, và bên trong những bức tường của nó, những linh hồn của quá khứ cuối cùng cũng có thể yên nghỉ, câu chuyện của họ được kể lại, lời nguyền của họ được dỡ bỏ và hòa bình của họ được bảo đảm. Mặt trời lên cao hơn trên bầu trời, tỏa ánh sáng ấm áp xuống thành phố, và khi cả đội hướng tới tương lai, họ mang theo những bài học của quá khứ, sức mạnh của sự đoàn kết và niềm hy vọng bền bỉ cho những chặng đường phía trước. Chương 7, Nghị quyết và hậu quả, phần 2, Di sản và suy ngẫm. Bảo tàng Grand Ai Cập náo nhiệt với cảm giác mới mẻ về mục đích và năng lượng. Các hội trường, từng tràn ngập cảm giác sợ hãi ngột ngạt, giờ đây trở nên sôi động với tiếng ồn ào của du khách, học giả và sinh viên háo hức tìm hiểu về tấm thảm phong phú của lịch sử Ai Cập. Lời nguyền từng bao phủ bảo tàng đã được dỡ bỏ, thay vào đó là sự tôn trọng sâu sắc đối với các linh hồn cổ xưa và những hy sinh để tôn vinh họ. Tiến sĩ Jonathan River đứng ở lối vào khu vực mới dành riêng của bảo tàng, quan sát một nhóm sinh viên đang trầm trồ trước những hiện vật từ lăng mộ Tutankhamun. Cuộc triển lãm đã được tuyển chọn tỉ mỉ, không chỉ để trưng bày sự vĩ đại của các kho báu mà còn kể câu chuyện về vị pharaoh trẻ tuổi, nữ hoàng Ankhesen yêu quý của ông và những đứa con của họ. Đó là câu chuyện về tình yêu, bi kịch và di sản lâu dài của một gia đình có mối quan hệ vượt thời gian và cái chết. Khi quan sát những vị khách, Jonathan không thể không suy ngẫm về hành trình đã đưa họ đến thời điểm này. Cuộc chiến chống lại lời nguyền cổ xưa thật khó khăn, nhưng nó cũng mang lại nhiều biến đổi. Nó đã thay đổi cách họ nhìn nhận công việc của mình, mang lại cho nó cảm giác tôn trọng và trách nhiệm sâu sắc hơn. Giáo sư Mahmoud tiến lại gần với vẻ mặt trầm tư. Thật đáng chú ý phải không? Nhìn thấy bảo tàng tràn đầy sức sống trở lại. Jonathan gật đầu, đó là minh chứng cho những gì chúng tôi đã đạt được. Chúng tôi không chỉ bảo tồn lịch sử mà còn tôn vinh những tinh thần bảo vệ nó. Mahmoud mỉm cười, và đảm bảo rằng sự hy sinh của Layla không vô ích. Ký ức của Layla là sự hiện diện thường xuyên, là lời nhắc nhở về lòng dũng cảm và lòng vị tha đã phá bỏ lời nguyền. Di sản của bà vẫn tồn tại trong bảo tàng, không chỉ trong các cuộc triển lãm mà còn trong trái tim những người từng biết đến bà. Nhóm đã thành lập một học bổng mang tên cô, nhằm hỗ trợ các nhà khảo cổ trẻ có chung niềm đam mê và sự cống hiến với cô. Bảo tàng cũng đã khởi xướng một loạt chương trình giáo dục nhằm dạy du khách về tầm quan trọng của việc tôn trọng các nền văn hóa cổ xưa. Các hội thảo, bài giảng và trưng bày tương tác được thiết kế nhằm thúc đẩy sự hiểu biết sâu sắc hơn về lịch sử phong phú của Ai Cập và nhu cầu bảo vệ di sản của nước này. Khi họ đi qua khu triển lãm, Jonathan và Mahmoud đã tham gia cùng với một số thành viên trong nhóm của họ. Mỗi người đều mang theo những suy ngẫm riêng về hành trình và những bài học kinh nghiệm. Đối với họ, bảo tàng không chỉ là nơi làm việc, nó là biểu tượng cho những trải nghiệm được chia sẻ của họ và mối liên kết mà họ đã rèn giũa qua nghịch cảnh. Tiến sĩ Nadine Carter, người bảo quản chính của nhóm, đã dừng lại trước tủ trưng bày có các bức tượng Tutankhamun và Ankhesen. Cô nói, mỗi lần tôi nhìn thấy điều này, tôi lại nhớ đến câu chuyện tình yêu nằm ở trung tâm của tất cả. Đó là một câu chuyện gây được tiếng vang qua nhiều thời đại. Jonathan gật đầu, và một điều nhắc nhở chúng ta tại sao chúng ta lại làm những việc chúng ta đang làm. Nó không chỉ là khám phá quá khứ mà còn là việc lưu giữ những câu chuyện nhân văn đã kết nối tất cả chúng ta. Nhóm tiếp tục đi bộ, đi qua các khu vực khác nhau của triển lãm. Mỗi hiện vật, từ những cỗ xe mạ vàng đến những đồ trang sức phức tạp, đều kể một phần câu chuyện. Nhưng chính những xác ướp của gia đình hoàng gia, giờ đã được đoàn tụ trong hòa bình, mới là điều thu hút sự chú ý nhất. Vẻ mặt thanh thản của họ dường như truyền tải cảm giác biết ơn, như thể ghi nhận những nỗ lực tôn vinh di sản của họ. Giáo sư Mahmoud dừng lại trước khu trưng bày các xác ướp, ánh mắt ông dừng lại trên khuôn mặt của bọn trẻ. Theo một cách nào đó, họ cũng đã trở thành một phần trong câu chuyện của chúng tôi, anh nói. Cuộc sống của họ, cái chết của họ và lời nguyền trói buộc họ, tất cả đều gắn liền với hành trình của chính chúng ta.
Jonathan đồng ý, và đó là một câu chuyện sẽ tiếp tục được kể, truyền cảm hứng cho các thế hệ tương lai tôn trọng và bảo vệ di sản chung của chúng ta. Khi ngày kết thúc, cả nhóm tập trung tại sân bảo tàng để tổ chức một buổi lễ nhỏ. Đó là khoảnh khắc để tôn vinh những thành tựu của họ và suy ngẫm về con đường phía trước. Jonathan bước tới nói chuyện với nhóm, giọng nói của anh mang sức nặng của kinh nghiệm tập thể của họ. Ông bắt đầu, chúng ta đã phải đối mặt với những thử thách đáng kinh ngạc và đã có những hy sinh sâu sắc, nhưng vượt qua tất cả, chúng tôi vẫn giữ vững các nguyên tắc làm việc của mình, khám phá sự thật, tôn vinh quá khứ và bảo vệ di sản của những người đi trước chúng tôi. Bảo tàng này là minh chứng cho những nguyên tắc đó cũng như sự kiên cường và cống hiến của đội ngũ chúng tôi. Anh nhìn quanh khuôn mặt của các đồng nghiệp, mỗi người đều phản ánh cuộc hành trình mà họ đã chia sẻ. Chúng tôi đã học được rằng lịch sử không chỉ có những hiện vật và ngày tháng, đó là về những câu chuyện, con người và những mối liên hệ gắn kết chúng ta. Khi chúng ta tiến về phía trước, hãy mang theo những bài học đó, đảm bảo rằng công việc của chúng ta tiếp tục tôn vinh và tôn trọng tấm thảm phong phú của lịch sử nhân loại. Buổi lễ kết thúc bằng một phút mặc niệm để tưởng nhớ Layla và tất cả những người đã đóng góp cho cuộc hành trình của họ. Khi mặt trời lặn ở Cairo, cả nhóm cảm thấy có mục đích mới. Họ đã đối mặt với bóng tối và trở nên mạnh mẽ hơn. Mối liên kết của họ không thể phá vỡ, quyết tâm của họ không thể lay chuyển. Trong những ngày và tuần tiếp theo, bảo tàng phát triển mạnh mẽ. Du khách từ khắp nơi trên thế giới đến để xem kho báu của Tutankhamun, để tìm hiểu về di sản của Pharaoh và nghe câu chuyện khó tin về đội đã phải đối mặt với một lời nguyền cổ xưa. Các chương trình giáo dục được mở rộng, nuôi dưỡng một thế hệ các nhà khảo cổ và sử học mới tận tâm bảo tồn di sản của Ai Cập. Jonathan tiếp tục công việc của mình với cảm giác thỏa mãn. Ông giảng bài, viết báo và hướng dẫn các học giả trẻ, luôn nhấn mạnh tầm quan trọng của sự tôn trọng và tôn kính quá khứ. Câu chuyện về cuộc hành trình của họ đã trở thành nền tảng cho những lời dạy của ông, một lời nhắc nhở về sức mạnh của lịch sử và di sản lâu dài của những người tìm cách khám phá sự thật của lịch sử. Giáo sư Mahmoud cũng tìm thấy ý thức mới về mục đích. Ông cộng tác với các viện bảo tàng và trường đại học, chia sẻ kinh nghiệm của họ và ủng hộ việc bảo tồn di sản văn hóa. Công việc đã đưa anh đi khắp thế giới, nhưng trái tim anh vẫn hướng về bảo tàng và đội ngũ đã trở thành gia đình thứ hai của anh. Tiến sĩ Nadine Carter và những người còn lại trong nhóm tiếp tục nỗ lực nghiên cứu và bảo tồn, luôn lưu tâm đến những bài học họ đã học được. Họ đã phát triển các kỹ thuật mới để bảo tồn các hiện vật, đảm bảo rằng các thế hệ tương lai có thể trải nghiệm những điều kỳ diệu trong quá khứ của Ai Cập. Công việc của họ là minh chứng cho sự cống hiến của họ và di sản của những người đi trước. Nhiều năm trôi qua, câu chuyện về lời nguyền và chiến thắng của đội đã trở thành huyền thoại. Đó là một câu chuyện được kể trong lớp học, bảo tàng và xung quanh đống lửa trại, một câu chuyện về lòng dũng cảm, sự hy sinh và tình bạn không thể phá vỡ. Đó là câu chuyện nhắc nhở mọi người về sức mạnh của lịch sử và tầm quan trọng của việc bảo tồn nó cho thế hệ tương lai. Bảo tàng Grand Ai Cập đứng như ngọn hải đăng của di sản đó, nơi hội tụ của quá khứ và hiện tại, nơi lịch sử không chỉ được ghi nhớ mà còn được tôn kính. Và bên trong những bức tường của nó, các linh hồn của Tutankhamun và gia đình ông đã tìm thấy sự bình yên vĩnh cửu. Câu chuyện của họ được kể lại, di sản của họ được tôn vinh. Đối với Jonathan và nhóm của anh, cuộc hành trình này mang tính thay đổi. Họ đã phải đối mặt với những điều chưa biết, đối đầu với những thế lực cổ xưa và có được sự hiểu biết sâu sắc hơn về thế giới cũng như vị trí của họ trong đó. Câu chuyện của họ là minh chứng cho sức mạnh bền bỉ của tình yêu, sự kiên cường của tinh thần con người và tầm quan trọng của việc tôn vinh quá khứ. Và vì vậy, khi mặt trời mọc và lặn ở Cairo, bảo tàng tiếp tục phát triển mạnh mẽ, một minh chứng sống động cho di sản của Tutankhamun và nhóm đã khám phá ra câu chuyện của ông. Đó là một di sản sẽ trường tồn, truyền cảm hứng cho các thế hệ tương lai tìm kiếm quá khứ, tôn vinh những câu chuyện về quá khứ và bảo vệ kho báu của nó. Lời kết: những bãi cát sa mạc của Ai Cập, vĩnh cửu và không thay đổi, thì thầm những bí mật cổ xưa dưới ánh sáng vàng gay gắt của mặt trời giữa trưa. Những bãi cát này đã chứng kiến các đế chế trỗi dậy và sụp đổ, chứng kiến sự vĩ đại của các pharaoh và che giấu những bí ẩn của nhiều thời đại trong quá khứ. Trong số những bí mật này có câu chuyện về Tutankhamun, một pharaoh trẻ có di sản gắn liền với thế giới hiện đại theo những cách vừa kỳ diệu vừa đáng sợ. Bảo tàng Đại Ai Cập hiện là biểu tượng của sự kiên cường và tôn kính lịch sử, đứng kiêu hãnh trước bối cảnh vượt thời gian này. Bên trong, du khách từ khắp nơi trên thế giới lang thang qua các sảnh của bảo tàng, ngạc nhiên trước những di tích của một nền văn minh từng phát triển rực rỡ bên bờ sông Nin. Triển lãm dành riêng cho Tutankhamun, Ankhesen và con cái của họ là tâm điểm.
thu hút những người tò mò về cuộc đời của Pharaoh và câu chuyện đầy ám ảnh về lời nguyền đã từng ám ảnh bảo tàng. Tiến sĩ Jonathan River hiện là một nhân vật nổi tiếng trong lĩnh vực Ai Cập học, đứng lặng lẽ trong phòng trưng bày chính của triển lãm. Các hiện vật được sắp xếp tỉ mỉ kể câu chuyện không chỉ về một vị vua mà còn về một gia đình bị ràng buộc bởi tình yêu và bi kịch. Đôi mắt anh dừng lại trên khuôn mặt thanh thản của những xác ướp đoàn tụ, vẻ mặt của họ cuối cùng cũng bình yên. Cuộc hành trình đến thời điểm này thật gian khổ, đầy nguy hiểm và hy sinh, nhưng nó cũng mang tính biến đổi sâu sắc. Bên cạnh anh, giáo sư Mahmoud El-Amin cũng quan sát khung cảnh tương tự, suy nghĩ của ông phản chiếu suy nghĩ của Jonathan. Họ đã đi một chặng đường dài kể từ những ngày đầu đầy phấn khích và sợ hãi, đào bới trong cát để phát hiện ra lăng mộ của Tutankhamun. Lời nguyền từng ám ảnh họ, đen tối và đầy đe dọa, đã được dỡ bỏ, để lại những bài học vượt ra ngoài khuôn khổ học thuật. Nó đã dạy họ về sự tôn trọng, sự khiêm tốn và sức mạnh của lịch sử. Bảo tàng đã phát triển mạnh mẽ kể từ khi lời nguyền bị phá bỏ, trở thành ngọn hải đăng của giáo dục và bảo tồn. Học bổng mang tên Layla đã giúp nhiều nhà khảo cổ học trẻ theo đuổi niềm đam mê của họ, đảm bảo rằng di sản của cô sẽ sống mãi trong trái tim và tâm trí của những người theo bước cô. Lòng dũng cảm và sự hy sinh của cô không chỉ được ghi nhớ trong các đài tưởng niệm mà còn trong công việc sôi nổi đang diễn ra nhằm xác định sứ mệnh của bảo tàng. Một nhóm học sinh tụ tập quanh một trong những tủ trưng bày, khuôn mặt họ lộ rõ sự tò mò và thắc mắc. Jonathan mỉm cười khi nghe người hướng dẫn kể lại câu chuyện về tình yêu của Tutankhamun dành cho Ankhesen và số phận bi thảm của những đứa con của họ. Đó là một câu chuyện gây được tiếng vang sâu sắc, là lời nhắc nhở về mối liên hệ giữa con người với nhau kéo dài hàng thiên niên kỷ. Khi chuyến tham quan tiếp tục, Jonathan quay sang Mahmoud, thật không thể tin được phải không? Xem những câu chuyện này vẫn lôi cuốn và truyền cảm hứng như thế nào. Mahmoud gật đầu, nó nhắc nhở chúng ta tại sao chúng ta làm công việc này. Nó không chỉ về các hiện vật mà còn về cuộc sống mà chúng đại diện và những bài học mà chúng dạy chúng ta. Họ đi qua phòng trưng bày, đi ngang qua các vật trưng bày những nỗ lực nghiên cứu và bảo tồn sâu rộng nhằm bảo tồn những kho báu này. Lời nguyền đã là chất xúc tác cho phần lớn công việc này, thúc đẩy họ đổi mới và cộng tác theo những cách mà trước đây họ chưa từng làm. Nó đã đưa họ đến gần nhau hơn với tư cách là một đội, tạo nên những mối liên kết sẽ tồn tại suốt đời. Ở một góc yên tĩnh của bảo tàng, một cuộc triển lãm mới đang được chuẩn bị. Nó được dành riêng cho những anh hùng thời hiện đại đã đối mặt với lời nguyền và chiến thắng. Những bức ảnh của nhóm, bao gồm cả Layla, được trưng bày cùng với các hiện vật từ cuộc hành trình của họ. Đó là một lời nhắc nhở sâu sắc về cái giá phải trả của con người đối với những khám phá của họ và lòng dũng cảm đã giúp họ vượt qua thời kỳ đen tối nhất. Khi mặt trời bắt đầu lặn, tỏa ánh sáng ấm áp lên thành phố, Jonathan và Mahmoud thấy mình đang ở trên sân thượng của bảo tàng. Quang cảnh Cairo với những kim tự tháp ở phía xa thật ngoạn mục. Đó là một thành phố của sự tương phản, nơi cổ xưa và hiện đại cùng tồn tại trong một tấm thảm năng động. Chúng ta đã làm được điều gì đó phi thường ở đây, Jonathan nhẹ nhàng nói. Chúng tôi đã thu hẹp khoảng cách giữa quá khứ và hiện tại, đảm bảo rằng câu chuyện của những người đi trước chúng tôi sẽ được ghi nhớ và tôn vinh. Mahmoud mỉm cười. Và chúng tôi đã chứng minh rằng lịch sử không chỉ là một chuỗi ngày tháng và sự kiện mà còn là tập hợp những trải nghiệm của con người tiếp tục định hình thế giới của chúng ta. Phần kết của cuộc hành trình của họ không phải là sự kết thúc mà là sự khởi đầu. Nó đánh dấu sự khởi đầu của một chương mới, trong đó những bài học trong quá khứ hướng dẫn những nỗ lực trong tương lai của họ. Bảo tàng sẽ tiếp tục là nơi học tập, khám phá và tôn kính, là minh chứng cho sức mạnh lâu dài của lịch sử. Khi màn đêm buông xuống, ánh đèn của bảo tàng chiếu sáng các bức tượng và hiện vật, tạo ra những cái bóng dài dường như đang nhảy múa trong sự tĩnh lặng. Linh hồn của Tutankhamun, Ankhesen và con cái của họ được bình yên, câu chuyện của họ được kể lại và di sản của họ được bảo đảm. Đối với Jonathan, Mahmoud và nhóm của họ, công việc sẽ tiếp tục được thúc đẩy bởi niềm đam mê và sự tôn trọng đã giúp họ vượt qua những thử thách lớn nhất. Trong buổi tối yên tĩnh, Jonathan nhìn ra thành phố và thì thầm một lời hứa thầm với những linh hồn mà họ đã tôn vinh và thấu hiểu. Cuộc hành trình của họ là một trong những khám phá và biến đổi, đồng thời nó sẽ tiếp tục truyền cảm hứng và soi sáng cho những người bước đi trong các sảnh của bảo tàng Grand Ai Cập trong nhiều thế hệ mai sau. Kết thúc. Cảm ơn bạn đã theo dõi podcast của chúng tôi. Nếu bạn thích khám phá của chúng tôi về ma, sinh vật thần thoại và truyền thuyết đô thị, hãy chia sẻ nó với bạn bè của bạn. Đừng quên đăng ký để xem những tập phim ly kỳ hơn. Cho đến lần sau, nếu bạn thích khám phá của chúng tôi về ma, sinh vật thần thoại và truyền thuyết đô thị, hãy chia sẻ nó với bạn bè của bạn. Đừng quên đăng ký để xem những tập phim ly kỳ hơn. Cho đến lần sau, các thính giả yêu quý của tôi.